Xin chào các bạn, lại là mình đây. Cảm ơn các bạn đã xem kênh của mình trong hàng vạn kênh khác. Trước khi vào chuyện, mình mong các bạn hãy cho mình một like và một đăng ký kênh để tạo thêm nhiều động lực để mình có thể ra nhiều video hay hơn. Mình xin cảm ơn các bạn rất nhiều. Đánh giết là gì? Lão Sa, Bán Hạ vẫn còn nhỏ, tha cho nó lần này đi mà. Bán Hạ, phải bôi thuốc hàng ngày đó, mẹ không gạt con đâu. Tiêu diệt điểm mạnh, bảo vệ điểm yếu. Trông có vẻ như yên bình vui vẻ, thật ra kẻ thù đang thâm nhập sâu vào trong nội bộ, khó lại bỏ được. Ba người anh của mình đều bị họ hại, mình cũng không thoát được. Bán Hạ, giờ có mẹ mà gương mặt khuynh quốc khuynh thành này của ngươi được xấu kỹ đó. Thanh Đại, cũng nhờ có ta mà mọi người đều cho rằng ngươi là một phế vật gian xảo, cay nghiệt chết không đáng tiếc. Ba mẹ kế yêu quý dùng thuốc mỡ che đậy gương mặt vốn có của mình. Người chỉ hòa nhã miệng Nam Mô, bụng một bồ dao găm, hủy hoại danh tiếng của mình. Còn có Dược ca ca, cứu ta, vị hôn phu của mình. Dược ca ca, ta đã mang đứa con của huynh rồi. Buông tay. Đêm đó tầng tiểu với ngươi là một tên dơ bẩn, còn thái tử điện hạ ở bên cạnh ta suốt đêm. Đứa con hoang trong bụng ngươi không liên quan gì đến huynh ấy cả. Cái gì? Huynh từng nói yêu ta cả đời thì ra đều là bịp bợm cả. Tiện nhân ta tâm không đổi, người thái tử yêu là ta, người thành hôn với thái tử cũng chỉ có thể là ta. Đánh cho ta, đánh chết đứa con hoang trong bụng nó, đánh gãy một khúc xương trên người nó. Đời này ta sống, ta cũng có thể ức hiếp ta, ai cũng có thể ức hiếp ta. Bị hãm hại bằng mọi cách, đến chết mới hiểu chân tướng. Ta hận các người, ta hận từng người một. Ta làm quỷ cũng sẽ không tha cho các người. Ta không cam tâm, ta không cam tâm. Nếu có thể làm lại từ đầu, nếu có thể làm lại từ đầu, nếu có thể làm lại từ đầu. Hả? Tiểu thư, cuối cùng người cũng tỉnh lại rồi. A Hoàng của Bán Hạ, Thực Dược, không phải ngươi đã, chẳng lẽ đây là âm phủ? Tiểu thư đừng nói bậy, người xúc mạng lớn, người phúc lớn mạng lớn rơi xuống sông cũng tuyệt đối không đến âm phủ đâu. Rơi xuống sông. Cảnh này quen quá, rất giống với năm mình 15 tuổi. Cách bày biện xung quanh thế này chắc là nhà của chú ở quê. Chẳng lẽ mình đã trùng sinh rồi? Tiểu thư đã tỉnh rồi thì nô tỳ đi báo cáo đây à. Chỉ là có cần báo cáo chuyện Thanh Đại tiểu thư để người xuống nước luôn không à? Ha, trùng khớp hết rồi. Năm đó đúng là cô ta đã đẩy mình xuống nước, còn vu khống mình là đứa đần độn đi không vững. Không ngờ ông trời cho mình cơ hội trùng sinh, không ngờ lại quay lại đúng lúc này. Không cần, đích thân ta sẽ đi. Nếu đã về được đây, mình cần tính sổ chuyện cũ đàng hoàng luôn. Thực Dược, kiếp trước vì cứu mình mà bị lăng nhục đến chết, kiếp này ta sẽ làm hết sức mình bảo vệ ngươi. Thực Dược, chút nữa ngươi đừng nói xen vào, cứ để ta kể rõ hết những gì đã xảy ra. Nhưng tiểu thư mới tỉnh, người phải nghỉ ngơi cho khỏe. Nghỉ ngơi, ta khỏe vô cùng. Nếu mình nhớ không nhầm, lúc này bà mẹ kế và chị của mình đang giả vờ thiện lương trước mặt chú. Kẻ thù kiếp trước đều đang đợi mình còn có thể ngồi yên được sao? Tất nhiên phải đi diễn ra một vở kịch hay với họ rồi. Kinh thành, nước Đại Nguyệt. Chủ nhân, thám tử hội báo, mấy hôm trước Dược hầu đã phái Kim thị về quê đón tiểu thư Bán Hạ về, dự tính 3 ngày sau đến kinh thành. Thị vệ Sậu Phong. Biết rồi, thái tử Đại Nguyệt, Nguyệt bắt Dực. Mười năm trước ở ngay dưới cây đa này. 10 năm trước. Ngươi là tiểu ca ca nhà nào vậy? Trông đẹp trai như thế sao lại ở trong hố? Tiểu ca ca, đừng sợ, ta kéo huynh ra đây. Nhà đầu ngốc, đi mau đi, không đi là ngươi cũng rơi xuống đây đó. Sợ sao? Bổn thái tử có thể dùng khinh công đi ra đó. Cô bé lùn này còn chưa cao đến cánh tay mình nữa, còn muốn cứu người cơ. Cẩn thận. Ngươi là nhà đầu nhà nào thế? Đúng là ngốc quá mà. Sao không nói gì thế? Bị dọa đến ngốc luôn rồi. Wow. Tiểu ca ca, huynh biết bay luôn, thật lợi hại quá. Lần đầu tiên ta thấy một người biết bay đó. Có phải ngày nào huynh cũng luyện võ với cây đa này không? Sau này ta có thể đến chơi với huynh không? Chúng ta có thể làm bạn không?
Huynh tên gì đấy? Thế này có gì lợi hại chứ? Nguyệt Bắc Dực, tên của bổn thái, tên của ta. Ríu ra ríu rít như chú chim vậy. Để sau này ngày nào ta cũng đến chơi với Dực ca ca, hứa nhà móc méo. Trẻ con không móc. Thôi mà móc méo đi, hứa đi. Không móc. Dực ca ca, đợi bác Hạ với. Chủ nhân. Phái người âm thầm bảo vệ Ngũ tiểu thư, nếu cô ấy bị thương dù chỉ một chút, đưa rồi đến gặp ta. Thuộc hạ tuân lệnh. Cô bé ngốc, cuối cùng muội cũng lớn rồi. Đi. Lần này ta nhất định sẽ trông chừng muội, để muội không thể rời khỏi ta nữa. Cái gì? Bán Hạ, ta không nghe nhầm chứ? Cháu nói lại lời khi nãy xem. Chú Tím điều ta Bán Hạ không tốt. Hôm qua ta rơi xuống nước thì do bản thân ta bất cẩn. Hai người đừng trách phạt Thanh đại tỷ tỷ, ta tin tỷ ấy cũng không có cố ý. Hôm qua không phải một mình cháu rơi chớ trên bên ao rồi tự trượt chân ngã xuống nước sao? Sao lại liên quan đến chị cháu? Chú Tím, đúng đó, rốt cuộc là chuyện gì? Kim Thị, trong chuyện này có hiểu lầm gì chăng? Bán Hạ, chuyện này liên quan đến chị con chứ, đừng nói bừa. Lẽ nào không phải là tự con rơi xuống ao rồi đuối nước sao? Bán Hạ, cháu cứ nói thật, có chú làm chủ cho cháu đừng sợ. Vâng, chú, thật ra hôm đó là Thanh đại tỷ tỷ không cẩn thận đẩy cháu xuống à? Cái gì? Bị chị của mình đẩy xuống nước? Kiếp trước mình đi theo Thanh đại chớ bên ao là bị cô ta cố ý đẩy xuống. Sau đấy cô ta phủ sạch mọi thứ, mình lại trở thành đồ ngốc đi cũng không vững trong miệng mọi người. Sau đó về đến Dược Sa, cha chê mình là mất mặt, lạnh nhạt với mình mãi. Giờ đến các người muốn diễn kịch thì ta sẽ hầu các người đến cùng. Xem ra trước đó đã bản thân bất cẩn rơi xuống nước là vì bảo vệ chị của mình. Bản thân suýt bị hại chết, thế mà cứ bên vực người chị này. Phẩm hạnh của tiểu thư Bán Hạ đúng là làm người ta không thể bắt bẻ được. Bán Hạ, cơm có thể ăn bừa, lời như vậy không thể nói bừa được đâu. Con thân là em gái vu khống chị mình như vậy là có ý gì? Mẹ, điều đó con gái không đúng, con gái không nên nói ra sự thật. Cho dù chết cũng không nên nói ra. Được mẹ đừng giận, Bán Hạ chỉ không muốn lừa chú và thím thôi. Là mẹ cứu gì vậy? Con gái suýt bị hại chết còn không cho nói ra sự thật, đúng là ác độc. Kim Thị vốn là tiểu tiếp được lên làm chính thất, Bán Hạ không phải do bà ta sinh ra, tất nhiên sẽ không coi với cô ấy như con ruột rồi. Mày... Cháu đứng lên trước đi. Vâng. Chị dâu, Bán Hạ vừa ra đời để không cùng mẹ chăm sóc, thầy bó lại nói mệnh nó khắc cha đẻ. Đại ca mới đưa Bán Hạ về quê gửi chúng ta nuôi hộ. Tuy Bán Hạ không phải là con gái ta, nhưng từ nhỏ đã ở bên chúng ta thương nó như con gái ruột. Chúng ta dạy nó từng thứ một, từ cầm kỳ đi họa đến thơ ca phép tắc và đạo lý, chưa từng lơ là việc dạy dỗ nó. Sợ người chất vấn phận hạnh của nó là muốn nói chúng ta không biết dạy dỗ nó sao? Ta cũng có ý này. Chú Tím, hai người cũng nên nghe lời ta nói đã chứ. Muội rơi xuống nước vào giờ ngọ, ta ở trong phòng nghỉ ngơi, chưa từng bước chân ra khỏi phòng. Thanh đại, ta cùng muội đến bên ao lúc nào chứ? Muội nói mà không có bằng chứng, muội đừng vu oan cho ta. Lúc ra tay mình để ý thấy xung quanh không có ai rồi mới hành động, chỉ cần mình một mực không thừa nhận sao mà đổ cho mình được. Nếu tỷ tỷ không ở đó sao tỷ biết lúc ta rơi xuống nước vào giờ ngọ? Tất nhiên là sau đó người hầu đến nói cho ta biết rồi. Giờ ta và tỷ tỷ mỗi người mỗi ý, như thế làm mẹ và thím khó xử lắm, chi bằng tìm nhân chứng khác đi. Phủ lớn thế này cũng phải có một hai người nhìn thấy chứ. Họ bảo lão gia phu nhân Thược Dược biết nhân chứng ở đâu. Lúc tiểu thư rơi xuống nước ta bị ao hoàng của Thanh đại tiểu thư bảo đi lấy đồ nên tách khỏi tiểu thư. Vì không yên tâm nên bảo tiểu hồ hậu hạ trong phòng trong tiểu thư giúp ta. Tiểu hồ sợ làm tiểu thư không vui nên luôn khép nép ở sau họng đông bộ nhìn. Khi tiểu thư rơi xuống nước cũng là cô ấy gọi người đến cứu tiểu thư ngay, gọi tiểu hồ đến hỏi là biết. Nếu đã vậy thì gọi tiểu hồ đến hỏi ngay đi. Chờ đó. Tiêu rồi, nếu hỏi ra vậy mình không phải chắc chắn bị cái danh là kẻ tội sát hại em gái hay sao? Đồ ngu này. Rốt cuộc có phải con bất cẩn để em gái ngã xuống nước không? Mà nói thật đi. Niệm tình con trẻ người non dạ, mẹ tin chú và thím sẽ không tính toán với con đâu. Mẹ, là con bất cẩn vấp cục đá nên mới đẩy muội xuống nước. Ác độc biến thành ngoài ý muốn, miệng lưỡi hai mẹ con này đúng là lương lẹo. Nếu đây là ngoài ý muốn, tại sao lúc đó con lại không nói? Mẹ, lúc đó con vô cùng sợ nên không dám nói. Con sai rồi. Tỷ đừng khóc nữa, đứng lên trước đi.
Chú, xem ra tỷ tỷ cũng không phải có ý, người đừng trách chị ấy nữa. Xin người đó. Từ nhỏ con đã lương thiện và thấu tình đạt lý, đúng là hết cách với con. Chu Nguy vẫn là chuyện xấu trong nhà, không nên vạch áo cho người xem lưng vẫn hơn. Chuyện này đến đây thôi, mọi người lui xuống trước đi. Vâng. Tiểu thư, sao lúc nãy tiểu thư còn xin tha cho họ thế? Cứ tha cho họ như vậy sao? À, nói ta chỉ tha cho họ chứ. Đây chẳng qua chỉ là mới bắt đầu thôi. Từ giờ trở đi, ta sẽ cho họ biết cái gì gọi là tầm ngầm giết chết voi. Thực dược, thu xếp hành trang ổn thỏa chưa? Dọn xong rồi Trư tiểu thư, sáng sớm mai chúng ta lên đường hội kinh, tiểu thư nghỉ ngơi sớm nhé. Kỳ lạ, mình nhớ đây mà. Tiểu thư đừng dè vào mặt mình nữa, trong lòng Thực dược người vĩnh viễn là đại mỹ nhân đệ nhất thiên hạ. Từ nhỏ thanh đại tiểu thư đã được gọi là mỹ nhân đệ nhất kinh thành, không phải tiểu thư nhà mình bị đả kích đó chứ. Tiểu thư mặt của người thoáng hơn nhiều rồi. Trời ơi, có phải tiểu thư nhà ta bị tráo rồi không? Chẳng trách Kim Thị Quý dùng kem dưỡng sắc che gương mặt thật của ta. Bán Hạ bôi kem dưỡng sắc này sẽ ngày càng đẹp đó. Cảm ơn mẹ, mẹ tốt với Bán Hạ nhất. Thì ra là sợ ta cướp vị trí đệ nhất mỹ nhân của con bà ta. Cái gì? Thì ra phu nhân đã hại tiểu thư nhiều năm như vậy. Tiểu thư, chúng ta tìm nơi vứt hộp kem hủy dung nhan này đi. Thực dược giữ bí mật tuyệt này đã. Chuyện này đã, ta tạm thời tiếp tục bôi nó. Tiểu thư, lớp da mặt này là chứng cứ vạch trần bộ mặt thật của mẹ kế trước mặt mọi người. Giờ phải bảo vệ đàng hoàng. Hôm sau, Bán Hạ Hạnh để tạm biệt chú và thím đi theo đám người Kim Thị cỡ Hạnh hồi kinh. Xe ngựa của Dược Sa chạy 3-4 ngày. Cuối cùng cũng đến đô thành của nước Đại Nguyệt Phụng Hoa Kinh Đô. Kiếp trước sau khi mình về phủ, Kim Thị liền hù dọa người hầu đủ đường. Mình ngốc nghếch cho rằng Kim Thị vì tạo dựng uy nghiêm cho mình nên mới tỏ vẻ bề trên. Đủ người hầu các người, hầu hạ Bán Hạ tiểu thư chỉ tỉ mỉ. Nếu sơ suất một tí rồi cẩn thận da của các ngươi đó. Thật ra bà ta cố ý làm cho mình bị họ ghét. Dân kính nể, dân cung phụng, dân phẫn nộ là dân lật đổ. Đừng xem thường người hầu, tương lai có ích lắm đấy. À mau, con gái ta trên chiếc xe ngựa đó, mau cứu người. Nếu con gái ta xảy ra chuyện gì, ta cũng sẽ không sống nữa. À, tiểu thư, làm sao đây? Kiếp trước cũng là Kim Thị muốn lấy mạng mình, nhưng mình được một tướng quân nhỏ cứu, thoát được một kiếp. Kiếp này nhất định cũng sẽ như vậy. Quả nhiên. Không sao rồi. Đúng là bản lĩnh quá, đã anh hùng. Đa tạ công tử đã cứu mạng. Tiểu tướng quân Quân Hàn, cháu của đại tướng quân Trấn Quốc. Quân Hàn, cô nương bình tĩnh thế này, giống như người ngồi trên xe ngựa lúc nãy không phải cô vậy. Ơn này ngày sau ta sẽ báo đáp, cáo từ. Xin đã đụng trúng các vị, xin hãy chia số tiền này ra, sửa sang lại quầy hàng. Đa tạ tiểu thư. Trước kia có một số binh lính không có chỉ huy cưỡi ngựa trên đường đụng phải chúng ta, họ chưa bao giờ đền cả. Vẫn là tiểu thư đây là mặt lành tâm thiện. Thực dược, nơi này không xa nhà lắm, chúng ta đi bộ về đi. Tiểu thư không bị thương chứ ạ? Không sao. Bước đi vững vàng, ngữ khí hòa nhã, không quên trấn an tiểu thư bị tổn thất, xem ra đúng là giữ được bình tĩnh. Thú vị, không hổ là người thái tử dặn mình bảo vệ. Đã như vậy rồi mà tiểu tiện nhân cư cũng không chết, đúng là đáng ghét. Mẹ nói xem, sao nó mệnh lớn thế? Mệnh lớn thì sao chứ? Dù nó biến thành Tôn Ngộ Không, nó cũng không thoát khỏi Ngũ Chỉ Sơn của mẹ đâu. Sau khi về phủ, Kim Thị vội vã kéo Bán Hạ đi bái kiến Dược Hầu và lão phu nhân. Bà nội, cháu gái nhớ bà lắm. Lão phu nhân phủ Dược Hầu, đường đi gặp ghềnh làm cháu gái bà mệt rồi. Mẹ, con bé mệt gì chứ, đi bằng xe ngựa mà nó đâu cần đi bộ, huống hồ còn lại đón em gái về nhà, nào dám nó mệt chứ. Muốn lật đổ địa vị của Kim Thị trong nhà, đầu tiên phải được hai người cầm quyền trong nhà thích. Kiếp trước Kim Thị dốc hết tâm sức làm bà nội và cha từ từ có ác cảm với mình. Bà nội, con thích náo nhiệt, con phải hoạt bát trước mặt bà đó. Cha con thích im lặng, sau này cha hỏi cái gì con ít trả lời là được, biết chưa? Vâng thưa mẹ. Kiếp này mình tuyệt đối sẽ không đi theo vết xe đổ nữa. Cháu chính là Bán Hạ. Mình vừa về không có gần gũi với bà nội như vậy, dùng cách giống thanh lại chỉ làm bà nội không thoải mái thôi. Người lớn tuổi 3 phần thấy buồn bã, bây giờ có được sự đồng tình của bà nội là điều trên hết. Bà nội, cha, Bán Hạ bất hiếu, nhiều năm không thể ở bên hầu hạ hai người. Hầu hạ
Bán Hạ xin dập đầu tạ tội với bà nội và cha. Đừng con gái, đừng dập đầu nữa. Trở về là tốt rồi. Dược Hầu, đứng lên đi, cháu gái ngoan của cháu đã chịu biết bao nhiêu cực khổ đây chứ. Mấy năm nay khiến cháu tủi thân rồi, tội nghiệp cháu ta. Nha đầu này còn cố tình làm ra vẻ khốn khổ, để bà nội và cha thương nó. Con gái ở quê nhiều năm như vậy con có oán hận cha không? Cha làm như vậy đều là vì tốt cho Bán Hạ. Con gái sẽ mãi mãi cũng sẽ không hận cha. Con gái ngoan, đúng là con gái ngoan. Con bé này đúng là hiểu chuyện, thấu tình đạt lý. Đi, từ sáng đến giờ chắc là đói lắm rồi nhỉ. Đi, chúng ta dùng bữa trước. Bán Hạ, hôm nay cháu là nhân vật chính ngồi cùng bà nội và cha. Vâng, Bán Hạ xin nghe lời bà nội. Rốt cuộc là trùng hợp hay là con ngốc này mở mang đầu óc rồi? Không được, bà đây không phải tính kế từng bước. Ta không tin ngươi không mắc bẫy đi. Bán Hạ, chú thím con viết đi một lá thư cho ta. Trên thư có viết con thích ăn cái gì? Hôm nay nhà bếp là món con thích ăn cả đấy, mau thử đi. Đáng ghét, rõ ràng người trước kia ngồi giữa cha và bà nội là mình. Cơ thể lương cương yếu, không thể đến thì thôi đi. Kinh mạch và thương thuật đi đâu vậy chứ? Trưa chật rồi mà còn không đến ăn cơm. Đại ca và tam ca thật là muộn muội hôm nay trở về đâu phải họ không biết, còn có lòng dạ đi chơi nữa. Không có Bán Hạ của chúng ta là em gái sao? Kinh mạch, lương cương và thương thuật là ba người anh ruột cùng mẹ của mình, mà con gái lớn nhất là Thanh Đệ và em trai Huyền Sâm là do Kim Thị sinh ra. Kiếp trước ba ca ca bị bà mẹ hiền Kim Thị giả tạo lừa gạt, vô cùng tin Kim Thị, nhưng lại không biết Kim Thị vì muốn để Huyền Sâm thừa kế chức vị mà cố ý nuôi và nuông chiều, khiến họ thành phế vật, chính tay tiễn họ vào bước đường cùng. Ba tiểu tử thối đó. Ngoài mặt là lo lắng các ca ca ăn cơm hay chưa, thực tế là cố ý nhắc cha ba vị ca ca này không có ở nhà, tiện thể chi để tình huynh muội chúng mình. Kim Thị tính tỉ mỉ mưu kế này đấy. Cha đừng giận, các ca ca đang ở trong thời kỳ tràn đầy sức sống, ra ngoài nhiều cũng là chuyện tốt. Ta có đem quà cho các ca ca và Huyền Sâm để đấy ạ. Đợi bọn họ về Bán Hạ lại đi gặp họ. Đúng rồi, Huyền Sâm đi đâu rồi? Đích tỷ của mình về, nó thân là đứa nhỏ nhất nhà, thế mà lại không đến bái kiến, ra thể thống gì nữa. Chắc Huyền Sâm còn đang học, gần đây thầy kiểm tra bài tập sát sao quá. Tiểu tiện nhân này dám dùng thủ đoạn ném đá xấu tay với Sâm Nhi của ta, gan chó của người lớn nhỉ? Bình thường cố gắng hơn cũng sẽ không đến mức ngày hôm nay phải ở lại lớp học. Đệ như bài tập ngày mai ta kê toa theo trên sách y, đích thân làm cho đệ vài món có tác dụng giảm mệt mỏi. Ồ, con còn biết y học nữa. Vâng, cha lúc đó ông cố dụng thuốc như thần, cứu hàng vạn tính mạng trong cung. Dược Sa chúng ta mới được thánh ân, được phong làm hầu tước cha truyền con nối. Thật là con gái Dược Sa, Bán Hạ nào dám quên nguồn gốc. Đấu đá với Kim Thị và Thanh Đại là chuyện nhỏ, có bản lĩnh thật để cha nhìn với con mắt khác mới là pháp bảo chiến thắng. Con gái từ nhỏ đã nghiên cứu quy chế y thuật, còn từng bái một vị đạo trưởng trong núi sâu làm thầy, học được không ít kỹ năng phối thuốc. Cha dùng dược liệu đặt tên con cho 6 huynh đệ tỉ muội chúng con, chắc là muốn chúng con khắc ghi câu chuyện của ông cố và tiếp tục làm Dược Sa dạng rạng rỡ. Cha dụng tâm như vậy con gái tất nhiên ghi sâu trong lòng. Hà tốt. Sau khi Dược Sa chúng ta được phong tước, đến đời của cha, y thuật đã bị mất mặt đi ít nhiều. Con gái ta còn có thể nghiên cứu, học tập y thuật không quên cội nguồn, đúng là làm rạng tổ tông. Chỉ biết y thuật thôi, có gì hay ho chứ. Biết y thuật có đầy tác dụng ra đó. Đừng quên mọi vinh hoa phú quý hiện giờ con hưởng thụ đều là nhờ y thuật cao siêu của ông cha đổi lại đó. Ấy, trước kia nhà đầu này luôn ngu ngốc, sao hôm nay đã khéo ăn khéo nói thế. Sớm biết vậy thì mình đã không đón nó về rồi. Lão Sa Thanh Đại còn nhỏ, không hiểu chuyện, Lão Sa từ từ dậy. Bán Hạ còn nhỏ hơn nó, sao cái gì cũng biết vậy, đều cho bà chiều nó thành thói đó. Thôi mà Lão Sa biết ta thích trẻ con nhất, có đứa nào trong nhà chúng ta mà ta nhịn được việc chiều chuộng chứ. Không nói cái này nữa, Bán Hạ, đợi ăn cơm xong mẹ tặng con một món quà lớn. Vâng thưa mẹ. Nhanh tay nhanh chân lên, trước khi trời tối phải cho Ngũ tiểu thư dọn vào được. Đây là đồ Kim quý phi nương nương tặng cho Tứ tiểu thư, các người cẩn thận đó. Tứ tiểu thư đang yên ổn ở trong Tiểu Ngọc lâu, sao Ngũ tiểu thư vừa về liền dọn ra vậy chứ? Ôi thì nói chị vốn nên nhường em, nhưng cô em gái này cũng đã oai quá rồi đó. Từ nhỏ Bán Hạ đã chịu không ít cực khổ ở quê, lần này về tất nhiên phải để viện tốt nhất cả phủ cho Bán Hạ ở chứ. Tiểu Ngọc đâu này là Kim quý phi, ở trong cung có lòng xây dựng riêng cho cháu gái của mình là Thanh Đại, em gái của Kim Thị, Kim quý phi.
Kiếp trước Kim Thị giả vờ tử tế kêu mình dọn vào ở, thật ra là muốn những người xung quanh hiểu là mình đang ngang ngược, bướng bỉnh chiếm chỗ ở của người khác, còn làm Kim Quý Phi kết thù với mình. Dừng lại hết. Hy vọng cha mẹ thu hồi lệnh đã ban ra, con gái không thể dọn vào Tiểu Ngọc Lâu này ở được. Muội đang làm gì vậy? Tỷ đi đét cho muội đồ tốt nhất rồi, muội còn muốn ta thế nào nữa? Chẳng lẽ muội chê nhà ta từng ở nên mới làm ta mất mặt trước mặt mọi người? Cha mẹ, con gái biết hai người muốn tốt cho ta. Nếu bán hại dọn vào Tiểu Ngọc Lâu, vậy người ngoài không hiểu sự tình sẽ nghĩ ta thế nào? Vừa về đến đã cướp chỗ ở của chị, sau này con gái còn làm người thế nào được đây? Huống hồ, người trong phủ còn nói Tiểu Ngọc Lâu này là Kim Quý Phi nương nương ở trong cung xây riêng cho tỷ tỷ. Nếu con gái dọn vào ở, vậy ăn nói với Kim Quý Phi nương nương thế nào đây? Là cha suy nghĩ không chu đáo, suýt nữa hại con gái ta. Anh đại con dọn về vẫn hơn, bán hại dọn đến tiểu viện Vong Ưu đi. Phu nhân quản lý việc trong phủ, sao lại không hiểu điều tế nhị đó được? Lão già hay là... Đa tạ mẹ, ta thích dáng vẻ bà ta bị ép khuất phục rồi bị thiên hạ cười thối mặt. Con gái thích mẹ nhất. Kim Thị, để ta xem bà còn có bản lĩnh gì. Còn bé ngốc này cảm ơn gì chứ, đều là chuyện mẹ nên làm cả. Tiểu tiện nhân đáng ghét hệt y như mẹ của nó. Vườn Vong Ưu gần thư phòng của lão già nhất. Khổ trong lòng giống như nấu hoàng liên mang vị ngọt và cam thảo mang vị đắng chung với nhau vậy. Bào Thọ Đường. Nhà đậu bán hại trả Tiểu Ngọc Lâu lại rồi. Thưa lão phu nhân đúng thế ạ. Ngũ tiểu thư là một người lợi hại, ai cũng đừng hỏng ức hiếp. Vương mama, nó không chừng có thể lật đổ Kim Thị. Còn sớm lắm. Nhà mẹ của Kim Thị kia giờ được thánh thượng sủng ái như vậy, sau này e là khổ cho nhà đầu bán hạ rồi. Hương Trúc, từ nay về sau ngươi chính là người của Ngũ tiểu thư. Ngươi phải thề rằng bản thân phải dùng tính mạng để bảo vệ nó. Lão phu nhân yên tâm, cho dù nước sôi lửa bỏng, Hương Trúc cũng sẽ bảo vệ an toàn cho Ngũ tiểu thư. Lão phu nhân, từ nhỏ Hương Trúc đã được người nuôi dưỡng, mạng ta sớm đã thuộc về người, ta nhất định sẽ vâng theo mệnh lệnh của lão phu nhân. Từ nay về sau Ngũ tiểu thư chính là tiểu chủ nhân của Hương Trúc. Chỉ mong Bồ Tát bảo vệ con bé bán hạ này, mong con bé có thể xoay chuyển tình hình hậu phủ, giúp ta hoàn thành đại kế, đừng đi vào con đường cũ của mẹ con bé bị Kim Thị sát hại. Tiểu viện Vong Ưu cuối cùng cũng tránh được một số cạm bẫy của kiếp trước, tiếp theo cũng không thể buông lỏng, phải im lặng theo dõi tình hình. Tiểu thư, lão phu nhân dặn ta đến hầu hạ người. Giọng nói này, không còn sớm nữa, nô tỳ hầu hạ ở đây, người cứ ngủ à? Hương Trúc. Bảo Thọ Đường Võ Nô. Là Hương Trúc. Đêm kia rồi, thực dược còn chưa thay quần áo ngủ cho tiểu thư sao? Sao tiểu thư không nói chuyện, mình làm gì khiến tiểu thư giận sao? Tiểu thư bất giận, nô tỳ đi chuẩn bị ngay. Hương Trúc, chỗ ta không có phép tắc hở tí là quỳ đâu. Sau này cũng không cần hành lễ, cũng không cần tự xưng nô tỳ. Tiểu thư. Hương Trúc kiếp trước tận trúc tận chung, cuối cùng vì xả thân của mình mà bị Kim Thị thiêu sống. Tiểu thư mau chạy đi, phu nhân muốn hại chết người. Ta không vội ngủ, để ta nhìn ngươi cho rõ đã. Tiểu thư, có thể trùng sinh kiếp này thật sự tốt quá. Tiểu thư, không hay rồi, Tam thiếu gia đánh bạc ở Thần Nữ Các bị người ta giam lại rồi. Lão gia nói trận đôi đình giờ đang định điêu chuột người đó. Hương Trúc, đi cùng ta ra tiền sảnh xem. Súc sinh, chọc ai không chọc, cứ chọc vào tiểu bá vương Mai Tử Sơ của kinh đô. Giờ thu 300 vạn ruột mang, còn báo ta đem tiền đi chuột người, đúng là đã mất hết mặt mũi của gia chúng ta, dược gia chúng ta. Lão gia cho dù thương thuật không đáp ứng được kỳ vọng của người đến đâu đi nữa, người cũng đừng bỏ mặt đó mà. Nếu thằng bé gặp việc bất trắc, vậy ta cũng không sống nữa. Biết nghe lão tam ngu si đó sẽ mắc bẫy mà. Ngày nào thằng nhóc mình cãi bên cạnh nó cũng xúi rụng nó ăn chơi trác tán, hôm nay cuối cùng cũng khiến nó gây ra họa lớn. Cha dẫn con đi cùng với. Làm càng, con là con gái nhà lành, sao có thể tùy tiện ra ngoài phố, mau về ngủ. Cha, tuy con gái không biết gì cả, nhưng biết một giọt máu đạo hơn ao nước lã, giờ Tam ca gây ra họa hại thân, sao con có thể ngủ được, xin người hãy đưa con theo với. Nếu Tam ca của con hiểu chuyện được một nửa con thôi là cha cũng an tâm rồi, vậy con đi cùng đi. Vâng, nhà đầu này cũng muốn đi hiến mạng, vậy thì mình cũng tiết kiệm được sức lực, một đêm xử hai đứa luôn. Kim Thị, mở to con mắt chó của bà nhìn cho rõ đây.
Đêm nay chính là màn mở đầu cho sự phá sản của kế hoạch của bà. Thiên Cơ Lâu, tổ chức thần bí nhất đại lục Hoa Hạ, qua lại giữa đường buôn bán hợp pháp và hắc đạo của giang hồ, mạng lưới tình báo rải rác chín nước. Nghe nói cộng ngân khổ 7 nước lại cũng không bằng thu nhập một năm của họ, mà thần nữ cát do một tay lâu chủ Thiên Cơ Lâu lập ra, là một trong các ổ đánh bạc mà quan lại Huyền Quý thường xuyên lui đến nhất Đại Nguyệt. Ngươi lại thua rồi. Mai Tử Sơ, Tiểu Quận Gia, hoặc là đưa 300 vạn lượng bạc, hoặc là đứt chân, tự ngươi chọn đi. Thương Thuật, Tam công tử, Dược Hầu Phủ. Không thể nào, sao ta thua mãi tới được, nhất định là ngươi gian lận. Dám nói ông để gian lận, xem ông có đánh chết kia không. Dược Thương Thuật, tam thiếu của Phủ Dược Hầu hữu dũng vô mưu, tuy là vì để chuộc thân cho một cô bé bán thân để làm đám tang cho cha nên mới vào bàn đánh bạc, nhưng không biết đủ đam mê cờ bạc, ham mê cờ bạc, cuối cùng đắc tội với Mai Tiểu Quận Xa, chợt sợ có xử lý đây. Thân là con cháu làm quan, trẻ tuổi làm mụn mị cờ bạc, tiền đồ Đại Nguyệt ta đáng lo thật. Ôi, tiêu rồi, hôm nay điện hạ kiểm tra, xem xét lại nhất định sẽ thêm gấp 10 lần số bài tập của con cháu quan lại. Điện hạ, hai người họ ngốc không đại diện cho tất cả mọi người. Tên nhóc bên cạnh Tử Sơ đã xen lẫn lúc sau bài. Với tính cách của Tử Sơ chắc là không biết chuyện. Cái gì? Cầm lệnh bài của ta xuống dưới giảng hòa. Tử Sơ thấy lệnh bài tuyệt đối không dám là tiếp tục làm loạn. Vâng. Điện hạ là vì Dược Thương Thuật mà dùng lệnh bài bên người của bản thân, chắc là do lo cô bán hạ kia đau lòng cho tam ca của mình nhỉ. Dừng tay, thả huynh ấy ra. Cô bé ngốc. Sao? Ngươi muốn trả nợ thay cho lão Tam Dược Gia hay là... Ta nghèo, túi còn sạch hơn mặt. Một nhỏ nghèo mà ra vẻ gì ở đây? Cô gái này không biết mình là ai sao? Mai Tiểu Quận Gia điều luật nào của pháp luật quy định người nghèo không thể nói chuyện thế. Vả lại, ngươi gian lận còn không cho người ta nói. Ngươi muốn bị đánh sao? Tiểu Quận Gia, tiểu nữ mới từ quê trở về không hiểu chuyện. Nhà đầu đừng nói bừa nữa. Người ta nói thiên tử phạm pháp tội như trứ dân. Ngài thân là Tiểu Quận Gia chắc chắn hiểu lý lẽ này hơn chúng ta nhỉ? Nhà đầu đó hay lắm. Nếu người có thể vạch trần tên họ anh Mai này, ông đây nạp ngươi làm thiếp. Tam ca vẫn ngốc như vậy. Tiểu tử thối này. Độ khốn kiếp, nạp thiếp gì hả? Đây là muội ruột của ngươi đó. Muội ruột trở về rồi à? Sao không trông nhìn như tam ca thế, nhưng mà tính khí giống tam ca thích. Nếu muội ngươi thực sự giống thành con nhận ngươi, vậy ông đây cắt cổ tự sát cho rồi. Một nhà các ngươi làm bẹp gì đó. Ông đây mặc kệ một cô gái không biết sống chết nhận ngươi là khuê nữ nhà ai, ngươi sẽ phải trả giá vì dám vu khống ông đây. Tiểu Quận Gia bất giận, chúng ta thương lượng nhé. Nếu Tiểu Quận Gia là quân tử thì để ta kiểm tra số xí ngầu và domino này đi, và lục soát cả người tên nhóc bên cạnh ngươi nữa. Nếu không kiểm tra ra được bất kỳ vấn đề gì, bán hạ này mặc ngươi xử lý. Ồ, muốn xét người của ta. Bán hạ con, đây là chuyện giữa ta và nhà đầu chết tuyệt này, không ai được nhúng tay vào. Ông đây phải xem thử xem một nhỏ nhà quê như ngươi làm ra được chuyện gì. Nếu ngươi không kiểm tra được gì, ông đây không chỉ lấy đôi chân của ca ngươi, còn lấy đôi mắt của ngươi nữa. Được. Tử Sơ bị cô và dưỡng chiều quen thói là sơ suất của người làm anh họ như ta. Thương Bách đi qua cho cô ta lục soát, cho cô ta chết cho rõ ràng. Tiểu Quận Gia, nha đầu này không tìm thấy chứng cứ, ngài xử lý luôn cho rồi, cần gì để cô ta dắt mũi chứ. Bảo người đi thì ngươi đi, nói nhảm như vậy làm gì? Ôi, một cô gái như ngươi muốn lục soát cơ thể đàn ông như ta, vậy ngươi không sợ sau này không gả đi được sao? Ta có nói đích thân ta ra tay đâu, ở đây nhiều người như vậy cũng có người chịu làm thay chứ. Ngươi kéo dài mãi chứ đừng nói là có tật giật mình, không dám để ta lục soát người nha. Mình quen hết những người ở đây, cộng thêm mặt mũi của Tiểu Quận Gia, cho dù lục gia thì đó cũng không dám nói. Lục đi, cây nghe không sợ chết đứng. Đôi mắt của nhà đầu này bị Tiểu Quận Gia móc ra cho cá ăn là cái chắc. Tên tiểu tử quân hàng này lề mời vậy. Chơi đã, để tiểu tướng quân hàng ta lục vậy được đúng chứ? Cứu mạng, lúc nãy cảm nhận được ý muốn giết người của Thái tử điện hạ rồi, phải mau chóng ra mặt thôi. Quân hàng, tiểu tử nhận ngươi trở về rồi mà không nói ta một tiếng. Huynh đệ, ta biết ngươi đang vui vì thắng được tiền, nên ta không muốn làm ngươi mất hứng. Thôi, mau giải quyết chuyện trước mắt đi, xong rồi huynh đệ chúng ta sẽ không về. Ngũ tiểu thư, cô tin ta chứ?
Bán Hạ tin tiểu tướng quân nhất định sẽ chủ trì công đạo. Tiểu tướng quân từng cứu mạng mình, nơi này không còn ai đáng tin hơn tướng quân cả. Được, chỉ dựa vào lời nói này của cô thôi, ta nhất định sẽ cho cô công bằng. Nhã đậu xem như người may mắn. Tiểu tướng quân xin mời. Dựa vào mối quan hệ tình như thủ túc của tiểu tướng quân và tiểu quận gia, ngài nhất định sẽ không vả mặt Mai ra chúng ta trước công chúng. Mặt mũi tiểu quận gia nhà ta nhờ vào tiểu tướng quân ngài cả. Trước giờ tiểu quận gia đều tự kiếm thể diện cho bản thân, không đến lượt ta cho đâu. Lời khẩn cầu của ngươi đúng là vô lý. Là Thủy Ngân. Xí Ngọc có vấn đề thật kìa, gian lận thật kìa. Mai Tử Sơ, tên khốn kiếp nhà ngươi đúng là không biết xấu hổ. Giờ người và vật chứng đủ cả, để xem ngươi còn nguy biện thế nào. Tiểu quận gia, người của ngươi không chỉ trộm xí ngầu còn làm xí ngầu giả nữa. Lúc nãy ta đề nghị kiểm tra đồ trên bàn không có vấn đề, nhất định là có người đánh tráo, mà lúc đó chỉ có tên này đứng gần tiểu quận gia, nhất định hắn mới có cơ hội này. Thường Bách, đây là chuyện gì? Ấy, tiểu quận gia đều là lỗi của tiểu nhân. Tiểu nhân vì muốn được tiểu quận gia thích nên mới nghĩ ra hạ sách này, xin tiểu quận gia trách phạt. Ông để đánh chết tên nô tài gian xảo nhà ngươi. Thái tử Biện Hạ đang ở trên lầu, ngươi muốn gây ra án mạng. Ấy, Tiêu đội tối nay vừa đánh bài vừa trốn người, chắc anh họ sẽ vặn đầu mình xuống làm quả bóng để đá qua. Ta phải xử lý người sau. Tạ ơn không giết của tiểu quận gia, tạ ơn không giết của tiểu quận gia. Còn ngay ra đó làm gì, mau đi trả người. Nếu đã hiểu lầm thì chuyện này đến đây thôi. Dựa vào cái gì mà thôi. Rõ này là hắn gian lận, thế mà lại vu khống cho ta. Ta không chịu để yên đâu, nhất định phải kiến hắn. Im miệng, về nhà. Tiểu quận gia, con trai và con gái ta không hiểu chuyện, xin ngài độ lượng, đừng chấp tụi nó. Chúng ta xin cáo lui trước. Có vẻ thông minh và dũng cảm kia vẫn hệt như lúc nhỏ, chẳng thay đổi chút nào. Chỉ là tại sao muội không thích cười nữa thế? Cả người toát ra cảm giác phải tiến về phía trước, vì không còn đường lui, lạnh đến khiến người khác phát run. Mấy năm nay rốt cuộc muội đã trải qua điều gì? Hình như lúc nãy có ai đang nhìn mình. Ổ đánh bài không phải nơi tốt lành gì để gặp mặt, lúc này không thể để bộ ấy nhìn thấy mình. Mấy ngày nữa là lễ trưởng thành của cô bé ngốc, lúc đó mình sẽ đích thân đến thăm. Chủ nhân, hoàng hậu nương nương mời người hồi cung thương lượng chuyện chọn phi. Biết rồi. Cô bé ngốc, chúng ta sẽ gặp lại nhau nhanh thôi. Lúc đó ta nhất định sẽ kể hết nỗi tương tư 10 năm này. Trưa hôm sau, Hương Trúc tỷ tỷ, tiểu thư chưa tỉnh sao? Duyệt, tối qua tiểu thư bị hoảng sợ rồi, để tiểu thư ngủ thêm một chút đi. Tháng năm dài, dằn dặt, giấc mộng cũng kéo dài. Hả? Duyệt ca ca. Huynh từ sa mạc phía Bắc trở về rồi, có bị thương không? Hả, ta sẽ không rời xa muội nữa. Gả cho ta được không? Chúng ta phải ở bên nhau mãi mãi đó. Cùng xuống địa ngục với nghiệp chướng trong bụng của ngươi đi. Cứu mạng, cứu mạng. Thả ta ra. Tiểu thư, người lại mơ thấy ác mộng sao? Làm mơ. Tiểu thư gần đây người cứ nói mớ khi ngủ mãi, còn thường hay nhắc đến Dược ca ca gì đó. Dược ca ca là ai thế hả? Tiểu thư, người sao thế? Không có gì, chỉ là nói mớ thôi. Vâng, tiểu thư, người sắp 15 tuổi rồi, mơ mơ màng màng như vậy không được đâu, sau này gả rồi sẽ bị nhà chồng cười đó. Lễ trưởng thành. Kiếp trước, ngay trong lễ trưởng thành của mình, hoàng đế ban hôn cho mình và Nguyệt Bắc Dực. Tiểu thư, nô tỳ hầu hạ người rửa mặt xong sẽ đi lĩnh tiền tháng của chúng ta. Hôm nay chúng ta phải ra ngoài một chuyến để may lễ phục của người sẽ mặc trong lễ trưởng thành đó. Nếu đã quyết định không dính líu gì đến Nguyệt Bắc Dực nữa, mình phải cố gắng hết sức tránh hắn mới được. Tiểu thư, thương thuật thiếu gia bị đưa đến tiền sảnh, lão gia và phu nhân muốn dùng gia pháp. Khi phu nhân và Thanh để tiểu thư dùng đủ cách ngăn cản chuyện này đã làm loạn đến rồi. Đi xem sao. Tiền sảnh dược phủ. Mẹ, lần này thương thuật gây họa lớn như vậy không thể phạt nhẹ được. Phải đánh 50 gậy thật mạnh để nó nhớ. Đáng phạt. Chịu đến 20 tuổi mà đã dám đi cờ bạc thua 100 vạn lượng bạc, sau này nếu đổ nợ sẽ liên lụy cái dược phủ chúng ta đó. Cha, không thể đánh Tam ca biết lỗi rồi, cha ta cho Tam ca đi. Lão gia đều là lỗi của thiếp, muốn phạt thì phạt, lão gia phạt tiếp đi. Bà xem đứa nghiệp chướng này còn không phục kia. Con hư tại mẹ là nó bà đó. Cha đừng mắng mẹ, có gì cứ nhầm vào ta đây này.
Tam ca bị Kim Thị tính kế chiều chuộng đến hư nhất mới nhận định là bạn. Thị phi bất thân đến mức này, nếu mình không trị thẳng tay hồi nãy mà mãi cũng không cách nào nhìn rõ chân tướng. Tiểu muội, muội trơ mắt nhìn Tam ca bị phạt sao? Đúng đó muội mau cầu xin cha, nói cha thay. Nói cha tha cho Tam ca đi. Làm sao thì phải chịu phạt, nam tử Hán đại trượng phu dám làm dám chịu. Muội rốt cuộc có phải muội ruột của ta không? Sao vừa về đã muốn hại ta thế? Ta hy vọng Tam ca có thể nhìn rõ, ta nói thế này rốt cuộc là muốn hại huynh hay là muốn tốt huynh? Thương thuật đúng là nên bị phạt, nhưng mấy đứa này từ nhỏ đã không có mẹ. Nếu ta còn không thương, những ngày tháng này tụi nó là buồn đến mức nào đây chứ? Chi bằng lão xa hãy phạt nó quỳ 1 tháng ở nhà thờ tổ đi, đừng đánh nó nha. Cái này chỉ cần tiếp tục chiều nó đến hư, nuôi nó thành một đứa phế vật triệt để. Không cần lo sau này nó không gây ra họa lớn hơn. Mẹ phu nhân, nó cũng không phải là không có lý hay là hồ đồ, sao lại có thể như vậy được? Bà nói, bán hạ có lời này không biết nên nói hay không? Cứ nói, ở trong nhà của mình không cần cẩn trọng như vậy. Ta dưới quê thường nghe ông bà cụ nói trồng cây phải kỹ tính lắm. Khi cây còn rất nhỏ là phải chăm sóc rồi, không chăm sóc thì bị nghiêng, sẽ chết. Chỉ có cây được chăm sóc kỹ mới ngặt thẳng, mới cao to ngút trời. Cha, thật ra vậy con giống như trồng cây vậy, cây không được chăm sẽ mọc lệch, huống hồ thì con người có trái tim có suy nghĩ chứ. Nếu tiếp tục đến mặt Tam ca, đến lúc nào đó liên lụy cả nhà, lúc đó hối hận cũng không còn kịp nữa. Bán hạ nói có lý. Ý là gì? Mắng Tam ca ta là cái cây từ nhỏ đã mọc lệch, không phải mắng cha là cái cây chào mọc lệch sao? Mẹ ơi, năm đó mẹ sinh ra Tam ca, mẹ quên sinh bộ não cho huynh ấy rồi sao? Cha, muội ám chỉ cha nhà dột từ nóc, cái tặng còn biết tốt xấu. Người đâu, dẫn nó ra sân sau, đánh thật mạnh cho ta. Mẹ cứu con. Lão gia, ai dám xin cho thằng nghịch tử này nữa, ta đánh người đó chung luôn. Cái này... Ui da. Bán hạ, sao con đành lòng thế? Sao chẳng có chút nể tình nào cả. Đó là anh ruột của con đó. Tấm nào con gái đâu xấu cho Tam ca như cha mẹ vậy. Nếu không, tối qua ta cần sĩ thuốc đầu lộ diện mạo hiểm thân mình ra tra sự thật chứ. Xì, ai mà không biết giả vờ oan ức chứ. Tối qua nếu không phải bán hạ vừa gan dạ vừa có mưu lực, danh tiếng phủ dược hậu chúng ta bị hủy hết rồi. Vâng, mẹ đừng nói giận. Cha, con gái cho đàn cưng con không phải ở việc chiều chuộng mà là phải dạy dỗ. Chiều chuộng trông có vẻ như yêu thương nhưng thực chất lại đang hại người đó. Chẳng lẽ nhà đầu này đã phát giác ra được gì đó. Dạy dỗ tức gặp việc là vậy, cảnh cáo là chuyện nhỏ, trách phạt chuyện lớn. Trông có vẻ như nghiêm khắc vô tình, thực chất lại là yêu thương tiếc dạy người đó. Hay chữ câu yêu thương tiếc dạy người đó. Mai Thái Phó, Dược huynh có con gái như vậy đúng là có phúc quá. Mai Thái Phó, cha của Mai Tử Sơ, thầy của Nguyệt Bắc Dực. Thì đã làm Mai Thái Phó đến tệ xá, ta tức lễ quá không phải đã đón ngài từ xa. Dược huynh nói gì thế? Thanh đại, cơ hội đến rồi, chút nữa con thể hiện cho tốt. Mai Thái Phó là thầy của Thái tử, không chịu ông ấy sẽ nhắc đến con trước mặt Thái tử đó. Vâng thưa mẹ. Dược huynh, thật xin lỗi thằng con trai này của ta không hiểu chuyện, suýt nữa gây ra sai lầm lớn. Mai mẫu hôm nay đặc biệt đến nhận lỗi. Bác Dược hầu, tối qua tác tội với người, hôm nay ta đến để xin lỗi. Điều do huynh muội Dược ra hại cả, anh hỏi thế mà lại bảo mình đến nhà xin lỗi, còn phạt về đến trong phủ 1 tháng không cho ra ngoài. Tuổi trẻ cãi nhau thôi không sao, Mai Thái Phó cần gì đích thân đến chứ. Mai Thái Phó đến nhà sao không đẩm báo trước, thất lễ quá vậy. Nếu không phải nhờ quản gia khỏi thông báo, sao hôm nay Mai mẫu có thể nhìn thấy cô con gái được dạy dỗ rất tốt này của Dược gia chứ. Chỉ là hình như trước đây ta chưa từng gặp qua cô bé dùng cách trồng cây để nói ra đạo lý dạy con. Bán hạ, sang đây bái kiến Mai Thái Phó. Bán hạ xin thỉnh an Mai Thái Phó. Đây là con gái ta, bán hạ trước kia luôn ở dưới quê, mấy hôm trước mới đón về. Con cũng đi đi. Thành đại xin thỉnh an bác Mai. Không cần đâu. Cháu đừng cách sáo, để bác Mai nhìn kỹ nào. Bao nhiêu tuổi rồi? 16 hả? Hôm đó Thái tử không gần nữ giới, thế mà lại chủ động nhắc đến Ngũ tiểu thư Dược gia trước mặt mình.
Hôm nay gặp quả nhiên không tầm thường. Xem ra cho dù hoàng hậu nương nương cực lực tiến cử các cháu gái mình thế nào, nhưng trong lòng thái tử phi đương lai đã được định sẵn từ lâu rồi. Nghe cha cháu nói cháu sống ở quê từ nhỏ, có đọc sách không, học được những đạo lý này bằng cách nào? Bẩm thái phó, bán hạ từ nhỏ đã sống dưới quê, nhưng cho dù cha kinh thành xa xôi, cha vẫn chăm sóc ta lắm. Về đều có mời người về dạy cho ta thơ sách, lễ nghĩa cả. Mình chưa từng mời thầy nào về dạy cho bán hạ cả, thậm chí mấy năm nay mình cũng chẳng hỏi han gì đến đứa con gái này. Sợ con gái lại có tấm lòng thế này, khen mình trước mặt người ngoài, hiểu chuyện thật. Là một cô nương tốt. Từng lời nói hành động đến cái nhíu mày hay nụ cười đều mang phong cách quý phái, khéo léo tự nhiên, chẳng thua kém các công chúa nương trong cung chút nào. Mai thái phó là khách quý, sao có thể đứng ở ngoài mãi được, mau mời vào đại sảnh ngồi. Các con, người lớn muốn nói chuyện, hai đứa mà về trước đi. Con gái xin cáo từ. Nhà đầu biết xả vợ ghê đấy. Ông đây nhớ món nợ giữa hai chúng ta rồi đấy. Mai Tử Sơ trước giờ chưa từng nghe lời dạy của Mai Thái Phó, mà hôm nay hắn tức giận là không làm được gì cả. Rốt cuộc là ai có bản lĩnh lớn như vậy ép hắn đến xin lỗi? Tiểu quận gia, hôm nay hôm qua Tam ca chạm trán với ngài, Thanh đại xin lỗi tiểu quận gia thay Tam ca. Không cần, xin hãy mau về cát đi. Tiểu thư quan lại muốn bò đến gần Mai phủ chúng ta không ít, nhưng con gái lớn vượt ra hành lễ như vậy cũng thiếu bình tĩnh quá. Còn con mau lui, đứng ở đó là mất thể diện gì? Vâng. Ôi, con gái lớn của ta từ nhỏ đã bị ta chiều hư, để đứa còn lại thua thiệt nhiều. Nếu đã vậy sao Dược huynh không chọn một mối duyên lành cho bán hạ đi? Ồ, Hậu Hoa Viên. Bán hạ, người đứng lại nói cho ta. Đừng tưởng đặt cái phó khen ngươi vài câu là thiền ngươi có thể đè ta dưới ngươi. Gần nay muội đi hay đi không ít, sao có thể đè được tỷ tỷ khéo ăn nói chứ? Ngươi dám nói chuyện với trưởng tỷ của mình thế à? Ta đang khen tỷ đó. Đáng ghét. Tiểu thư đừng giận, phu nhân cắt tiền tiêu hàng tháng của bán hạ tiểu thư rồi. Đến lúc đó cô ta chắc chắn sẽ mách lẻo với lão gia. Đến lúc đó chúng ta cắn ngược lại, nó lại phát hiện cô ta ăn trộm nên mới phạt. Nếu lão gia truy xét, chỉ cần lén đặt mấy món lúc trước phủ vứt đi vào phòng cô ta, đến lúc đó bắt được cả đồ và người, chắc chắn không trách hội tội danh ăn cắp được. Chỉ cần bị ô danh trộm cắp cả đời này của cô ta đừng hòng ngẩng đầu. Hôm sau, hiệu cầm đồ số 1 Thiên Tự. Ông chủ xin hãy giám định. Tiểu thư, tuy quản gia ém không đưa tiền tháng, nhưng quyển sách này là di vật duy nhất phu nhân để lại cho người chắc chắn là muốn cầm chứ. Chỉ có bản thân và người bên cạnh sống tốt mới là quan trọng nhất, những thứ khác đều là vật ngoài thân. Thực dược, nếu ta dám bán sách thì chắc chắn có thể kiếm lại tiền trong một khoảng thời gian ngắn, yên tâm đi. Nhà đầu ngươi thế chấp cái gì vậy hả? Sách giấy trắng cộng chứ? Trong sách có đồ đáng giá. Thật ra miếng ngọc trắng chỉ là phần mở đầu, sách y công chữ này mới là báu vật vô giá. Tiếc là rất ít người hiểu được huyền cơ trong nó. Trên quyển sách y không chữ này ghi chép hơn trăm phương thuốc y thuật tuyệt diệu, là quyển sách thuần quý nhất. Mà trước kia mình đã học thuộc lòng cả quyển sách, nếu có thể ngồi trong y quán chắc chắn lượng bạc về tay mỗi tháng rất khả quan. Để đề phòng có người nhìn trộm huyền cơ trong sách, phải dùng một loại thuốc nước trong suốt có công thức bí mật độc nhất vô nhị bôi lên miếng ngọc trắng, đặt nó lên giấy mới có thể nhìn thấy chữ trên sách được. Sau khi mẹ mất, trên đời này chỉ có mỗi mình biết làm ra loại thuốc nước này. Ông chủ, ta cầm quyển sách này 3 tháng, đến hẹn đích thân ta đến lấy, mà ông định giá. Chất lượng miếng ngọc này đúng là không tồi, có thể cầm 100 lượng bạc, lãi 3 tháng là 10 lượng thế nào? Cái gì? 3 tháng là 10 lượng, sao ông không đi cướp lấy? 10 lượng thì 10 lượng, mà ông viết hóa đơn. Ta chỉ có một yêu cầu, miếng ngọc trắng không được tách khỏi sách. Cô đừng yên tâm, đi thông thả nhé. Miếng ngọc trắng này ít nhất cũng có giá 500 lượng. Nếu nhà đầu ngốc đó không chuộc lại được, bảo bối này thuộc về mình rồi. Chủ nhân Vạn Phúc Kim An, đưa sách đây. Chủ nhân thứ tội, đây là đồ thế chấp, cô nương kia nói 3 tháng sau đến chuộc. Còn nói nhảm nữa là chết. Ở đây ạ. Sau khi về cung phạt ngươi phi ngựa 10 vòng. Vâng. Chủ nhân rõ ràng
Giận Bán Hạo cô nương gặp khó khăn mà không đến tìm chủ nhân giúp đỡ. Nhưng hai người nhiều năm không gặp, không đến tìm ngài cũng hợp tình hợp lý rồi. Thôi, ôi, đành phải gánh chịu cơn giận này thôi. 1 tháng hương sau, cửa hàng vải Thiên Hòa. Tiểu thư, chúng ta tổng cộng có được 100 lượng bạc thôi. Người thực sự tiêu 50 lượng mua áo choàng da hồ ly trên Nhị thiếu gia sao? Sắp vào thu rồi, nhị ca không được khỏe, chắc chắn Kim Thị đã động tay động chân vào đồ da mua cho huynh ấy. Vẫn là dùng đồ của ta tặng cho huynh ấy cho an toàn. Nhưng tiểu thư chuyển tiền mua lễ phục trưởng thành của người sang Nhị thiếu gia rồi thì tiểu thư làm sao đây? Không phải còn áo màu đỏ đào và váy xanh lá Kim Thị cố tình chuẩn bị cho ta sao? Đến lúc đó mặc cái đó đi. Hả? Kết hợp với cái áo và cái váy đó lại cũng quá tầm thường, không chịu được, thật ra cũng đáng yêu mà. Không, tiểu thư nhà ta mặc gì cũng xinh. Chỉ là nếu Kim Thị đã cố ý tặng bộ quần áo lè lẹt đó cho ta, vậy ta cố ý mặc cho người ngoài xem đấy, còn phải đứng cùng Thanh Đại cơ. Để người ta biết được Kim Thị hiền hậu tốt đẹp không ít, thiên vị đến mức nào. Thì ra là như vậy, tiểu thư tài quá. Ông chủ, góp một bộ này lại cho ta. Bán Hạ muội về lâu như vậy mà sao trông vẫn nghèo như hèn như người ở quê vậy? Tiểu thư từ quê lên của Dược hầu phủ xứng với áo choàng hồ ly trắng này sao? Con gái của ngự sử Đinh Sương, con gái của Đinh ngự sử, từ nhỏ đã được cưng chiều đến mức ngang tàn vô lý, rất thân với Thanh Đại. Kiếp trước, Đinh Sương được gả cho đại ca, lại xúi dục đại ca mưu phản với tứ hoàng tử, cuối cùng khiến đại ca rơi vào kết cục bị chém đầu. Chất lượng chiếc áo choàng hồ ly trắng này là thượng đẳng, vẫn nên để tỷ tỷ ta. Ai đến trước có trước, ông chủ thanh toán. Hả? Người dưới quê nghèo hèn. Chất liệu chiếc áo choàng này và quần áo trên người ngươi mặc có cái nào không phải là thành phẩm, người từ dưới quê cần cù làm ra chứ. Không chỉ vừa xấu vừa tầm thường cậu thô lỗ vô lễ như vậy. Thân là bạn thân của Thanh Đại, bốn tiểu thư cần phải thay chuyện ngươi dạy dỗ ngươi một phen, để ngươi bớt làm mất mặt phủ Dược hầu. Người có giáo dục sẽ không chế giễu người khác trước người khác, thô lỗ và vô lý như vậy, uổng cho ngươi là kiểu tiểu thư khuê các. Tiểu nột tỳ nhà ngươi mà là cái thá gì mà dám xỉ vả ta, vả miệng cho ta, đánh chết con tiện tỳ này. Vâng. Dám động vào người của ta, không cần mạng sống nữa. Ngươi dọa ai chứ? Ngươi dám giết người trước mặt mọi người, ta không tin. Mọi người chắc ta không tin đấy. Ngươi muốn thử ư? Giết người rồi, nhị tứ thư được Dược sao muốn giết người rồi, mau đến xem đi. Sữa bàn ngày ban mặt, ai dám hành hung trước mặt mọi người. Nhị tiểu thư Dược Sa này là kiểu người gì thế? Vừa vào mới một tí mà đã xảy ra chuyện rồi. Tiểu tướng quân, nhị tiểu thư Dược Sa muốn giết người, tất cả mọi người đều nhìn thấy đó. Tiểu tướng quân có thấy ta động tác giết người không? Hay là trong tay ta có hung khí dùng để giết người? Cây trăm bạc trên đầu ngươi chính là chứng cứ. Ồ, thì ra trăm cũng được tính là hung khí à? Vậy Đinh tiểu thư trang sức đầy đầu đó muốn giết sạch mọi người ở đây sao? Ha ha ha, trong đống đỉnh kinh trên đầu kia chắc cũng muốn chết theo luôn rồi. Đinh tiểu thư mà không thay đổi tính tình, sau này chẳng ai dám lấy đâu. Năm nay cô ấy cũng 19 tuổi rồi nhỉ, đến giờ còn chưa gả cho ai, trong lòng không rõ sao? Đáng ghét. Không được cười, cha ta là ngự sử đại nhân đó, sao các ngươi dám cười ta hả? Có tình ta bảo chào nhốt các ngươi vào nhà lao không? Mình ghét nhìn thấy phụ nữ cãi nhau nhất. Ôi, ngự sử đại nhân bận rộn thật đấy, ngay cả người cười với Đinh tiểu thư cũng bị tống giam. Điệu tại cả ngươi cả, xấu xí ngươi, cũng không nhìn mình xem, Thanh đã bỏ xa ngươi mấy con đường luôn đấy. Ây da, đại tiểu thư không phải cùng một mẹ sinh ra, tất nhiên khác biệt khá lớn rồi. Ông ngoại của Thanh đại tiểu thư là Kim Quốc Công, dì lại là Kim Quý Phi được sủng ái. Mẹ của Ngũ tiểu thư đây chỉ là cô con dâu được nhà Dược hầu nuôi từ bé mà thôi. Cái này lại là sự thật. Thanh đại tiểu thư là một đóa hoa, Bán Hạ tiểu thư giống như đống bùn dưới đất vậy. Vừa từ quê trở về không biết trưng diện cũng là chuyện bình thường. Chỉ là ở dưới quê lâu, da dẻ cũng thô ráp. Vẻ ngoài chỉ là thứ yếu, nhưng trụ cột quyền thế của nhà ngoại của ấy so với Thanh đại tiểu thư chắc. Hôm đó ngựa bị giật mình mà cô ta lại chẳng hoang mang. Hôm nay đối mặt với thói đời, cô sẽ xử lý nó như thế nào đây? Đúng đó, một nha đầu quê mùa từ quê trở về sao có thể so được với Thanh đại? Cô ấy cười. Nhưng mẹ ta là vợ cả, ta là đích nữ. Có một số người có cao quý hơn nữa cũng chung quy cũng chỉ là thê tử, cũng là thê và thứ.
Gì cơ? Cô ta nói mỗi Thanh Đại thôi hay là nói cả mình thế? Đại tiểu thư sao thế? Lời của ấy nói có hàm ý chăng? Mẹ đẻ Đinh Sương là nha đầu đi theo Đinh phu nhân khi được gả, nhưng từ khi ra đời cô ấy đã được nuôi nhấn dưới danh Đinh phu nhân. Đây là bí mật của nhà họ Đinh, chỉ ghi chép trong nội bộ sĩ tộc của bộ ngầm của đặc vụ. Nhưng sao nhị tiểu thư nhà họ Dược này đã biết được bí mật này? Phải bẩm báo với thái tử thôi. Phố trường. Ấy tiểu thư đi nhầm hướng rồi, về phố đi bên này. Sao mình không biết chứ? Nhưng về phủ cần đi qua cây đa lớn trên phố Ngự. Lúc này chắc hắn đang điện vỏ dưới cây, mình chẳng muốn gặp hắn tí nào. Đi từ bên này đi. À vâng, kỳ lạ sao tiểu thư cứ muốn đi đường xa hơn vậy, vòng thêm một con phố vậy. Nàng ơi, vải nàng mặc còn tốt hơn của chúng ta, còn ăn xin gì chứ. Cận dẫn theo con nữa làm trò gì ở đây, ở trên đường lớn thế này mất mặt lắm đấy. Tiểu thư bên đó náo nhiệt quá. Làm thuê, qua xem đi. Chị có khó khăn gì sao? Bẩm tiểu thư, nô gia đến tận Nhã Liễu, đến kinh thành tìm chồng. Chồng ta, đồng hương ta đều nói chồng ta mất rồi, nhưng chẳng làm sao tìm thấy thi thể. Nhờ nô gia chẳng còn bao nhiêu lộ phí nữa, còn dẫn theo con nhỏ, nên muốn tìm công việc ở kinh thành trước, vừa tìm kế sinh nhai vừa tìm chồng ta. Tần Nhã Liễu. Tần Nhã Liễu không phải nữ thương nhân vô cùng có đầu óc buôn bán kia sao? Trong 3 năm các cửa hàng kinh doanh của cô ấy đã trải rộng khắp kinh đô, danh chấn kinh thành. Chỉ là chàng tướng công trúng cử làm quan của cô ấy là một tên như Trần Thế Mỹ. Hắn lưu luyến trốn lậu xanh, cuối cùng còn cướp đi tất cả những tiền tiết kiệm và cửa hàng của Tần Nhã Liễu. Tần Nhã Liễu không kiện ở đâu được, đến bước đường cùng cuối cùng dẫn theo đứa con trai duy nhất của mình nhảy xuống sông tự vẫn. Người đã chết rồi dẫn theo con mình đi tìm cuộc sống mới vẫn hơn. Sự bật cường của Tần Nhã Liễu và kết cục của phản bội cô ấy gặp phải sống đoàn kết bi thảm ở kiếp trước của mình biết bao. Ta không tin, trước khi nhìn thấy thi thể của chàng, đánh chết ta cũng không tin. Ta có thể cho tỷ 10 lượng bạc, tỷ cầm lấy trước. Vì tiểu thư này, 10 lượng không nhiều nhưng cũng không ít, cứ cho như vậy bị người khác lừa là tiếc lắm đấy. Tiểu thư đừng mà, chúng ta vốn chẳng còn bao nhiêu nữa. Mẹ ta không phải cái lừa đảo, không phải cái lừa đảo. Kiếp trước mình cũng từng mang thai một đứa bé. Chỉ là đứa bé vẫn còn đang ở trong bụng mình, đã chết theo mình. Ta tin mẹ ngươi không lừa đảo, ngoan không sao cả. Tiểu thư, chúng ta không cần tiền, chỉ cậu xin tiểu thư thu nhận mẹ con ta cho một công việc. Cái này... Quán trà nào đó gần đây, gần cây đa. Điện hạ, bán hạ tiểu thư đi đường vòng, chắc là không sao bên này. Hả, muội về lâu như vậy mà chẳng đến đây lần nào. Cuối cùng cũng đợi được muội ra khỏi nhà, muội lại đi đường vòng quý không gặp ta sao? Đưa tiền chưa? Điện hạ bất giận, theo yêu cầu của người không thể để bán hạ tiểu thư biết số tiền này là do người giúp đỡ cô ấy. Thần thực sự nghĩ hết cách rồi. Nhưng bán hạ tiểu thư hồi ức. Mau cất vào túi mình đi, ông đang phụng lệnh thái tử đến đưa tiền cho cô đó. Bé ngoan không tham của rơi. Ông ơi, túi tiền của ông rơi rồi. Bé ngoan không tham của rơi. Cô nương, bổn phú thương hôm nay hành thiện bố thí 500 lượng này. Đề phòng cực mạnh, kim đâm không thủng, nước đổ không vào. Chuyện khác thường có tất cả âm mưu, chắc chắn là cách lừa đảo mới. Cuối cùng thần suýt nữa bị cô ấy đưa vào nha môn, suýt lộ thân phận đó. Nên là chưa đưa được. Điện hạ chỉ bằng người đích thân đưa cho bán hạ tiểu thư đi. Dù sao trong mắt bán hạ tiểu thư, ai cũng không đáng tin bằng việc ca ca nhiệt tình kính yêu dấu mà nhỉ. Đi xuống nhận phạt. Vâng. Đổ bản hình phạt của quân Hàn Thành đứng tấn. Vâng. Tai của chủ nhân đỏ lên rồi. Quân Hàn nói đúng. Trùng phùng sau 10 năm ý nghĩa khác biệt. Thay vì một mực chờ đợi chỉ bằng tìm thời cơ thích hợp đích thân đi tìm hạ hạ. Phủ Diệt Hầu. Tam thiếu gia bị đánh thừa sống thiếu chết, Tần Ngũ tiểu thư mới đến thăm. Đúng đó, phu nhân và tứ tiểu thư một ngày chạy giam 3 lần đến chỗ Tam thiếu gia. Ngũ tiểu thư này đó này là em gái ruột mà chẳng hỏi han gì. Nếu không sao nói cô ấy gian xảo, cay nghiệt chứ, không phải tại cô ấy nên Tam thiếu gia đánh hay sao?
Tiểu thư, họ ức hiếp người quá đi. Tiểu thư cũng chế cao thuốc cho Tam thiếu gia mà, chế xong đem qua ngay luôn. Đường già mới biết ngựa hay, có một số việc không vội ngay lúc này. Viện Bình An, chỗ ở của Thương Thuật. Tam ca, huynh đỡ hơn chưa? Tin thật có vẻ hăng hái nhỉ. Nào, sống sắp chết chứ. Người còn đến làm gì? Còn chê ta chưa đủ xui xẻo đúng không? Còn nhỏ độc ác nhà ngươi, nếu người còn phải em ruột ta chém ngươi chết chắc đó. Lẽ nào giờ phút này huynh còn chưa nhận biết bản thân đã sai sao? Nơi ở của Tam ca tên Viện Bình An cơ đấy, đúng là vô lý. Ta có sai hay không cũng chưa đến được người quản lý đâu. Hơn nữa, có mẹ gánh cho ta không sợ đâu. Để ta xem vết thương của huynh đi. Ngươi đừng qua đây, cho dù là anh ruột ngươi cũng không được tùy tiện xem mông đâu. Xem như để biết thân phận, biết thân biết phận. Nếu để làm bẩn mắt cùng bụi ấy, ta sẽ không tha cho đệ đâu. Bụi đâu không gặp, bụi còn nhận ra ta không? Sao không nhận ra đây chứ? Sao không nhận ra chứ? Đây là nhị ca của mình. Từ nhỏ cơ thể đã yếu ớt, nhiều bệnh, nhưng đọc nhiều sách vở xuất khẩu thành văn. Nhị ca Lương Khương Như công tử chỉ xuất hiện trong tranh. Không, trong phủ không nhiều công tử, trong huynh lại lớn hơn ta. Lúc này chắc đại ca đang làm nhiệm vụ ở trong cung, vậy huynh chắc hẳn là nhị ca của bán hạ rồi. Đúng vậy, tiểu muội vẫn như trước, vô cùng thông minh. Nhị công tử của phủ hầu gia Lương Khương. Trước đó Thanh Đại nói với Tam đệ rằng tiểu muội đã trở thành một cô gái thôn quê tâm địa độc ác, chua ngoa, quả nhiên đều là vu khống. Nè, nhị ca, huynh có nói lý lẽ không vậy? Giờ ta thảm thế này đều tại nó hại đó. Đáng đợi, cho đệ nhớ đợi. Phiền nhị ca bôi thuốc này cho Tam ca, huynh ấy sẽ khỏi nhanh thôi. Ta tránh đi một chút. Ai cần đồ giống của ngươi chứ? Hừ, đồ miễn phí chẳng thuốc lạnh gì đâu. Tam lệ. Phú quý, ngươi còn nghe ra đó làm gì? Còn không mau dán thuốc cho ông đây. Bộ không thấy ông ta không đủ đau hả? Vâng. Ngoài phòng. Trong phủ có không ít tai mắt của Kim Thị. Thuốc được chế ra có tốt hơn nữa, y thuật có cao hơn nữa cũng phải giấu đi. Tiếp theo còn phải nhờ Tần tỷ đi ra khỏi phủ chuột lại linh dược tuyệt mật. Trên sách không chữ giúp mình. Trước lúc đó mình phải nhổ đi tai mắt của Kim Thị ở trong phòng mình. Không đâu, như lúc nãy nữa còn miễn cưỡng đi được vài bước nữa. Thuốc dán của tiểu muội đúng là hơn thuốc ngự y trong cung bốc gấp nghìn lần. Nghe nói muội đã biết y thuật, lẽ nào muội đã chế thuốc dán này sao? Nếu bán ra ngoài chúng ta sẽ phát tài đó. Khi ở dưới quê vô tình cứu được một vị đạo sĩ, nên vị đạo sĩ đó đã cho thuốc dán này đó. Thật ra thuốc dán này được chế từ bài thuốc bí truyền trong sách y không chữ, nhưng không thể nói cho Tam ca có cái miệng bô này được. Dù nói thế nào, nể tình thuốc của muội vô cùng linh nghiệm, ta không tính toán chuyện bị đánh với muội nữa. Huynh khỏi sớm vậy là được rồi. Nhị ca, công tử mà uống thuốc. Nhị ca huynh không sao chứ? Mấy năm nay đỡ biết bao nhiêu đại phu rồi, sao cái tật ho này của huynh vẫn không khỏi thế? Bệnh tái đi tái lại mãi, uống thuốc vào là đỡ. Tình trạng mạch thể này, sao bệnh ho của nhị ca lại nặng như vậy? Nếu mấy năm nay trị đàng hoàng rõ ràng đã khỏi bệnh lâu rồi chẳng lẽ? Người trong phủ không hy vọng nhị ca lành bệnh nhất cũng chỉ có Kim Thị thôi. Chắc bà ta sợ tài hoa của nhị ca, sợ nhị ca thi đậu rồi có công danh, có lẽ sẽ cản đường hiện xăm. Có thể lấy tở trò bên trong, muốn khiến đó phổi của nhị ca bị tổn thương. Cứ tiếp tục như vậy, đừng nói là cầm bút, e là nhị ca sẽ biến thành phế nhân, chỉ có thể sống lay lắt nhận bát canh thuốc. Nhị ca, gần đây ta cũng ho, có thể mượn một viên của huynh để uống không? Tất nhiên là được, nhưng mà thuốc không được uống bừa đâu đó. Có chịu thì đi gặp thầy Lan vẫn tốt hơn. Vâng, nhị ca yên tâm. Có thể bắt tay điều tra từ thuốc, không thể kéo dài bệnh của nhị ca hơn nữa. Nơi ở của bán hạ, tiểu viện Phong Ưu. Sao tiểu thư đột nhiên bảo chúng ta sửa chữa viện vậy? Không biết nữa chúng ta có phải thợ làm hoa xây hay thợ xây đâu. Ôi, người cạo tường nhẹ thôi, nóng trên tường rơi trên mặt ta hết rồi này. Ngân Linh, cứu mạng với, dưới phiến đá này có nhiều sâu quá. Ngân Hạnh, ngươi Hương Trúc tỷ, dù sao Ngân Linh và Ngân Hạnh cũng là người phu nhân phái đến, tiểu thư sao họ làm nặng thế này, có làm mất mặt phu nhân quá không? Họ lại sang tế phu nhân gà vào viện chúng ta, đi sửa sang cây cối, hoa cỏ, tường gạch ngói trong viện theo vọng mẫu này. Vâng, tiểu thư có ý tách hai người họ ra.
Hôm nào trong viện cũng làm việc nặng việc bẩn như vậy. Ngân Linh và Ngân Hạnh hiển nhiên không còn sức nghe ngóng tin tức sức phu nhân. Tiểu thư bắn một mũi tên trúng 2 con nhạn. Hả? Thì đã họ là người xấu. Sớm biết vậy ta đã theo chút thuốc tẩy vào cơm trưa rồi. Hương Trúc, thuốc này quá như có vấn đề. Tiểu nữ phát hiện ra gì rồi? Bệnh ho của nhị ca là do âm hư, nên dùng cây ma hoàng mang tính ôn làm thuốc, mà thuốc này đã bị đổi thành xuyên bối mẫu tính hàn để làm ngược lại. Nếu nghiêm trọng sẽ làm xương phổi, thậm chí là đau phổi. Ngoài ra, nguyên bối và u đầu phụ tử trong bài thuốc sẽ sinh ra độc tính khi uống cùng. Tâm địa kim thiện quá độc ác, nếu nhị ca xuất hiện triệu chứng tê liệt toàn thân, tứ chi co giật thì phiền lắm. Tiểu thư, lão phu nhân cũng có quyền quyết định, cũng có năng lực nhất định bảo vệ được nhị thiếu ca. Nhị thiếu gia nói có nói chuyện này cho lão phu nhân biết không hả? Ta sẽ lấy danh nghĩa là khuyên nhị ca báo hiếu, dựa đến bệnh viện của bà nội dưỡng bệnh, rồi tìm cái cớ đổ người đi. Kim thị cà bên người nhị ca đi, cho nhị ca bài thuốc mới. Ta đến thư phòng viết thư nói rõ tình hình, ngươi ra cho bà nội giúp ta. Vâng. Có một vị tiểu thư trong 2 vị của phủ dược hầu là thiên mệnh phụng nữ. Hoàng cung Phù Dung Điện. 10 mấy năm trước Nguyên Tệ đại sư thực sự nói như vậy. Bản thân Nguyên Tệ đại sư không bàn gì về chuyện này. Chỉ là 10 mấy năm trước khi bó quẻ cho 2 vị tiểu thư, một đệ tử trong môn đường ghen người tự làm bắn rằng thiên mệnh phụng nữ thử thách tế sinh vượt qua kiếp nạn sau hóa thành phụng. Mẫu thân Đan Vương, Dung quý phi. Nếu còn Đan Vương con trai ta lấy được thiên mệnh phụng nữ, vậy tất nhiên nó cũng sẽ có số mệnh của chân long thiên tử rồi. Tiếp tục theo dõi phủ dược hậu cho 4 cung, hễ có biến động nhỏ thôi là lập tức báo ngay. Nô tài tuân chỉ. Nương nương, người thấy có tin được lời đồn thiên mệnh phụ nữ này không? Thà tin nhầm còn hơn bỏ sót. Theo nô tỳ thấy, tiểu thư bán hạ kia thế yếu vốn không cần đường mẹ con cản đường mẹ con Kim thị được, chỉ bằng cho tướng hoàng tử của chúng ta tiếp xúc với Tranh đại tiểu thư trước đi. Bổn cung lại cảm thấy nhà đầu dưới quê khi có thể bình an hồi phục, trụ lại được sau khi Kim thị giở thủ đoạn, ông cũng là một người cao số đấy. Chỉ là sau này còn đầy kiếp nạn. Tướng hoàng tử của chúng ta cũng đến tuổi thành gia rồi, chỉ bằng nương nương nhắc hoàng thượng xem, cưới cả 2 vị tiểu thư của phủ dược hầu cho tướng hoàng tử luôn. Chắc chắn sẽ có một người là thiên mệnh phụng nữ, như vậy không phải chiến thắng trong tầm tay sao? Ồ, cách này hay đấy. Tiểu viện Vong Ư. Hương Trúc đã nói với bà nội chuyện của nhị ca rồi, tương lai phải dùng dược liệu tốt nhất, từ từ thanh độc điều dưỡng cho nhị ca. Đêm nay để cho Tần tỷ và Lạc Nhiên nghỉ ngơi đã, ngày mai là bàn chuyện làm ăn với tỷ ấy. Thực dược, sao ngươi còn chưa ngủ? Ai đó? Hà, đừng sợ, là Dược ca ca. Là ngươi đến đây làm gì? Cây đa ra hoa rồi, ta ngắt một cành tặng muội, không ngờ muội ngủ sớm như vậy. Tại sao ánh mắt muội ấy nhìn mình như nhìn một người mang tội ác tày trời thế kia? Thái tử điện hạ, đây là khuê phòng, đêm khuya ngày chưa được phép mà đã xông vào, có biết là đã phạm phải quốc pháp. Thái tử điện hạ, 10 năm không gặp, muội ấy cư xử với mình như người xa lạ, cũng hợp tình hợp lý. Nhưng ánh mắt muội ấy còn lạnh hơn cả băng. Chắc chắn muội ấy không muốn nhắc lại những chuyện ở dưới cây đa nữa. Hà, muội nhớ hẹn rồi. Hả? Điện hạ cần gì nhắc lại chuyện quá khứ, đó chỉ là lời nói của trẻ con thôi. Để ta đủ tuổi, ta sẽ gả được cho Dược ca ca. Huống hồ ta đã quên từ lâu rồi. Muội nói vậy tức tỏ rõ muội chưa từng quên lời hẹn đi cùng nhau cả đời kia. Rốt cuộc 10 năm này đã xảy ra chuyện gì? Tại sao thái độ của muội đối xử với ta như kẻ thù vậy? Ngươi đừng sang đây. Dịu dàng và tình yêu là thuốc độc, miệt bắt giật đúc mình từng chút một. Nếu đời này do dự một chút thôi là chắc chắn sẽ rơi xuống vực sâu vô tận lần nữa, sẫm lên vết xe đổ của kiếp trước lần nữa. Đêm đã khuya, nam nữ trụ trụ bất thân. Xin điện hạ rời đi, đừng phá hỏng danh dự của bán hạ. Muội không nói, vậy ta sẽ về điều tra.
Mình có thể cảm nhận được muội ấy thể hiện ra sự vô tình từ tận đáy lòng và sự kiên quyết căm thù mình. Giờ muội ấy phòng bị với mình thế này, nói gì cũng vô ích, điều ra rõ ràng đó. Đêm nay đắc tội rồi, hôm khác ta mời Ngũ tiểu thư uống trà. Bảo trọng. Nguyệt Bắc Dực, đời này ta không có ý đụng chạm ngươi, tốt nhất là ngươi cũng đừng đến làm phiền ta. Nếu không, cho dù chết ta cũng sẽ không để ngươi tổn thương đến một sợi tóc những người bên cạnh ta. Thư phòng Đông Cung. Mình và Bác Hạ 10 năm không gặp, cho dù hơi xa lạ, muội ấy cũng sẽ không hận mình đến mức này. Nhất định là đã xảy ra chuyện gì đó ở quê, nếu không muội ấy không đến mức đối xử với mình thế này. Phải phái người mình tin tưởng đi điều tra cho ra lẽ. Không biết muội ấy hiểu lầm mình từ khi nào, lẽ nào mình nhớ muội ấy tròn 10 năm, muội ấy lại hận mình suốt 10 năm. Chưa từng thấy điện hạ chán nản thế này. Thị vệ Sậu Phong bảo quân hạng chăm sóc muội đàng hoàng, mất một sợi tóc đưa đầu đến gặp. Điện hạ, sao người lại kiên trì như vậy? Không cần nhiều lời. Thuộc hạ đó. Điện hạ bận tâm đến Ngũ tiểu thư phủ Dực hầu như vậy, tuyệt đối không phải tình huynh muội thông thường. Không phải lỗi của muội ấy, đều do ta không tốt. Nếu năm 14 tuổi mình có thể về quê gặp muội ấy, thì sẽ không rơi vào tình cảnh này. Nửa năm sau khi bán hạ bị đưa về quê, mình xin phụ hàng đưa ra chỉ thị cho mình âm thầm tuần tra, quan sát ở Tây Bắc, cần thời gian, cần rời cũng 1 năm. Sau khi được xuất cung, mình liền lập kế hoạch thuận đường ghé về quê thăm muội ấy. 10 năm trước, mình tranh thủ đi trong 3 ngày cuối cùng cũng đến núi Phụng Thê, nhà chú của bán hạ giữa sườn núi kia thôi. Thái tử Đại Nguyệt, lão lâu chủ Thiên Cơ Các có lời mời, chuyện liên quan đến xã tắc của Đại Nguyệt. Lâu chủ Thiên Cơ. Trên đường đột nhiên bị mời đến Thiên Cơ lâu. Lâu chủ đợi đã lâu mời ngài vào trong. Nghe nói lâu chủ Thiên là người mưu lược, chân nhân bất lộ tướng. Nếu việc liên quan đến xã tắc, mình thân là Thái tử Đại Nguyệt, chắc chắn không thể thờ ơ, nên mình tạm thời đi theo người đó. Không biết tiền bối làm thế này là có dụng ý gì? Lâu chủ Thiên Cơ lâu. Lão phu không con cháu sản nghiệp lớn như Thiên Cơ lâu không người thừa kế. Thái tử Đại Nguyệt có chịu tiếp nhận thử thách kế thừa vị trí lâu chủ của lão phu không? Chuyện này mang lại ích lợi to lớn cho thái tử đấy ạ. Nhưng lại không lường trước được rằng ông ấy muốn mình thừa kế. Đa tạ lâu chủ cân nhắc. Chỉ là tuy danh tiếng Thiên Cơ lâu vang dội chính nước, nhưng nó cũng là nơi quan chức hoặc quý tộc che giấu việc làm sai trái. Bổn cung không hứng thú với điều này. Cáo từ. Cô ấy tên bán hạ đúng chứ? Ông dám. Bệ hạ lân là thái tử có thể bảo vệ cô ấy một lúc. Nhưng thế lực Thiên Cơ lâu phân bố khắp thiên hạ rồi cũng sẽ tìm đắc sơ hở. Nếu điện hạ khăng khăng không chịu đồng ý, lão phu cũng không ngại tốn thời gian cùng ngài. Mình không dám lấy an nguy của bán hạ ra cược, chỉ có thể đồng ý với cô ấy trước rồi với ông ấy trước rồi tùy cơ hành động. Nửa năm sau. Đứng dậy. Ngươi chưa luyện bí thuật của tông môn Vân Phong đến cảnh giới cùng cực thì không làm chiến thần Đại Nguyệt được đâu. Cạn đường hòng gặp cô gái tên bán hạ kia. Cô bé ngốc, cho ta thêm chút thời gian nữa. Ta sẽ đi tìm muội rất nhanh thôi. Lâu chủ, tại sao người cứ đặt hy vọng cao như thế trên người thái tử Đại Nguyệt vậy? Chỉ có cậu ấy mới có thể khiến ý nguyện nhiều năm của ta trở thành hiện thực. Ta thắng rồi. Mình liều hết sức, một lòng mạnh mẽ nhanh hơn, mạnh đến mức chỉ còn một mình thôi cũng có thể che chắn hết 60 trong thiên hạ. Mọi lâu chủ trong lịch sử nhanh nhất cũng cần 3 năm để vượt qua thử thách, ngày ấy chỉ tốn 1 năm mà đã qua rồi. Các người bàn tán lâu chủ mới của mình thế sao? Không dám hả? Bái kiến lâu chủ mới. Mình làm được rồi. Làm tốt lắm. Chàng trai, ngươi thực sự trưởng thành rồi. Từ nay về sau nếu ông dám động vào một ngón tay của bán hạ, ta sẽ giết ông. Đó là tất nhiên. Theo ta vào. Còn một chuyện ta phải nói cho ngươi biết trước khi ngươi rời Thiên Cơ lâu. Trước khi đi, não các chủ đột nhiên nói cho mình biết một bí mật. Một bí mật đủ để đảo lộn cái đời mình. Chính vì biết bí mật này 9 năm sau đó, mình chỉ biết có thể âm thầm bảo vệ hạ hạ, không dám để bất kỳ ai phát hiện. Thật ra thân phận thật sự của ngươi là
Hoàng hậu nương nương giá đáo. Mụ thế này rồi mà Hoàng Nhi vẫn cố gắng học tập trong thư phòng. Mẫu hậu mang chút điểm tâm đến đây. Nhi thần thỉnh an mẫu hậu. Thằng bé này mau đứng lên, còn chưa nói được câu gì đã lạy. Hoàng Nhi, con dẫn binh chinh phạt phía Bắc sa mạc hơn 1 năm, không dễ gì mới về kinh, cũng không có bên mẫu hậu nhiều hơn. Cứ tất bật ở ngoài mãi, đến bóng dáng cũng chẳng thấy được. Phụ hoàng xem trọng Nhi thần, tuy Nhi thần ở ngoài cung nhưng trong lòng lúc nào cũng mong mẫu hậu an khang. Nói ra thì mấy hôm trước mẫu hậu có đưa con một sắp chân dung tiễn tú. Con có thấy thích ai trong đó không? Em họ Hoa Nguyệt và Mộng Lâm của con cũng nằm trong đó. Nhi thần bận rộn chưa xem qua à? Con là con trai duy nhất của mẫu hậu, vẫn nên để tâm đến chung thân đại sự một tí. Mẫu hậu nhất định dùng hết sức lo liệu, tìm kiếm một người xứng với con trai ta. Vâng, đa tạ mẫu hậu. Thời gian không còn sớm nữa, con nghỉ ngơi sớm đi, đừng đọc sách nữa, thức khuya hại mắt. Mẫu hậu cũng ngủ sớm trước đi, khi ngủ nhớ đốt nén hương phổ Vân Nhi thần tặng người, nó giúp an thần định tâm đấy ạ. Hoàng Nhi hiếu thuận thế này mẫu hậu vui mừng vô cùng. Cung tiễn mẫu hậu. Úi chà, trong Tần tỷ rạng rỡ thật. Hiệu quả kem dưỡng mặt tiểu thư đặc chế tốt hơn mấy loại trên thị trường gấp vạn lần. Tỷ mới bôi 3 ngày đã nhìn thấy được hiệu quả. Đúng đó, thần kỳ thật. Kem dưỡng tốt thế này không đem bán tiếc được đó. Ta cũng có ý này mà cậu muốn giao nhiệm vụ này cho tỷ. Tiểu thư mắt của người. Điều Tạ Nguyệt bắt giật tối ngoài đột nhiên đột kích, ghê tởm đến mức mình cả đêm không ngủ. Lật đổ Kim Thị cần chuyên tâm lên kế hoạch, muốn làm được việc thì không thiếu tiền được. Mình phải mau chóng tích lũy tiền và tài sản, không hơi đâu để mấy chuyện thực cũ từ đời nhà Trần của Nguyệt bắt giật. Tiểu thư, nô tỳ không thạo nghề gì cả, e là không gánh được nhiệm vụ lớn này. Yên tâm, ta bảo tỷ đi bán, tất nhiên sẽ cho tỷ một số lượng món nhất định. Đây là 10 mấy loại thuốc dán trị cho ngoài da, trên đó đều có hướng dẫn sử dụng, còn một số kem dưỡng da đích thân ta nghiên cứu và chế ra. Ở đây còn 32 lượng bạc, đủ để thuê một cửa hàng để bán. Nhưng tỷ cần tự nghĩ cách làm thế nào để bán được. Nhã Liễu nhất định không phụ lòng tin của tiểu thư, chỉ là xin tiểu thư chỉ điểm nên định giá thế nào. Thuốc dán 100 lượng một tấm, kem dưỡng hiệu quả 500 một lọ. Số son phấn thì giá gấp 10 lần thị trường là được. Đắt như vậy ai mua nổi hả? Kinh thành cũng thiếu người tiêu nhiều tiền, quan lại hay nhà quyền quý thích săn bắn, nhất định sẽ có người bị thương. Mà trẻ mãi không xà là ước mơ của phụ nữ con gái nhà giàu. Chỉ cần đút lót cho người hầu trong các phủ cao quý, có được tình báo, còn lo gì không bán được chứ. Tiểu thư anh Minh, nô tỳ nhất định nghĩ đủ mọi cách đi làm, tiểu thư yên tâm. Ta tin tỷ. Lúc Tần Nhã Liễu đi đến bước đường cùng trong kiếp trước, các chủ thần nữ đã cho cô ấy một cơ hội sống, cô ấy liền có thể tay không làm nên sự nghiệp. Kiếp này mình có thể cứu Tần Nhã Liễu trước các chủ, tin rằng cô ấy cũng có thể đi ngược lẽ trời để thay đổi số mệnh của bản thân. Huống hồ phần lớn tiềm lực của con người đều bị ép mà ra. Mình cũng không ngoại lệ. Bảo Thọ Đường, nơi lão phu nhân dược ra ở, để tránh Kim Thị tiếp tục sát hại nhị ca Lương Khương, bán Hạ Nguyên khi nhị ca lấy danh nghĩa báo hiếu để chuyển sang chỗ bà nội ở. Nhị ca, bệnh ho mấy hôm nay đỡ hơn chưa? Ha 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 ha. Không hổ là muội muội ruột của ta, đến thăm nhị ca cũng thần sao cách cảm như vậy. Tiếng cười to và ngây ngô độc nhất vô nhị của Tam ca khiến huynh bị đánh không ít nhỉ. Sắc đẹp muội muội bình thường không duy trì được tí nét đẹp như tiên tử cung trăng của mẹ nữa, chẳng mặt Thỏ Ngọc nữa là chắc vị không ít người cười chê nhỉ. Không sao được với Thỏ Ngọc, hơn cây quế cũng được rồi. Im miệng. Tiểu đệ, tiểu muội đừng nghe đệ ấy nói bừa. Viết chữ cùng với nhị ca nào. Chỗ bà nội quá nhiều, nuôi được người, sát vặt nhị ca đỡ nhiều rồi. Nhờ có bài thuốc mới của muội muội, Vi huynh gần đây không ho lớn nữa, cơ thể cũng có sức hơn. Đúng đó, có sức đánh ta luôn rồi. Chắc điều dưỡng đàng hoàng, nửa năm đã hết bệnh. Nếu sớm bảo nhị ca chuyển đến chỗ tổ mẫu, nhị ca sẽ không cần chịu nhiều cực khổ như vậy nữa. Lão Tam không có mắt nhìn, trong mắt nhị ca tiểu muội cũng rất đẹp. Chỉ là có sắc đẹp chưa chắc là chuyện tốt. Mẹ để chúng ta chính vì sắc đẹp nên mới gặp nạn. Nếu không người mẹ bây giờ cũng sẽ không có được cơ hội gả vào hầu phủ. Cái gì?
Mẹ không mất vì sinh khó sao? Không phải mất vì sinh ta sao? Muội lớn rồi, có một số việc nên nói cho muội biết rồi. Mẹ là họ hàng xa của bà nội, từ nhỏ được nuôi trong hầu phủ. Mẹ và cha là thanh mai trúc mã, tâm đầu ý hợp, nên bà nội làm chủ cho họ thành hôn. Mẹ là mỹ nhân đệ nhất đại nguyệt, cho dù thành thân, sinh con rồi vẫn có không ít đàn ông thèm thuồng. Vương phía Bắc sa mạc là một trong số đó. Ta biết mẹ năm đó là một mỹ nhân, nhưng không biết là nổi tiếng đến như vậy. Năm đó mẹ mang thai muội, sau khi cha uống rượu đã làm hỏng việc, đắc tội với vương phía Bắc sa mạc. Trong bữa tiệc, vị vương đó thèm muốn sắc đẹp của mẹ, nhiều lần ép lực với hoàng thượng, muốn mẹ ra biên giới thành thân. Lúc đó thái tử là chiến thần nhưng tuổi còn trẻ, đại nguyệt ở thế yếu, hoàng thượng đắc dĩ phải xử lý Vũ Dực Hầu. Kim Quốc Công và vương phía Bắc sa mạc là bạn cũ, cha chỉ có thể xin Kim Quốc Công thôi. Kim Công toại ra điều kiện đợi con gái mình là Kim Quý Nga, cũng chính là mẹ hiện sợ của chúng ta, gả cho cha. Chỉ vì khi cha còn trẻ từng cứu bà ấy một lần, bà ấy liền yêu cha, không phải cha thì không gả. Vì mẹ chúng ta trong triều không có nhà mẹ hỗ trợ, nên sau đó cha chỉ có thể để bà ấy bước chân vào nhà. Đúng vậy. Mình có linh tính không hay, có lẽ mẹ năm đó gặp nạn không chỉ liên quan đến vương phía Bắc sa mạc không? Có lẽ còn Kim Thị và Kim Sa đứng phía sau giở trò quỷ. Đó thì là chuyện đã qua rồi, muội đừng buồn. Tuy mẹ chịu không ít ấm ức, nhưng may mà mẹ bước vào nhà, cứu cả dược ra, hơn nữa còn đối xử cực kỳ tốt với chúng ta. Các nghỉ ngơi nhé, ta về trước đây. Đúng là nhận giặc làm mẹ. Ta nói sai gì sao? Có lẽ nhắc đến mẹ ruột trong lòng muội không thoải mái. Sau này đối xử tốt với muội một chút. Con bé mang tiếng xấu khắc giả các mẹ nên mới bị đưa về quê nuôi. Vì điều này mà chúng ta chưa thực hiện trách nhiệm làm huynh trưởng. Xem ra cơ thể nhị ca thật sự khỏe lên rồi, có sức bóp mình luôn rồi. Có gì to tát chứ, công gả muội ấy đi được thì ta nuôi lại xong rồi. Đệ bài bạc mà chưa cược luôn cả bản thân vào đó là đã giỏi lắm rồi. Nói không chừng muội phải nuôi đệ thì có. Nhưng mà tiểu muội có chí khí, có lẽ sau này sẽ khiến mọi người kinh ngạc vì tài năng của mình. Ba ngày sau, đại thọ của Tiền Quốc Công, cả nhà Dược Hầu phủ đến dự yến tiệc theo lời mời. Cha, bà nội, để hai người chờ lâu rồi. Bán Hạ, sao con lại ăn mặc như vậy? Cha, đây là lễ phục cặp kê trước đây mẹ tặng cho Bán Hạ. Là bộ đồ tốt nhất trong phòng Bán Hạ rồi. Hôm nay đi dự yến tiệc, con gái không muốn khiến dược phụ mất mặt nên mới mặc nó, có gì không đúng sao? Phu nhân cho Thanh Đạm ăn mặc đúng mực, lại để Bán Hạ ăn mặc không hợp lễ như vậy là có ý gì? Cái này, lão gia quần áo tiếp thân chuẩn bị cho Bán Hạ đều cực phẩm, tự nó không biết phối đồ sẽ có thể trách ta chứ? Con dâu, Bán Hạ không hiểu, không thể trách nó. Con hiểu, nhưng lại không phối giúp nó, còn để nó mặc áo hỉ đi tham gia tiệc thọ của người khác, là muốn khiến dược ra chúng ta bị các nhà quyền quý khắp kinh thành chê cười sao? Bà nội, cha mẹ đối xử vô cùng tốt với huynh đệ tím muội chúng con. Tốt đến mức hơn cả đệ và tỷ tỷ luôn. Thật sự có người sẽ tốt với con mình khác, con người khác hơn con mình sinh ra sao? Nếu không phải có mục đích nào đó. Bán ạ, con chỉ để quan hệ giữa ta và cha con thế này rốt cuộc là có ý gì? Chỉ là Bán Hạ cảm thấy mẹ rất tốt cho nên mới nói giúp mẹ. Không hề có ý nghĩ chia rẽ quan hệ của mẹ và cha. Con cục cãi. Đủ rồi. Từ đầu đến cuối con bé đều đang nói tốt cho bà, đâu có nói xấu bà câu nào. Bà đây trúng bẫy của nó rồi. Tiếp tận tụy vì cái nhà này luôn đối xử công bằng với mấy đứa nhỏ. Hôm nay lão gia vì một bộ quần áo mà trách mắng thiếp thân oan uổng quá. Thôi, đi tham gia tiệc thọ của người ta thì đừng có khóc lóc nữa. Sau này đối xử với Bán Hạ tốt một chút là được rồi. Bán Hạ, sau này đừng mặc quần áo mẹ con chuẩn bị cho con nữa, để bà nội chọn cho con. Cha, đồ mẹ chuẩn bị không tốt sao? Nghe nó mấy lại phải đó quý lắm. Là cha không làm trọn trách nhiệm của một người cha để con chịu khổ rồi. Vâng mama, mau đưa Bán Hạ đi đổi một bộ khác đi. Vâng, Ngũ tiểu thư, chúng ta đi nhanh chút, đừng làm lỡ thời gian. Được thôi, chỉ là uổng công của mẹ rồi, mong mẹ đừng đau lòng. Con nhỏ này trước đây đã xem thường ngươi rồi. Còn thiếu mọi lửa cuối cùng để có thể hoàn toàn nhóm lên ngọn lửa nghi ngờ của cha với Kim Thị.
Tiền phủ. Lão hậu phu nhân Dược gia đến, mau đi bẩm báo với lão phu nhân của chúng ta đi. Thừa tướng, Tiền thiếu tướng, Tiền thiếu đường. Lão hậu phu nhân, Thanh Đại muội muội, Bán Hà muội muội, bà nội ra lệnh thiếu đường đến đây đón mọi người vào. Làm phiền thừa tướng đại nhân rồi. Chắc bà nội ngài nhớ đến sốt ruột rồi nhỉ. Chúng ta mau vào thôi, đừng để bà ấy chờ lâu nữa. Mau, mời đi bên này. Mau xem tiểu thư Thanh Đại kìa, không hổ là mỹ nhân số 1 kinh thành. Đúng là hoa nhường nguyệt thẹn mà. Một tên nhóc không có công danh như ngươi cũng chỉ có nước nhìn mà thôi. Không phải nói nhị tiểu thư hầu phủ đến từ nông thôn thô tục hiếu hiểu biết sao? Hôm nay được gặp lại, ta lại thấy cô ấy có dáng vẻ thước ra riêng biệt đấy. Tuy không đến mức động lòng người, nhưng cũng đắm mắt. Quả thật không thể tin lời đồn được, trăm nghe không bằng một thấy. Vương Mama không những chỉ bán hạ cách che tàn nhang, còn trang điểm nhẹ cho nó nữa. May mà nó còn bôi kem dưỡng nhan mẹ cho, nếu không chẳng phải nó sẽ vượt qua mình sao? Tỷ tỷ, chật, nhìn kỹ càng ghét hơn nữa. Hôm nay là đại thọ của Tiền công gia, không nên phá hỏng bầu không khí. Chờ mình đến tuổi cập kê làm chủ hầu phủ, làm chủ phủ Dực hầu, rồi bạch trường chuyện Kim thị dùng che dưỡng nhan, dùng kem dưỡng nhan che đi dung mạo của mình, khiến bà ta mất hết danh tiếng. Trong sảnh Tiền phủ. Ôi tỷ tỷ của ta, cuối cùng tỷ cũng đến rồi, mau ngồi bên cạnh ta nào. Tiền lão phu nhân, vợ của Tiền công gia. Nhà đầu bán hạ lần đầu đến phủ phải ăn cho ngon cho vui đó. Cảm tạ lão phu nhân chiếu cố. Các người không biết đó thôi, Hương An thượng đích thân nhà đầu này điều chế vô cùng có ích. May mà bà nội nó giới thiệu cho ta, nếu không lão thân còn phải chịu sự quấy nhiễu của chứng tim đập nhanh kia, cả đêm ngủ không được ngon. Lão phu nhân cảm thấy tốt thì khi về bán hạ sẽ chế thêm từng đêm qua đây à? Tiền lão phu nhân nghe nói chứng khó ngủ này của người là chứng bệnh lâu năm. Mấy vị trái y trong cung thay phiên kê đơn cũng không thấy đỡ. Mẹ Đinh Sương, Đinh phu nhân, ngưng an thần này của nhà đầu đúng là có tác dụng, có thể khiến ta ngủ một giấc đến khi trời sáng. Nói vậy thì y thuật của nhà đầu này đúng là giỏi ha, còn giỏi hơn cả ngự y trong cung nữa. Con bé này còn nhỏ không hiểu mối quan hệ lục đục giữa gia quyến các quan viên trong kinh thành. Sao nó đối đáp được lời lẽ gây khó dễ của Đinh phu nhân này đây? Nếu bán hạ muốn đứng vững ở kinh thành, trước sau cũng phải đối mặt với cục diện này thôi. Muội muội không cần sốt ruột, cứ sợ xem đi. Lời này của Đinh phu nhân là muốn hại mình đắc tội với cả Thái y viện. Mượn có lần này trả thù trước đó mình khiến Đinh Sương bị xấu hổ chứ gì. Vị phu nhân này đúng đừng khen bán hạ như vậy. Hương An thần là bí dược tổ tiên, ta chẳng qua là hưởng chút ánh sáng của tổ tiên dược xa mà thôi. Bán hạ chỉ là một cô gái khuê cát, học y chỉ vì không muốn chụp chôn vùi y thuật tổ tiên, không thể sánh được với các người y có tấm lòng nhân hậu, y thuật tài ba lại cần cù, tận tụy trong cung. Phu nhân khen như vậy là là đang bôi nhọ các người y đại nhân rồi. Chật, Ngũ tiểu thư nói gì vậy chứ? Ngự sử phu nhân, bán hạ còn nhỏ không hiểu chuyện, nếu có chỗ nào không có chu đáo, người là trưởng bối nhớ cố gắng dạy bảo. Làm gì có, lão phu nhân nặng lời rồi. Đinh phu nhân, năm đó cụ dược dùng thuốc như thần, cứu vô số tính mạng trong cung, trong đó cũng bao gồm các tiền bối của tổ tiên nhà ngươi. Con gái Mai Thái Phó, quận chúa Tử Tình. Giờ y thuật được dược ra có người kế thừa, thật là chuyện may mắn của Trạng Việt ta đúng không ạ? Quân chúa Tử Tình, em gái Mai Tử Sơ. Quận chúa nói vô cùng đúng. Chẳng trách Sương Nhi chịu thiệt khi gặp nhỏ quê mùa này, đúng là khó đối phó, sợ đến quận chúa cũng nói giúp cô ta. Thì đa Hương An thật đó là bí dược của tổ tiên dược ra, nhà độc bán hạ đúng là có lòng với bà già này. Sau này ta phải cưng chịu nó thật nhiều mới được. Kỳ lạ, mình và quận chúa Tử Tình lần đầu gặp nhau, tại sao cô ấy lại giúp mình chứ? Còn bé bán hạ này không đơn giản, hôm nay nó thành thích cách quý của Tiền lão phu nhân, còn đến chỗ ngồi cũng không có, sau này con phải kiềm chế tính tình này, hành sự cẩn thận. Vâng thưa mẹ. Sau một tách trà, xế trưa mở tiệc, trước tiên mời các vị tiểu thư đến vườn hoa ngắm hoa. Báu vật ở khắp vườn hoa này, thậm chí có không ít cây thuốc khó trồng, tuy người đời ít biết nhưng tác dụng lại cực cao. Chẳng lẽ đất trong vườn hoa Tiền phủ có chỗ nào đặc biệt ư? Phải tìm một nơi yên tĩnh nghiên cứu một phen, nếu thực sự là đất tốt có thể nhà bà nội lấy một ít. Đến lúc đó mình đích thân trồng một vài thảo dược quý hiếm, có thể tiết kiệm một món tiền lớn. Cần cù chăm lo việc gia đình. Tiểu thư bán hạ muốn đi đâu vậy? Quận chúa Tử Tình. Nghe nói phía sau có một cái hồ thần nữa muốn đi xem thử. Tốt quá, nếu tiểu thư bán hạ không ngại chúng ta cùng đi nhé. Vâng,
Sâu trong vườn hoa, Thái tử biểu ca căn dặn mình phải cố hết sức giúp đỡ Ngũ tiểu thư vượt xa trong một vài dịp tụ hội các sĩ tộc. Rốt cuộc cô ấy là gì của biểu ca nhỉ? Lúc nãy quận chúa nói đỡ cho bán hạ cảm kích vô cùng. Không cần cảm ơn, năm đó có ôn dịch, nếu không phải lão tổ tiên của ta được cụ dược cứu một mạng thì giờ đã không có ta rồi. Còn nữa, trước đó ca ca vô lễ với ngươi ở thần nữ cát. Ta xin lỗi ngươi theo huynh ấy. Ôi, có một người anh tinh lực tràn trề, người làm em gái như chúng ta đúng là phải lao tâm khổ trí. Đúng vậy đó. Ngươi xem kìa, lần đầu ta thấy trong khe nham thạch này còn có thể nở ra hoa đẹp như vậy đấy. Trong hai còn nhiều lắm, vào xem đi. Quận chúa thật có mắt nhìn, hoa này tên là... không được kêu. Quận chúa! Cầm miệng để sướng mạng. Hoa văn này là kiếm của đại ca. Ngươi... Trong ánh mắt đại ca thế kia chắc chắn là nhận ra mình rồi. Nhưng không phải đại ca là một tên vô học, cà lưu liếng nơi trăng hoa sao? Từ lúc nào đã trở thành kẻ biết võ công thế này? Quận chúa, xem ra đại ca không cố ý làm người khác bị thương. Quận chúa, thì mau tỉnh đây. Lỡ đại ca đường đột gây ra chuyện thì làm sao đây? Phải đi theo xem mới được. Đừng sợ, nửa nén hương sau quận chúa sẽ tỉnh. Người chăm sóc quận chúa đàng hoàng, chờ ta quay lại. Nhưng người đừng đọc ầm lên, tránh làm hỏng danh tiếng của quận chúa. Nô tỳ hiểu rồi. Sâu trong vườn hoa, chẳng thấy tung tích gì, lẽ là đại ca đã đi vào sâu hơn rồi. Nhỏ quay mùa, đón lấy. Vua rắn độc chết trong 5 bước. Nhỏ quê mùa, đừng đi sâu vào trong rừng nữa, trước mặt không phải nơi ngươi có thể đến đâu. Mai Tử Sơ, ngươi có biết đây là rắn cực độc, bị cắn một cái trong vòng 5 bước sẽ chết không? Ngươi muốn đẩy ta vào chỗ chết. Ngươi nói gì? Rắn độc? Không đúng, ta cố tình mua rắn không có độc, nhổ răng luôn rồi mà cơ mà. Trong sách y công chữ có ghi chép về loài rắn này, thị giác con rắn này vô cùng tệ, chỉ cần mình bất động nó sẽ không cắn người. Chỉ là nếu muốn dụ nó đi phải lấy máu thử. Nhữ, Thái tử điện hả? Im lặng. Shit. Nguyệt Bắc Dực. Hắn chịu dùng máu dụ đắng độc đi. Tại sao Nguyệt Bắc Dực lại cứu mình? Tại sao? Ý, gớm chết đi được, ta tê rồi. Shit, có ta đây đừng sợ. Tại sao thái tử biểu ca này làm đến mức này việc nhỏ quê mùa đó? Đây không còn lại sự bảo vệ của thái tử đối với con dân hay đại trượng phu đối với một nữ tử nữa rồi. Bán hả? Ngươi đừng bị sự giả tạo của hắn lừa. Nếu không, bi kịch đời trước sẽ tái diễn. Nguyệt Bắc Dực, rốt cuộc ngươi có mục đích gì? Còn một con nữa. Quân Hàn, Tử Sơ, ngươi che mắt ta rồi. Không sao. Hả? Mình không muốn nợ ân tình của Nguyệt Bắc Dực. Rốt cuộc cô có phải là phụ nữ không vậy? Thế mà không sợ con rắn cực độc này. Thật là không đơn giản. Hả, không sao chứ. Không sao. Bụi ấy vẫn xử thái độ tránh mình còn không kịp. Dù sao hắn cũng vì mình nên mới bị thương. Băng bó trước, quay về nhớ tìm Ngự y kê đơn. Hạ muội, ngươi đừng nghĩ nhiều, ta chỉ không muốn hổ thẹn với lòng thôi. Muội vẫn để ý đến ta. Thái tử huynh trưởng, huynh vẫn ổn chứ? Ôi, huynh nghe ta giải thích. Thái tử biểu ca, ta quả thực muốn dọa nhóc quê mùa kia, cho nên hôm qua đến chợ rắn mua mấy con, nhưng chúng đều không có độc, thậm chí còn nhỏ hết răng rồi.
Số rắn độc này không phải chỗ ta mua, ta cũng không biết tại sao lại trở thành vua rắn độc chết trong 5 bước. Điện hạ, tuy Tử Sơn nghịch ngợm, nhưng tuyệt đối sẽ không dùng vua rắn độc ra đùa đâu. Xin điện hạ điều tra rõ. Ai đã tráo đổi túi rắn chứ? Dù là Kim Thị cũng không kịp chuẩn bị rắn độc hiếm thấy như thế này trong buổi tiệc. Có người dám giả thần xả quỷ trước mặt ta rồi. Hai người đi tìm Sầu Phong, giúp đỡ hắn điều tra rõ chuyện này thì xem như vô tội. Nếu không điều tra ra. Vâng, quân hàng đã hiểu, lập tức đi ngay ạ. Bác hạ lo, quận chúa Tử Tình xin cáo lui trước. Quận chúa Tử Tình đã được người của ta đỡ trở về rồi. Vậy bác hạ càng không còn lý do lại nơi này, cáo từ. Ta có chuyện muốn nói với muội. Hà, nghe nói y thuật của muội tốt, có thể giúp ta một lần không? Xin muội hãy kéo dài tính mạng cho một vị trưởng bối thêm vài năm. Trong cung có vô số người y, tại sao lại tìm ta? Sách y không chữ. Không ngờ tuyệt tác nhân gian này vẫn luôn được muội giấu trong tay. Ngươi theo dõi ta? Toàn kinh thành đều là tai mắt của bổn thái tử, muốn điều tra muội cần gì phải theo dõi. Vô sĩ, muội là người đầu tiên dám mắc bổn thái tử vô sĩ đó. Cho nên ngươi muốn giết ta sao? Nếu bổn thái tử đây thật sự muốn giết muội thì đã sớm ra tay rồi, chẳng lẽ muội tránh được sao? Muội có biết mỗi lần nhìn thấy ánh mắt mang thù hận của muội, ta đều bị đâm đến đau nhói không? Thái tử điện hạ nói đúng, với ngài mà nói, tính mạng của ta giống như tính mạng của một con kiến vậy. Giúp ngươi hết lần này, hai chúng ta từ nay không ai nợ ai, phải nhanh chóng kết thúc chuyện này, tránh đêm dài lắm mộng. Cáo từ. Năm đó mình chỉ bị rơi xuống hố, mỗi ấy đã lo lắng muốn chết. Sao mình chảy nhiều máu như vậy, đến nhìn theo một cái mỗi ấy cũng không chịu. Trái tim hạ nhà ta trở nên cứng rắn như vậy từ khi nào thế, không còn đáng yêu như hồi nhỏ nữa. Nhưng mà ta sẽ không từ bỏ dễ dàng thế đâu. Định nghỉ mát phía sau vườn hoa. Chúng ta phải lập tức đến đại sảnh biểu diễn giúp trọ cho tiền công gia rồi. Thanh đại, sao không thấy mùa muội thôn quê kia của cô đâu nữa vậy? Có phải không có tài nghệ gì, sợ mất mặt nên trốn được không? Muội muội kia của ta xưa giờ dưới nông thôn không được dạy dỗ, các ngươi cần gì chế giễu như vậy? Cùng lắm ta hiến nghệ thêm mùa ấy là được, không cần phiền tỷ tỷ, bán hạ tự làm. Bề ngoài là tỷ tỷ tốt ra mặt thay mình, nhưng trong lời nói của cô ta lại đang xác nhận lời đồn mình bất tài, sao mình có thể để cô ta đắc ý chứ? Không cho ngươi biết cái gì gọi là khổ luyện, ngươi thực sự nghĩ bản thân làm gì cũng được. Chút nữa biểu diễn ngươi dám đỏ với ta không? Đinh Sương, con gái của ngự sử. Nếu Đinh tiểu thư đã mời đấu, dược phụ chúng ta tất nhiên sẽ đồng ý. Tiểu muội, chúng ta hiến nghệ thì hiến thôi, không cần đỏ với họ. Kinh mặt, đại công tử Phủ Dược Hầu. Không phải đại ca đã chạy đi rồi sao? Sao lại đổi quần áo tiếp tục tham gia yến hội? Đại ca, Huynh trở về rồi, gần đây Huynh đi đâu thế? Muội muội của ta lại xinh hơn rồi. Nào, đây là quà đại ca mang cho muội. Ngọc bội, đại ca tốt nhất. Thuật, tiểu muội có nhớ đại ca không? Kiếp trước mình cứ cảm thấy đại ca thiên vị Thanh Đại, giờ lại hiểu ra ngoại trừ mấy câu dễ nghe và quà cáp, đại ca chẳng thể hiện gì bất khác với Thanh Đại. Tiểu Thuật, để đại cao không ít, để đại cao hơn không ít hả? Ý, ta nổi hết da gà lên rồi này. Động tác thân thiết thế này chỉ có giữa 4 huynh muội chúng mình mới có. Thái tử điện hạ giá đâu? Mời các công tử và tiểu thư tụ họp ở tiền sảnh. Thái tử điện hạ giá lâm. Cái gì? Thái tử điện hạ cũng đến ư? Có vẻ là tặng quà cho tiền công gia thay hoàng thượng. Thái tử thần bí đến rồi kìa, chúng ta mau đi đi. Sau khi về phủ ta sẽ nói với muội. Đại ca quả nhiên không đơn giản. Tiền sảnh, thái tử điện hạ giá đáo, lão trần thất lễ không đón tiếp từ xa, mong điện hạ thứ tội. Tiền lão công gia không cần đa lễ, người là nguyên lão 3 triệu đức cao vọng trọng. Đại thọ 70 lần này, phụ hoàng đặc biệt lệnh bổn cung đến chúc thọ. Tạo hoàng thượng, long ân mời điện hạ ngồi. Tiền lão công gia. Thái tử trước giờ không đến dự yến tiệc ngoài cung, hôm nay chịu lại cũng đúng là ơn trời ban đó. Đúng đó, tiền lão công gia thực lợi có mặt mũi và vinh dự, chúng ta phải hầu hạ chu đáo, nó đang làm việc cẩn thận đó. Thái tử anh tuấn quá đi. Đúng đó, thật không hổ là Mỹ Nam số 1 Đại Nguyệt. Còn là chiến thần người người ngưỡng mộ, người kế vị nước Đại Nguyệt, nhi tử hoàng thượng yêu thương nhất.
Chiến Trần Đại Nguyệt còn chưa từng xông vào khuê phòng nữ tử lúc đêm khuya đó. Con gái chút điều biểu diễn không phải phát huy chưa tốt đó. Với vẻ đẹp của con nhất định có thể khiến thái tử chú ý. Nhưng mà mẹ à, thái tử điện hạ có thân phận thế nào kia chứ? E là chúng ta không với tới được vị trí ứng cử viên trước thái tử phi đâu. Rõ, do bản thân cố gắng hay không thôi. Dù không được làm thái tử phi thì trắc phi cũng được mà. Chỉ cần thủ đoạn đủ giỏi, còn sợ không lật được thái tử phi, nâng mình lên làm chính thức sao? Con gái hiểu rồi. Đúng vậy, mình xinh đẹp thế này là một đôi trời đất tác thành với thái tử điện hạ. Còn về người khác, chỉ xứng làm bàn đạp cho mình thôi. Nói ra mới nhớ, lẽ nào tình cảm giữa Nguyệt Bắc Dực và Thanh Đại kiếp trước bắt đầu tự tiệc mừng thọ tiền lão công gia? Tại sao hắn lại nhìn mình chằm chằm? Lúc nãy cãi nhau, lẽ nào hắn định gây phiền phức cho mình? Bán hạ tiểu thư, ngồi bài của ta đi. Được, đúng là quận chúa, không sao chứ? Ta không sao, may mà ngươi cho Tử Trúc uống viên đan định thần. Nếu Tử Trúc hô lên thì phiền lắm, đa tạ ngươi nhé. Có gì đâu, đó là điều ta nên làm mà. Dù sao kẻ đầu sỏ cũng là đại ca mình. Nhưng ca ca dặn riêng ta phải bảo mật chuyện Hắc Yên Nhân, cũng không biết rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì nữa. Quận chúa không nói ra là ngoài là tốt rồi. Nào? Đại ca vì che đậy nên mới cố ý phô trương thế này sao? Tử tình quận chúa kinh mặt bái kiến. Không, đại ca chỉ là thấy gái xinh nên động lòng thôi. Ngồi ngoan ngoãn đi. Cha, ta sai rồi. Đại ca mà không kiềm chế lại huynh thực sự chỉ có thể lấy Đinh Sương thôi đó. Cách cứ dùng tiệc cùng thái tử và tiền lão công gia, sau một nén nhang đã đến tiết mục so tài nghệ của các tiểu thư khuê các. Hai người một đội, thắng thưởng thua không trách, vốn chỉ là một màn giải trí nho nhã trong tiệc mừng thọ. Nhưng thái tử đương triều giá lâm, các tiểu thư đương nhiên âm thầm tập trung sức để thể hiện thật tốt, muốn trổ tài trước mặt thái tử. Tay áo thanh đại mềm mại như mây, múa điệu triêu nghiệp, eo thon từ từ xoay theo ống áo, khiến khách khứa khen ngợi liên hồi. Điệu múa của Thanh Đại thật sự rất xuất sắc, nếu cô ta thực sự trở thành thái tử phi sẽ càng khó lật đổ Kim Thị hơn. Phải nhanh chóng vạch trần bộ mặt thật của mẹ con họ, chặt đứt mầm tai họa. Chắc Nguyệt Bắc Dực nhìn đến ngẩn ngơ rồi. Sao lại chạm mắt thế? Đến nào hắn chưa từng di chuyển ánh mắt. Hắn nhìn chằm chằm mình thế này đúng là khiến cả người mình không thoải mái. Chắc cách xa một chút được mà nhỉ? Sắp đến chúng ta rồi, ngươi muốn làm trận bỏ trốn. Đinh tiểu thư, để nào tôi đứng dậy đổi chỗ ngồi cũng không được. Dù sao ngươi cũng không chạy thoát được. Muốn so thì cứ chọn, tránh để mọi người nói ra ta ức hiếp một cô gái đến từ nông thôn quê như nhà ngươi. Ta không để ý so cái gì cả. Ngược lại là Đinh tiểu thư, nếu ngươi thua một người từ dưới quê lên như ta, e là sẽ mất sạch thể diện đấy. Ta thấy người không thấy quan tài không đổ lệ đấy. Vậy so tài đánh đàn đi. Ai ta không kịp nhịp và điệu của đối phương thì trước thì để thua, để xem người bản lĩnh bao nhiêu. Ôi trời, Đinh tiểu thư, hôm nay là sinh nhật của lão công gia, không thể nhắc đến quan tài đâu. Xui xẻo quá đi. Người cố ý. Khiến mọi người chê cười rồi. Mà hầu phủ có sai nhân một điệu múa khuynh thành, dược hầu gia và Kim phu nhân biết dạy dỗ đó. Thanh đại tiểu thư hoàn toàn xứng đáng với danh mỹ nhân đệ nhất kinh thành. Thanh đại, nhà đầu ngươi trước nay đều xuất chúng, tiền lão công gia quá khen. Không biết trái tử điện hạ thấy thế nào, có hài lòng không? Lúc nãy là con gái nhà ai thế, hăm dọa hạ như vậy, ra thể thống gì nữa? Rõ ràng mình múa rất hoàn hảo, tại sao thái tử điện hạ lại có dáng vẻ không vui đến như vậy? Mời Thanh đại tiểu thư về chỗ ngồi, xin mời nhóm tiếp theo chuẩn bị. Thái tử cứ đòi dự tiệc, chẳng lẽ không phải vì Thanh đại tiểu thư sao? Vâng. Điện hạ, đâu rồi ngài không tham gia yến hội, ngài thấy không quen mắt lắm mà. Nghe nói dược hầu gia có một cô con gái từ dưới quê lên, sao không thấy cô ấy trình diễn tài nghệ? Sao thái tử vừa mở miệng liền nhắc đến ngũ tiểu thư dược hầu gia thế? Đích thân thái tử điểm danh, nếu diễn tệ sẽ làm mất mặt đại nhân đó. Bẩm thái tử điện hạ, thần nữ Đinh Sương, tiếp theo là thần và bán hạ mùi muội so tài đánh đàn. Ô, đánh đàn. Hạ, muội còn nhớ là ai dạy muội đánh đàn chứ?
Điện hạ, tiểu nữ từ vừa quê lên về chẳng biết gì cả, mong thái tử điện hạ đừng trách tội. Thắng thưởng thua công phạt, không có gì đáng để trách tội. Mới lạ, ta nhất định phải trừ trị Đinh Sương vô lễ này. Lão công xa, do đột nhiên nảy ra ý định so tài đánh đàn, bán hạ không đem theo đàn trước, có thể mượn một cây trong phủ để dùng không ạ? Ha ha ha, tất nhiên rồi. Không cần đâu, người đâu lấy Noãn Ngọc Tuyết cầm của bổn điện hạ đến đây. Nghe nói Noãn Ngọc Tuyết cầm là một trong mấy món của hội môn của hoàng hậu nương nương năm đó, vô cùng quý giá. Toàn thân đàn màu tuyết trắng, chạm vào ấm như nhiệt độ cơ thể, dây đàn được đúc từ vàng bạc. Vật quý báu như quốc bảo thế mà thái tử cho mượn dễ dàng như vậy. Dựa vào cái gì cũng xứng. Dựa vào cái gì chứ, sao tiện nhân bán hạ xứng được điện hạ cho mượn đàn? Tiết một múa lúc nãy không thấy điện hạ hứng thú lắm, giờ lại nghiêm túc lên. Có điều điện hạ xưa nay thích nghe đàn, chắc cho mượn đàn cũng chỉ vì hiệu quả cuộc thi tốt hơn thôi. Đa tạ hai vị, cẩn thận đấy. Tuy không chấp nhận nhưng trong giờ phút quan trọng này, vốn chẳng ai dám cho mình mượn đàn, chỉ có thể dùng tạm đàn của Nguyệt Bắc Dực thôi. Kiếp trước là Nguyệt Bắc Dực dạy mình đánh đàn. Khúc nhạc tuyệt vời, vô cùng êm tai, giống như được tiếng đàn dẫn dắt cảm xúc vậy. Nghe kìa, đột nhiên tăng tốc, kỹ thuật đánh đàn yên tâm không lường trước được. Đúng đó, hoàn toàn không cách nào dự đoán tiết tấu khúc nhạc phía sau. Thế mà mình lại không theo kịp nhịp điệu của áo quê mùa này. Điện hạ, kỹ thuật đánh đàn trước kia của muội non nớt. Hạ, kỹ thuật đánh đàn trước kia của muội non nớt, khúc nhạc lại du dương. Nhưng giờ tiếng đàn bi thương cùng cực. Mỗi lần gãy và vuốt như điều đang kể, nỗi thương cảm oán hận thầm kín thậm chí rết lòng. Thắng thua đã rõ. Kiếp trước mình chỉ học được cách đánh đàn từ Nguyệt Bắc Dực, nhưng nếu học được chút thu đàn cơ mưu, mình đâu đến mức rơi vào kết cục như thế. Tiếng đàn cao vút biến hóa hiếm ai làm được. Hay. Đây là khúc nhạc hay nhất ta được nghe từ lúc ra đời đến nay, thế mà lại có thể khiến người khác nhảy sinh tình cảm. Đúng là khúc nhạc tuyệt vời, đúng là âm thanh vang dội dư âm còn mãi. Mình thế mà lại bị tiếng đàn của cô ta dẫn dắt đến việc mình đừng dừng khi nào mình cũng không nhớ nữa. Điện hạ, giờ thắng thua đã rõ, không cần phân xét đúng chứ? Điện hạ, ý ngài thế nào? Thắng thưởng, thua không phạt, nhưng Đinh tiểu thư cũng nên tỏ rõ thái độ của mình với Ngũ tiểu thư chứ. Sau này cần chú ý cử chỉ ngôn hành, không nên mất hết chừng mực. Vâng. Bị thái tử nhắc nhở lại phải cúi đầu trước con nhỏ quê mùa kia, không biết sau này sẽ bị cười nhạo thành dạng gì. Bán hạ, muội ta thua rồi. Ngũ tiểu thư vượt xa, ta sẽ thưởng cho cô cây đàn Noãn Ngọc Tuyết cầm này. Không được từ chối. Đây là bảo vật hồi môn của hoàng hậu, cứ thế ban thưởng sao? Lạ thật, rốt cuộc Ngũ tiểu thư này là gì của thái tử điện hạ? Chẳng lẽ thái tử điện hạ muốn lôi kéo Dược hầu? Dược hầu chỉ là một người nhàn hạ, không có ảnh hưởng gì trong triều đình. Vật này quý giá như này, bán hạ không dám nhận, mong điện hạ thu hồi lại thành lệnh. Thái tử điện hạ, tiểu nữ vừa từ quê lên chưa được dạy bảo nhiều, đắc tội với thái tử điện hạ thật phải chịu trách nhiệm. Xin thái tử điện hạ trách phạt vi thần, đừng so đo với tiểu nữ. Không nhận. Vậy cả đời này, bổn điện hạ sẽ không tha cho muội đâu. Đừng hòng chạy, muội không chạy thoát được đâu. Cung tiễn thái tử điện hạ. Cha, chân cha sợ mềm nhũn ra rồi hả? Người nó bé thôi. Mẫu thân, phải làm sao đây? Thái tử thiên vị bán hạ như vậy. Mẫu thân đã có sắp xếp. Với thương nhân Mạc Bắc kia, nên phái người đưa tin cho Tan Thuật rồi. Vâng, nếu bán hạ có ca ca là phường trộm cắp thì khó tìm được nhà chồng tốt, hơn nữa cả đời không thể vào cung. Sau khi yến tiệc kết thúc, thì đa đại ca đã biết bộ mặt thật của Kim Thị từ lâu rồi. Đúng vậy, ta giả vờ là một kẻ phóng đảng trăng hoa để tránh bị Kim Thị hãm hại. Thực ra từ nhỏ ta đã có quan hệ tốt với công tử Tiền Phủ, thường ở lại Tiền Phủ cùng học văn hành võ với hắn. Vậy tại sao hôm nay đại ca lại ăn mặc như vậy xuất hiện ở hậu hoa viên Tiền Phủ? Ta bề ngoài là nhị thế tổ có chức vụ, thực tế âm thầm dốc sức giúp đỡ cho phe thái tử. Hôm nay ta nhận lệnh trừ khử Giang tới Mạc Bắc tham gia tiệc mừng thọ Tiền Phủ mới vô tình bị thương.
Ồ, kiếp này đại ca lại làm việc cho Nguyệt Bắc Dừng, đúng là oan nghiệt. Tiểu muội đã nhìn ra bộ mặt thật của Kim Thị, chỉ biết đề phòng ta rất vui. Nhưng 10 năm nay đại ca vẫn luôn âm thầm quan tâm đến muội, tính cách muội rất đơn thuần, sao đột nhiên lại lên kế hoạch như vậy? Ồ, đại ca cảm thấy ta thông minh quá mức sao? Đại ca biết ngụy trang, chẳng lẽ muội lại không biết sao? Ồ, muội còn nhỏ mà, đây là lúc vô lo vô nghĩ, nhưng lại bị cuốn vào ân oán thị phi này. Đại ca, trước đây huynh cô độc một mình, ngụy trang chiến đấu không ai giúp đỡ, sao lại có bán hạ cùng đại ca đối mặt? Tiểu muội lớn thật rồi, nghe nói bệnh của lão nhị đã khỏi nhiều rồi, chắc cũng là công lao của tiểu muội. Có thể thử nói cho lão nhị biết bộ mặt thật của Kim Thị trước. Lão Tam bị Kim Thị lừa quá sâu, để sau đời nói. Công đồng ý, bây giờ nói với hắn, rất có thể chúng ta sẽ bị bán đứng. Kế hoạch trước mắt là phải nhanh chóng ép Kim Thị lộ bộ mặt thật, hoàn toàn mất đi sự tín nhiệm của cha, khiến Kim Thị mất quyền quản gia. Mấy huynh muội chúng ta mới có thể phô diễn tài năng. Tiểu thư không ổn rồi. Tam thiếu gia và một thương nhân ở Mạc Bắc đang giao dịch bí mật ở Hương Trà Cư, Tam thiếu gia còn đưa nhị thiếu gia đi cùng. 1 canh giờ trước lão Tam đã chuồn rồi, thì ra đại chạy đi gây họa, sao còn dẫn theo lão nhị nữa? Chẳng lẽ kiếp trước Tam ca bị người ta vu tội trộm cắp chính là vào hôm nay sao? Hương Trúc Cư không xa đây, ta muốn cứu các vị ca ca. Chúng ta cùng đi, nữ nhi như muội một mình không an toàn đâu. Đại ca về nhà phải giải thích giúp muội, huống hồ hôm nay ta đã từ chối đèn cầm của thái tử, sau khi về phủ chắc chắn Kim Thị sẽ mượn có bày trò, cần huynh giúp ta ứng phó. Nhưng Hương Trúc võ nghệ cao cường, không cần phải lo lắng. Ồ, cô là Ngũ tiểu thư của Dược Hầu phủ. Nửa tiếng sau, Hương Trà Cư, 2 vị công tử của Dược Hầu phủ đang ở trên lầu, mời tiểu thư đi theo ta. Kỳ lạ, Hương Trà Cư là sản nghiệp của Thiên Cơ lâu, có cầu hàng đầu, chưa từng tùy tiện cho người vào. Sao tiểu nhị vừa nghe ta là Ngũ tiểu thư của Dược Hầu phủ để cho vào? Trước đó bên trên có dặn dò chỉ cần là Ngũ tiểu thư của Dược Hầu phủ đến làm việc, nhất định phải mời vào, không được lơ là. Nghe nó là một quy tắc mới do ông chủ mới đặt ra. Phòng điên lầu 2. Bảo bối này, mùi mùi nhất định sẽ thích. Đây đúng là san hô đỏ Nam Hải, dù là giá trị hay dáng vẻ đều thuộc hàng thượng phẩm. Cho nên nhị ca hai chúng ta góp một ít tiền tiêu vặt, mua lại làm quà mừng cặp kê cho muội muội đi. Muội, sao muội lại đến đây? Đây là bất ngờ cho muội muội, không thể để muội ấy nhìn thấy được. Đừng chán nữa, ta nhìn thấy hết rồi. Ôi chao, sao muội không về nhà mà lại chạy đến đây? Tiểu muội, đây là quà mừng lễ cặp kê mà hai huynh đệ chúng ta tặng muội. Nếu muội đã nhìn thấy rồi, vậy ta sẽ tặng cho muội luôn. Các người dùng gì để trao đổi với hắn? Nhị ca ra giá 200 lượng, ta đã chiếc chìa khóa vàng này. Huynh đừng nói với ta là 3 chiếc chìa khóa vàng mà mẫu thân để lại cho 3 người các huynh. Lão Tam, bất cứ thứ gì mẫu thân để lại đều là báu vật, quan trọng như mạng sống, huynh lại đem ra để giao dịch. Không phải người nói tích góp được 100 lượng sao? Ta đâu có nhiều tiền như vậy, từ lượng trước cá cược bị phạt, giờ một sợi lông cha cũng chẳng cho ta đều nhờ mẫu thân tiếp ứng đấy. Ta hỏi huynh lấy san hô đỏ Nam Hải để đâu? Thì là tại sao ta phải nói cho muội biết? Bảo vật giá trị ngàn vàng lại đặt giá 300 lượng, hỏi huynh nguồn gốc huynh ấp úng không muốn nói. Ta không cần tài lịch không rõ ràng thế này, hai vị ca ca cũng không muốn gánh tội danh ăn cắp trên lưng phải không? Muội nói gì thế? Hai ca ca vì muốn làm quà cho muội mà tốn một đống tiền lớn, muội còn không biết ơn. Sao tiểu muội lại hỏi như vậy? Chẳng lẽ san hô đỏ này có ẩn tình gì? Hai vị công tử, hai người xử lý việc nhà của mình trước đi, ta đi trước đây. Ngươi đứng lại đó cho ta, không được đi. Người đâu? Bắt trộm. Không được vậy. Ta không phải là trộm, nữ nhân này là một kẻ điên. Có phải là trộm hay không, đến nhà môn một chuyến là biết. Kinh Phủ Doãn, huyện Cao Kính Minh. Trước đây cứ khóa trong hòm, không biết việc kẻ xấu trộm đi lúc nào. May là Tiết đại nhân tìm lại được bảo vật xa truyền này, nếu không đáo thân ta không còn mặt mũi nào gặp cha mẹ dưới số vàng nữa. Lão Quốc Cửu phu nhân, trên danh sách của hội môn này có ghi lại nguồn gốc của san hô đỏ, mời đại nhân xem. Không ngờ lại là trộm thật, may mà muội kịp thời vạch trần, nếu không thì nỗi oan này sẽ đổ lên đầu hai huynh đệ chúng ta. Trộm cướp của hội môn ở Cửu Mẫu, hoàng thượng, tội danh này không dám tưởng tượng.
Hai vị ca ca đều là tốt, hiểu là tốt rồi. Nguy hiểm quá, kiếp này hai huynh đệ họ suýt nữa rơi vào bẫy của Kim Thị. Đại nhân, nói ra thật hổ thẹn, vụ mua bán này là do quản gia Kim Hỷ của phủ ta dụ Tam ca, ngài xem. Người đâu, lập tức gọi quản gia phủ Dược Hầu đến đây. Vậy thì vụ án này rõ ràng rồi, nhưng mà lão Thái Quân San hô đỏ này không phải hạ quan tìm về đâu, đều là công lao của Ngũ tiểu thư phủ Dược Hầu này. Ô, con à, sao con vừa nhìn đã biết san hô đỏ Nam Hải này là đồ bị trộm? Tiểu nữ làm gì có bản lĩnh nhận diện đồ bị trộm, chỉ là tên này bán những món đồ quý báu với giá thấp, lại không thể nói rõ nguồn gốc, không phải trộm cướp thì lai lịch chắc chắn không đúng lắm. Lão thân nhớ kỹ ân huệ này của con, sau này có gì cần giúp đỡ cứ mở lời. Bán hạ còn muốn nhiều lời. Trong phủ lão Thái Quân mất đi vật phẩm quý giá như vậy mà không ai phát hiện ra, chắc là có người cố ý giấu giếm. Chắc chắn trong phủ Thái Quân có nội gián cấu kết với Kim Hỷ, không thể không điều tra. Nha đầu, lão thân hiểu lời còn nói, đợi ta về phủ nhất định sẽ điều tra kỹ. Sau khi lão Thái Quân hồi phủ, đang định điều tra rõ chuyện này, một thị nữ sợ tội tự sát ngay trong phủ. Sau khi thẩm vấn, thương nhân Mạc Bắc đã tiết lộ là do quản gia dược phủ Kim Hỷ đưa san hô cho hắn, rất trùng hợp với lời khai của Thương Thuật. Còn nói được, Kim Hỷ đặc biệt dặn dò giao dịch với Tam công tử phủ Dược Hậu, bản thân không hề biết san hô là đồ bị trộm. Cuối cùng bị phán vào tù 10 năm, mà Kim Hỷ đã trốn thoát từ lâu. Manh mối đứt hết, chỉ có thể đợi sau khi bắt được phạm nhân về quy án rồi mới điều tra được. Lúc Dược Hậu biết chuyện này thì trời đã tối. Thằng nghịch tứ này, suýt nữa hại cả nhị ca của con rồi. Lão Khương, đừng đánh nữa sẽ chết người đấy. Cha muốn đánh thì đánh cả con gái đi. Ca thân thể quý báu không chịu nổi đâu. Bán hạ muội sao muội không nói gì vậy? Các huynh vì muội nên mới đi mua san hô đỏ Nam Hải đó. Cha, đúng là các ca suýt nữa mắc bẫy, phạm sai lầm lớn. Cần phạt thì cứ phạt. Hay cho bán hạ, muội xúi dục cha đánh tao một lần còn chưa đủ, sợ đã tính xúi thêm lần nữa. Thương nhân là muội nhân thân là muội bán hạt bằng lòng chịu phạt cùng ca ca, sau này hễ ca ca phạm lỗi tên đều bị phạt như ca ca. Tiểu muội, nha đầu con vậy đi, nếu không phải con kịp thời ra tay thì hai người bọn chúng đã vào tù từ lâu rồi, còn đáng được thưởng không đáng bị phạt. Cha ra tay đi. Cha, đệ mắc sai lầm, người làm đại ca đây không nệ dỗ tử tế, theo lý này bị phạt chung, con trai và tam đệ cùng phạm sai lầm cũng nên bị phạt. Sao các ca ca phải khổ thế? Các người làm gì vậy? Điên cả rồi sao? Đánh mạnh vào. Vâng. Hãy nhớ kỹ bài học hôm nay. Ai bảo các ngươi dốt nát kém cỏi. Chỉ cần 4 huynh muội này đoàn kết lại, sau này sẽ không có khó khăn gì mà không vượt qua được. Nguyệt Sương à, ngươi có thể yên nghỉ rồi. Đáng đời. Trận đòn roi này đã khiến tình cảm huynh muội chúng nó sâu đậm hơn rồi, sao lại làm sao chia đẻ được đây? Kim Hỷ là mình mang từ nhà mẹ đến, chắc lão Sa đã nghi ngờ mình rồi. May mà nha hoàng Phùng phủ bị Kim Quý ra tay xử lý rồi, thương nhân Mạc Bắc cũng không biết rõ nội tình, manh mối bị đứt, giờ chỉ cần diệt khẩu Kim Hỷ là có thể yên ổn rồi. Hành quán ngoài cung của thái tử. Điện hạ, theo như để điều tra thì đúng là có người đã tráo bọc rắn độc. Nhưng khi tra ra thì người đó đã bị diệt khẩu, hình như là người trong cung. Tử Sơ, ta nhớ mấy ngày trước để theo cô vào cung rồi. Sau khi vào cung đã làm gì? Biểu ca ta thề ta chỉ theo mẫu thân vào thăm Thái hậu, tiện thăm dự yến tiệc của hoàng hậu nương nương thôi. Chuyện muốn dùng rắn dạ bán hạ, ta chưa nói với bất kỳ ai trong cung được cả. Chuyện này kết thúc tại đây, sau này tập trung vào điều tra việc lén đút tiền. Lùi xuống đi. Vâng. Tử Sơ không nói hớ, nhưng mà có thể đã bị bà ta lừa mà không biết. Chắc là hoàng hậu rồi. Chủ nhân, dược phủ truyền tin đến 4 huynh muội Ngũ tiểu thư vì chuyện hồng san hô bị mất trộm nên bị dược hầu Quốc Roi khiển trách. Cái gì? Hôm sau, tiểu viện Phong Ưu. Tiểu thư, ta về rồi đây. Tiểu thư, đau lòng quá đi mất. Người làm sao vậy? Tần Nhã yêu Liễu. Thực dược à, ngươi khóc thành thế này giống như ta sắp không xong vậy, đừng dọa Nhã Liễu.
Sau đó mấy ca ca đã đỡ giúp ta rất nhiều, ta chỉ bị thương nhẹ thôi. Nhã Liễu, ngươi về đúng lúc lắm, ta muốn nghe một vài tin tốt. Những thuốc ngươi đưa, Nhã Liễu đã bán hết rồi, vì thế trở về nhập hàng. Đây là số ngân lượng bán được, ngân phiếu 9.800 lượng. Trời ơi, chỉ trong một tháng ngắn ngủi mà đã kiếm được nhiều vậy sao? Ta khỏe rồi, không đau chút nào nữa. Lần đầu tiên thấy tiểu thư vui như vậy. Không có cửa tiệm sao hàng của ngươi bán được vậy? Ban đầu nô tỳ mang hàng đến cửa hàng, những ông chủ đó đều rất tin tưởng, không có hoa hồng không ai chịu bán. Vì vậy ta đã nâng cao giá cả, định ra nhiệm vụ bán nhiều lãi nhiều. Những ông chủ kia bèn ra sức tuyên truyền. Mấy hũ kem dưỡng nhan kia phản hồi ra sao? Tác dụng của thuốc của tiểu thư rất mạnh và rõ rệt. Ta lợi dụng tâm lý thích tò mò của mọi người để thử nghiệm trước quần chúng, hiệu quả vô cùng ngạc nhiên, vì thế mà khiến mọi người tranh giành mua. Cuối cùng không đủ hàng, những người mua không được còn giục nô tỳ mau nhập hàng. Vất vả rồi, đây là thứ người đáng được nhận, cho Đạt Nhi ăn chút gì đó ngon đi. Tạ ơn tiểu thư. Kiếp trước Tần nương tử này có thể tạo nên danh tuyến, suy cùng cũng là người có đầu óc buôn bán, mình quả nhiên không nhìn nhầm người mà. Ngươi lại trong phủ nghỉ ngơi mấy ngày, bầu bạn với Lạc Nhi, mấy ngày tới ta sẽ gấp rút điều chế thuốc. Vâng. Tược dược mài mực, ta viết danh sách, ngươi mau đi chợ mua nguyên liệu, vài ngày nay sẽ bận đấy. Vâng, nhưng người đừng đến mệt quá. Nếu thuốc bán chạy, hay là mở y quán Tạ Đường nhỉ? Đem xuống. Trong phủ không thể thiếu quản gia, Kim Thị nhất định sẽ gài người của bà ta vào, mình phải ra tay trước để chiếm thế thượng phong. Nhưng lại không thể đối đầu trực diện với Kim Thị được. Sao không công khai chiêu mộ lựa chọn kỹ càng? Người đến đây làm gì? Bổn điện hạ đã không gặp Noãn Ngọc Tiết Cầm mấy ngày rồi, nên rất là nhớ nó nên đặc biệt tới thăm. Bổn điện hạ đã không gặp Noãn Ngọc Tiết Cầm mấy ngày rồi, rất là nhớ nó nên đặc biệt tới thăm. Ngươi cũng không cần nhớ nữa, mau mang đi đi. Đồ đã tặng sao còn đòi lại. Hơn nữa nếu hoàng hậu hỏi về cây đàn, muội sẽ giải thích thế nào? Vì xem thường nên trả lại, cho nên bổn điện thỉnh thoảng tới thăm nó là được. Thần nữ tạ ơn. Ý của hắn là để con bị hoàng hậu giáng tội, ta buộc phải giữ cây đàn này, còn không thể ngăn hắn đến thăm bất cứ lúc nào. Đúng là vô loại. Theo giao hẹn trước đó khi nào ta đi chữa bệnh. Chữa bệnh cho ai? Mau chữa khỏi, vạch rõ ranh giới. Lão lâu chủ của Thiên Cơ Lâu. Cái gì? Thiên Cơ Lâu là thế lực mà hoàng đế cả chính nước đều muốn lôi kéo. Nguyệt Bắc Dực bảo ta chữa trị cho lão lâu chủ, chắc là muốn chiếm được sự ủng hộ của Thiên Cơ Lâu, củng cố địa vị. Tóm là ngày mai sẽ có người đón muội đến Thiên Cơ Lâu, vào đó cần phải dùng vải đen bịt mắt. Yên tâm, ta sẽ bảo đảm an toàn cho muội. Sao ta phải tin ngươi? Lão lâu chủ này đức cao vọng trọng, chỉ cần muội cứu được ông ấy, sau này sẽ có chỗ dựa, mối quan hệ và tài nguyên là vô tận. Tin ta đi, hãy liều mạng về bản thân muội. Sao nào muội sợ à? Nếu đã là nhân vật lợi hại như vậy, ngươi lại giới thiệu cho ta, chắc ta cũng không trốn được, nhưng tối mai ta phải về phủ đúng giờ. Đương nhiên rồi. Đúng rồi, vết thương do roi quất của muội. Điện hạ không cần hư tình giả ý, bán hạ không cần, nếu không còn việc gì nữa thì mời đi cho. Muội nói bổn điện hạ hư tình giả ý. Đà ta cảm giác sai sao? Từ khi muội ấy đồng ý chữa bệnh, cứ như đã đoán chắc ta không dám động vào muội ấy vậy, ngày càng không kiêng nể gì cả. Vốn chỉ là vô tâm, lấy đâu ra thật lòng. Tục ngữ nói rất hay, không sợ trộm cướp, chỉ sợ trộm nhớ nhung. Người nhớ nhung là như vậy. Thần nữ e là ngủ không an giấc, xem ra phải tăng thêm vài thị vệ bảo vệ hoặc trồng một số cỏ độc xung quanh viện để đề phòng hắn. Muội có tăng thêm thị vệ cũng vô dụng, có làm thế nào cũng không phòng được bổn điện hạ. Tên này biết thuật đọc suy nghĩ sao? Lúc nhỏ chính muội đã cầu xin ta lật cửa sổ ngủ cùng muội trước. Chị ca ca, đợi muội ngủ đợi huynh đi nhé. Được. 1 tháng muội trong cung hoàng tổ mẫu, đêm nào ta cũng lật cửa sổ, này lại biến thành sai lầm ư? Muội nói bổn điện hạ là trộm, được thôi. Vậy bổn điện hạ cứ ngồi ở đây. Vậy ngươi cứ ở đó đi, ta nhường phòng này cho ngươi.
Người buông ra. Không buông. Khốn kiếp. Có đâu nữa cũng không buông ra sao? Nguyệt Bất Dực, ngươi là đồ vô lại. Nếu vô lại có thể khiến ta ở lại, bổn điện hạ không để ý đâu, sẽ vô lại với muội cả đời. Người muốn siết chết ta sao? Buông ta ra. Hạ, muội nghe ta nói. Ta không chỉ nói chuyện với muội một lần, mong muội thành thật với ta. Cũng đã nhiều lần rồi với muội, đừng lờ đi cảm xúc của ta. Ta hy vọng chúng ta có thể suy nghĩ cho đối phương, hiểu rõ tình cảnh của đối phương. Nhưng lần nào muội cũng vội vã né tránh, thậm chí còn cảm thấy ta là một mớ phiền phức. Muội từng chút ép ta đi đến đường cùng, chỉ có ta mới có thể cảm nhận cảm giác đó. Chẳng lẽ với sao tình của chúng ta không đáng để muội cho ta một lời giải thích hay sao? Giải thích? Bây giờ ta làm như vậy cũng có lý của ta, nhìn đứng ở góc độ của Nguyệt Bắc Dực quả thực sẽ cảm thấy kỳ lạ, khó mà chịu nổi. Xin lỗi, thất lễ rồi. Bất luận là nguyên nhân gì muội cứ thẳng thắn nói ra. Ta cũng sẽ tôn trọng thành ý của muội, càng không bám lấy muội nữa. Chuyện này thật sự là do ta không suy nghĩ chu đáo. Nhưng giờ ta vẫn không thể tin tưởng Thái tử điện hạ được. Xin hãy cho ta thêm một thời gian, ta sẽ chọn thời cơ thích hợp để nói cho ngươi biết. Được, ta đợi muội. Ngươi còn dám giở trò vô lại, cả đời này cũng đừng không? Ôi, đã từng suốt ngày dính lấy nhau không gì không nói, chơi thời gian quá ngắn ngủi, giờ mới nói mấy câu đã cãi nhau rồi. Nguyệt Bắc Dực ta đừng từng hùng tráng trên chiến trường, thống trị triều đình và thiên hạ, nhưng lại bó tay chịu trói với đồ ngốc này. Phái người xuống dưới quê cũng không tra được gì, để nào là rừng rơi xuống nước đã trúng tà rồi. Vậy nên sau khi tỉnh lại mới biến thành một người khác. Có cần làm phép cho nàng ấy không? Vừa rồi vùng vẫy không cho tôi ôm, thuốc cũng trôi hết rồi. Hạ, muội biết không? Ta vẫn luôn cho rằng gặp lại muội, chúng ta có thể bày tỏ tấm lòng, xin phụ hoàng ban hôn kết làm phu thê. Mọi chuyện sẽ suôn sẻ thôi. Chúng ta sẽ như mong đợi lúc nhỏ, từ thanh mai trúc mã đến cùng nhau già đi, sống bên nhau trọn đời. Chúng ta sẽ trở thành chỗ dựa vững chắc trong lòng nhau. 10 năm chia cách không phải một sớm một chiều là có thể khôi phục tâm trạng như xưa. Nhưng rồi sẽ có một ngày chúng ta sẽ cùng nhau trở về. Nghĩ linh tinh, suýt nữa đã gây ra hỏa lớn. Không được nhìn. Đúng là lớn thật rồi, sau này phải đề phòng nam nữ khác biệt. Tật Vũ, sau này không cần âm thầm theo dõi nữa. Phủ Diệt Hồng muốn chiêu một quản gia mới, phải được chọn bằng bất cứ giá nào. Thuộc hạ hiểu rồi. Âm thầm chăm sóc có lúc không giúp được gì cho muội, chăm sóc công khai thì có nhiều cái lợi lắm. Sáng hôm sau, Dược Phủ. Muội, ca phải đi rồi, lần này có thể sẽ khá lâu, phải tới Mạc Bắc xử lý một số chuyện. Liên quan đến nhiệm vụ ta không tiện nói nhiều. Nhưng gần đây có đội Mạc Bắc lưu lại ngoài thành, muội phải cẩn thận. Muội sẽ chú ý, đại ca yên tâm, bán hạ sẽ không nói, sẽ không hỏi, cũng sẽ không nói với ai chuyện của huynh đâu. Chắc là thời cơ chính muội. Đại ca sẽ tự nói cho muội biết. Còn nữa, quản gia có quyền lực không nhỏ, thậm chí còn có một số tài sản qua tay người này. Cho nên quản gia mới tuyệt đối không thể là người của Kim Thị. Tổ mẫu đã nhắc nhở nhị ca về bộ mặt thật của Kim Thị rồi. Sau này muội sẽ nương nhờ tổ mẫu liên thủ với nhị ca làm suy yếu sự kiểm soát của Kim Thị trong phủ. Đại ca, muội đó được lúc nào cũng mang nặng hận thù hận khổ sở vậy. Dù trời có sập thì cũng có đại ca gánh vác đấy. Một cô nhóc như muội nên hoạt bát, vui tươi hơn, cười nhiều hơn. Ha ha ha.
Đêm đó cha đánh chúng ta phần lớn rồi đều rơi vào người lão Tam. Thật ra cha vẫn nương tay lắm. Ôi chào Tam co còn đặc biệt phái người đến chuyển lời, nói là đau lòng vì muội bị liên lụy, sau này làm việc gì cũng phải suy nghĩ kỹ. Cứ tiếp tục như vậy, 4 huynh muội chúng ta chắc chắn có thể phải thay đổi vận mệnh. Cuối cùng hắn cũng hiểu rồi, cũng không uổng phí khổ tâm của chúng ta. Dù sao hắn cũng da dày, thuốc của muội là hiệu quả, không cần lo lắng đâu. Tiểu muội bảo trọng, đi đường cẩn thận, nhớ uống những vị thuốc bổ tăng cường tỉnh táo đó. Về đi. Đại ca nói đúng, tôi không thể quay về tâm trạng như trước, nhưng phải trải qua một lần trùng sinh thì phải sống thật thoải mái. Không thể cứ bị nhốt trong ám ảnh của kiếp trước, buồn bã mãi được. Ra đi. Ngũ Tiểu Trương mời lên xe. Thiên Cơ Lâu. Lâu chủ bệnh nặng quá. Cô bé, người có cao kiến gì? Quỷ lão xa. Người của lão lâu chủ. Yên tâm, chỉ cần làm theo lời ta nói, chắc chắn có thể chữa khỏi. Trùng hợp, bệnh càng nặng thì càng thích hợp dùng phương thuốc của sách y không chữa để xoay chuyển tình thế. Người chắc chắn vậy sao? Cơ thể lão lâu chủ suy kiệt quá nhiều, lục phủ ngũ tạng đều suy kiệt hơn nữa, đến ta cũng không thể cứu vãn. Cơ thể suy kiệt có thể từ từ dưỡng lại, lục phủ ngũ tạng sắp suy kiệt có gì mà không được. Chỉ là thời gian phải lâu một chút, ít nhất là 5 năm. Nhưng thuốc có 3 phần độc. Chỉ vì tình trạng hiện tại của lâu chủ, lão đây mới không dám dùng thuốc, sợ càng chữa càng nặng, người định chữa thế nào? Sấy bút. Bộ câu non hầm hoàng kỳ kỹ tử, cháo dạ dày heo bạch thuật, xuyên khung bạch chỉ hầm đầu cá, gà hấp nhân sâm, các cánh hầm phổ heo, canh cá rau sâm. Phương thuốc mới lạ quá của bé, không lẽ người là đầu bếp? Bên tay trái ta là dược thiện, bổ dưỡng của ngày hôm nay, dược thiện 5 năm sau. Lát nữa ta sẽ viết thành quyển sổ. Bên tay phải là phương thuốc trị thương, uống 1 tháng trước, phối hợp với lão tiên sinh chăm cứu thanh độc, có thể đảm bảo lão châu chủ bình an. Tuyệt diệu, công thức điều chế dược liệu này vừa biết là không phải là tầm thường. Cô bé, trình độ của người không đơn giản đâu. Lão lâu chủ, thứ cho bản vói nhiều lời, nếu muốn khỏe là bản thân ngài phải ham sống trước đã. Hoặc thế gian này, ai có thể kích thích ý muốn sống sót của ngài? Shit, lão lâu chủ vốn đang buồn bực, không an ủi đàng hoàng, lại muốn kích thích, lỡ như có mệnh hệ gì. Cứ làm theo lời nàng ấy dặn. Bỏ tay xuống. Tà Quân, thiếu chủ của Thiên Cơ Lâu. Tham kiến thiếu chủ, lão nô chỉ nhất thời nóng lòng, lão nô còn muốn mất tay. Ôi, đây là người đứng đầu Thiên Cơ Lâu hiện tại. Lùi xuống hết đi. Vâng. Ngũ Tiểu Trư, thái tử Đại Nguyệt tới giới thiệu cô cho ta, nói ý thuộc của cô rõ ràng, hẳn là nghĩa huynh của cô. Cô ghét thái tử Đại Nguyệt bắt dược của Đại Nguyệt, chắc không liên quan đến thiếu lâu chủ của Thiên Cơ Lâu ta chứ. Chỉ là quân thần bình thường mà thôi. Nếu lần này tiểu nữ trị khỏi cho lâu chủ y thuật được công nhận, thiếu lâu chủ có thể đồng ý cùng tiểu nữ kinh doanh dược phẩm với y quán không? Cứ thế mà lướt qua thái tử sao? Đồ ngốc, rốt cuộc mũi thiếu tiền đến mức nào vậy? Có thể xem xét. Nhưng ta cảm thấy hình như Ngũ Tiểu Trư có một trái tim đầy thù hận, tính tình khá nóng nảy, y sĩ nhân hậu, vì sao Ngũ Tiểu Trư lại hận một người? Thù giết mẹ, giết huynh, thù đặt con cướp chồng. Chẳng lẽ Ngũ Tiểu Trư đã trải qua hết rồi sao? Ai biết được, nếu ta không mạnh lên thì chắc sẽ trải qua mà thôi. Sao thiếu lâu chủ lại quan tâm đến chuyện nhập của tiểu nữ như vậy? Chẳng lẽ ngài quen biết tiểu nữ sao? Đâu có, chỉ là tò mò thôi. Trừ phi nàng ấy thực sự đã trải qua chuyện gì đó khiến nàng ấy không còn tin tưởng bất cứ ai. Hay là Ngũ Tiểu Trư bắt mạch cho ta luôn đi. Là mùi hương độc đáo trên người hắn cũng là ác mộng của ta. Dù hắn cố tình dùng hương để che đi, ta vẫn có thể ngửi ra được. Nguyệt bắt giật. Ôi, ta cố ý đổi giọng, muội nghe ra được sao? Nếu muội đã nhận ra ta cũng không che giấu nữa. Ha ha, thì ra che mắt ta là để che giấu thân phận của ngươi, nhưng mùi trên người ngươi vẫn không hề thay đổi. Không chỉ là thái tử Đại Nguyệt mà còn là lâu chủ Thiên Cơ Lâu, thân phận lớn mạnh như vậy e là cả đời sẽ bị hắn áp chế, chứ đừng nói đến việc báo thù. Nhưng dù vậy, ta vẫn phải giữ mạng đối phó Kim Thị, Kim gia bảo vệ dược phủ.
Muội vì hận ta, hận đến tận xương tủy mới nhận ra ta, chứ không phải vì trong lòng muội có ta. Hạ, rốt cuộc tại sao muội lại cảm thấy ghét ta như vậy? Có những chuyện đợi qua vài năm trong lòng thái tử tự sẽ biết rõ. Xin đừng hỏi nữa. Đợi đến lúc ngươi yêu Thanh Đại rồi, ngươi sẽ tự bỏ đáp án của câu hỏi này. Ta không sao, muội không hối hận là được rồi. Muội đi chuẩn bị dược thiện trước đi. Ta đã mời đại phu đến rồi. Từ nay về sau đừng giấu bệnh giấu tật nữa, lão lâu chủ. Dực Nhi, con biết sự thật đã nhiều năm như vậy, vẫn không chịu gọi ta là ngoại tố phụ sao? Nữ nhân đó chính là hung thủ, hại chết mẹ ruột của con, sao con lại nhận ái làm mẹ? Đúng vậy, ta nên hận bà ấy mới phải. Nhưng dù sao bà ấy cũng nuôi dưỡng ta 16 năm, 16 năm qua ta vẫn luôn xem bà ấy như mẹ ruột, hiếu kính yêu thương. Mọi vinh quang mà ta liều mạng giành được trước mặt phụ hoàng đều là để cho bà ấy một nụ cười. Đó là khẩu xạ tâm Phật, ả ta muốn khống chế con, sẽ có một ngày hai người sẽ ra xung đột lợi ích, ả tịch tuyệt đối sẽ không nương tay. Đúng vậy, ta và bà ấy đã chung sống hơn 20 năm, ta hiểu bà ấy là người thế nào cũng rất tỉnh táo. Ông yên tâm, ta sẽ không hành động theo cảm tính, càng không làm ảnh hưởng đến đại nghiệp. Dù thế nào đi nữa, dù là để có được thấy ngày báo, dù là để có thể thấy ngày báo được thù lớn, ông cũng phải giữ gìn sức khỏe. Ta đi xem dược thiện ra sao. Tiểu tử, đừng đi. Thằng nhãi này, đánh con. Lâu chủ đừng tức giận, ta lại thấy cậu chủ đang tuân theo lời dặn của thần y, cố ý khích ngày đó. Ta biết chứ, nhưng tính cách của nó rất ngoan cố, còn không biết ăn nói. Cô đưa người ta để mắt đến nó mới là lạ đó. Nhiều năm như vậy, hai vị hãy nhắc đến hoàng hậu là đã nảy sinh mâu thuẫn. Nếu ngài nói ra một chuyện ác khác mà hoàng hậu đã làm, có lẽ thiếu lâu chủ sẽ hận hoàng hậu đến cùng. Dực Nhi phải gánh chuyện mẹ nuôi giết mẹ ruột đã rất khổ sở rồi, ta không muốn lật trái tim nó. Nghe nói gần đây ngài ấy phải tuyển phi, về mâu thuẫn của ngài ấy và hoàng hậu cũng sắp nổi lên rồi, sau này ngài ấy sẽ hiểu lời khuyên của ta thôi. Quan sát một hồi đã rồi tính tiếp, có lẽ ta có thể nhận Ngũ tiểu thư giúp đỡ. Nhưng tên oách này lại dám bộc phát kiếm khí trước mặt ta. Ông đây, đánh không lại hắn, cũng phải nghĩ cách truy đuổi hắn mới được. Nhìn một lúc càng nghĩ càng tức, lùi một bước càng nghĩ càng thiệt. Giờ ngươi đi truyền tin cho ta, tối nay hắn và Ngũ tiểu thư kia thành hôn. Vâng. Thiện phòng. Tần Kiên, Tiền Đinh là 4 gia tộc lớn ở kinh đô. Nguyệt Bắc Dực là con trai của hoàng hậu, có Tần gia chống lưng. Giờ lại lén trở thành gương gia mới của Thiên Cơ Lâu, hoàng thượng chắc chắn sẽ khiêng về đây là một quân cờ tốt. Nếu ta có thể xoay sở tình thế giữa hai nhà Kim Tần, vậy Nguyệt Bắc Dực chưa biết chừng sẽ gặp rắc rối. Kim Quốc Công, Ngũ quý phi, Dung quý phi, Đoan vương. Tần Quốc Công, hoàng hậu. Huống hồ Dung quý phi có Đoan vương, Kim quý phi có tiểu hoàng tử, tất sẽ không nhìn một mình phe phái thế tử lớn mạnh lên. Mời Ngũ tiểu thư tắm rửa thay đồ. Tại sao? Mau chạy đi, lão lâu chủ ép chúng ta thành hôn. Tại sao ông ấy lại ép hôn? Ta không đồng ý. Chẳng phải vì bán hạ đại phu yêu cầu phải kích thích lão lâu chủ sao? Cái ông ta giờ cứ bắt ta phải thành hôn, xin người nói giỏi cho Thiên Cơ Lâu. Ta chữa bệnh cho ông ấy lại đào cho ta một cái hố. Còn có lý lẽ hay không? Lý lẽ không có tác dụng với người không biết lý lẽ. Ví dụ như lý lẽ có thể khiến Mùi thành thật nói ra tại sao 10 năm không gặp hay hận ta như vậy không? Mau vậy thôi, lão lâu chủ rất cố chấp, ta cũng đâu thể làm điều với ông ấy. Một khi Mùi bị ông ấy bắt được, e là sẽ phải làm phu nhân áp trại cả đời ở đây đấy. Chẳng phải Mùi vẫn muốn mở y quán sao? Nguy rồi. Ở bên kia tìm thứ xem. Vâng. Shit. Ngươi Nguyệt Bắc Dực, đây không phải là cái bẫy ngươi cố ý sắp đặt đấy chứ? Muội nghĩ nhiều quá rồi, nếu còn muốn trốn cùng ta thì cứ tự nhiên. Ngươi đến An Khánh Điện xem thử. Muội cũng không muốn gả cho ta cũng không ép muội, nhưng ta đã hứa với muội nhất định sẽ đưa muội bình an về nhà trước khi trời tối. Nếu muội còn giãy giụa nữa, bị lộ ra ta sẽ không chịu trách nhiệm đâu đấy. Nếu mình có thực lực thì chắc chắn sẽ lấy một con dao ra trước, đâm chết cái gã độc đáng bá đạo trước mặt này.
Tiểu lâu chủ, lão lâu chủ nói tiểu tưởng ngươi là hòa thượng sao? Mỹ nhân trong lòng cũng có thể ngồi yên mà tâm không loạn. Nếu ngươi còn muốn ta có ý chí sống sót sống thêm vài năm nữa thì mau chóng thành hôn đi. Giờ ta còn một ngày, bớt một ngày, nếu có thể bế được tiểu lâu chủ có chết ta cũng nhắm mắt, hôm nay ngươi không lấy cũng phải lấy. Ông già đó. Lão lâu chủ này nói chuyện thẳng thắn như vậy mà không thấy ngại sao? Hơn nữa tại sao ông ta lại ép Nguyệt Bắc Dực kết hôn sinh con chứ? Chẳng lẽ lâu chủ và ngươi rốt cuộc có quan hệ gì? Đồ ngốc, sao ta có thể nói cho muội biết chuyện này chứ? Quan tâm ta. Ngươi nghĩ nhiều rồi. Đây là lần đầu tiên muội tò mò về chuyện của ta kể từ khi muội về kinh. Ngươi đừng có quá đáng. Hả? Ta phải đi rồi, còn nữa sau này đừng gọi ta là Hạ nữa, buồn nôn lắm. Trò chơi nhàm chán này đi tìm cô nương khác chơi đi, ta không rảnh chơi với ngươi. Được ngốc, muội muốn mưu hại phu quân à? Ta sẽ dụ bọn chúng đi, muội chạy 200 mét về phía tây, tập trung ở Tây Môn với ta. Người của ta sẽ âm thầm bảo vệ muội. Hoàng hôn phủ Dực Hầu, nơi ở của tổ mẫu Bảo Thọ Đường. Tổ mẫu, con về rồi đây. Lúc đợi khỏi Tây Môn, Nguyệt Bắc Dực không đi cửa, cứ đợi trèo tường, nhưng dù sao cũng bình an về nhà rồi. Ngũ tiểu thư, quản gia mới của Dược phủ, Quý Ngọc. Ô, Bán Hạ, vừa rồi là quản gia mới được chọn hôm nay, tên Quý Ngọc là tiền tổ mẫu của cháu giới thiệu đấy, ngồi cùng bà nào. Quản gia mới, nhưng rõ ràng hắn là một trong tứ đại kim vệ bên cạnh Nguyệt Bắc Dực, Tập Vũ kiếp trước từng gặp rồi mà. Tiểu muội không biết rồi, hôm nay trong cuộc tuyển chọn quản gia mới, Kim thị vốn muốn trực tiếp nhét người mà bà ta đưa từ Kim phủ đến. Nhưng biểu hiện của Quý Ngọc kẻ xuất sắc hơn, phụ thân bèn giao lại vị trí quản gia mới cho hắn. Thì ra là vậy. Lúc đầu đến nhị ca dọn đến ở cùng tổ mẫu quả nhiên là quyết định đúng đắn. Có tổ mẫu dẫn dắt, không cần ta tốn sức, nhị ca liền nhận ra Kim thị có vấn đề. Kế trước mắt là phải sắp xếp lại sổ sách giả mà Kim thị làm trong những năm qua, chuyển luôn tài sản của phủ Dược Hầu thành sổ sách. Chỉ tiếc tổng quản phòng sổ sách Kim Thành là người của Kim thị. Những năm qua hầu hết sổ sách do Kim thị lập ra đều là số liệu giả. Nếu mình dịch chung thành Kim Thành, nhưng lúc đêm muộn lẻn vào, có lẽ sẽ tìm được sổ sách thật và một vài chứng cứ quan trọng. Tổ mẫu nói chí phải mau chóng đi bẩm báo cho phu nhân. Đáng ghét. Gần đây lão phu nhân không an phận gì cả. Trước tiên là để lão nhị ở cùng với bà ta, bây giờ lại bắt tay với con tiện nhân Bán Hạ kia. Đã biết rõ trong lòng rồi mà hết người đến người khác còn xáo vợ mẹ chồng tốt, đứa còn ngoan trước mặt ta. Nhiều năm như vậy, ta vì phú này mà vất vả, nhưng Dược Hầu lại mãi cứ nhớ không quên tiện nhân Dược Nguyệt Sương đó. Trong lòng lão thái thái vẫn luôn dè chừng ta, nay lại trở mặt với ta. Phu nhân đừng vội, một là không làm, hai là không thôi. Đêm nay đốt cháy phòng sổ sách, tiêu hủy hết tất cả chứng cứ, đẩy lại một tên hạ nhân đi chịu tội là được rồi. Được. Đi nói với Thanh Đại đêm nay dù xảy ra chuyện gì nó cũng không được rời khỏi Tiểu Ngọc Lâu. Vâng. Đêm xuống, phòng sổ sách bốc cháy rồi, mau dập lửa đi. Phu nhân, thư phòng của lão gia cũng cháy rồi. Không hay rồi, tối nay lão gia đến phủ Đan Vương dự yến tiệc, sau khi về nhà sẽ xây khước ở thư phòng. Sao lại như thế? Lão nô cũng không biết nữa, chắc là gió này đang thổi về phía thư phòng nên lửa lan ra rồi. Mau dập lửa đi, lão gia. Nhưng phu nhân, nếu đã ra chết cháy, lão phu nhân và 4 vị huynh muội kia mất đi chỗ dựa, vị trí hầu tước sẽ thuộc về tiểu thiếu gia. Ồ, vị trí hầu tước. Ngũ tứ thư. Phụ thân chúng ta đang ngoài rồi. Lão gia, ngài không sao chứ? Nhà đầu này lại. Phụ thân bị thương ở chân rồi, mau cõng phụ thân về phòng, ta sẽ xử lý chứ. Lão gia ông không sao chứ? Xem ra Kim thị chó cũng rất xấu rồi. Ta cho người chuốt say Kim Thành dịch dung thành hắn. Sau khi tìm thấy sổ sách đen trong phòng sổ sách không lâu, nơi đó đã bị cháy, còn lan ra cả thư phòng. Thành công rồi.
May mà sau đó ta đến thư vọng chăm sóc phụ thân lúc say rượu, nên mới nhân lúc chưa muộn cứu được ông ấy ra ngoài. Phụ thân mau tỉnh lại đi. Xem ra Bảo Thọ Đường có tai mắt của Kim Thị, phải nhanh chóng dọn sạch. Hoàng cung, Phù Dung Điện. Người nói cái gì? Xông vào biển lửa cứu phụ thân mà vẫn bình an vô sự. Dung quý phi, tham tử chúng ta cài cắm được ở dược phủ đến báo tin, tuyệt đối không sai. Ngũ nữ dược hầu này trong tiệc mừng thọ tiền phủ, ta đánh đèn làm chấn động bốn bề, còn được thái tử ban thưởng nữa. So ra Thanh Đại chỉ có hư danh. Khả năng nàng ta mang mệnh Phượng Hoàng càng nhiều hơn. Chỉ là ngũ nữ dược gia này là nhà mẹ đẻ chẳng có căn cơ gì, là năm đó hoàng thượng cũng không hề có chút căn cơ nào, thế nên hậu cung tiền triều cũng không thèm tính kế hắn. Nhưng hoàng thượng lại lật đổ thái tử có hậu thuẫn vững chắc nhất lúc đó, ngồi vững trên Long Tảo mấy chục năm. Quý phi nói chí phải, cưới thê cưới người hiền. Tướng nữ dược gia trước đây vào cung đã gặp rồi, quả thực xinh đẹp nhưng không có đầu óc. Huống hồ Thanh Đại là cháu ngoại của Kim Quốc Công, nếu Hiên Nhi cưới Thanh Đại rất dễ bị kiêng dè, cưới Bán Hạ thích hợp hơn. Tối mai cố gắng để hoàng thượng nghỉ trong cung ta sẽ xin hoàng thượng ban hôn cho Hiên Nhi. Đi chuẩn bị đi, lão nô hiểu, nương nương yên tâm. Ai bôi thuốc thế này? Mấy ngày sau, chân của hầu gia bị bỏng nặng quá. Quách Thế Y. Cũng may tối đó đã đắp băng ngọc sinh cơ cao thượng hạng này. Tiểu nữ Bán Hạ từng học một số y thuật tổ truyền, tối đó là con bé đắp thuốc tạm cho ta trước. Còn cùng với phu nhân chăm sóc ta mấy ngày chưa từng học chợp mắt. Nếu không phải tiểu nữ cứu thì ta đã chết rồi. Đúng là một đứa bé ngoan, mau đi nghỉ ngơi đi. Giao vụ thân ngươi cho bá là được rồi. Phải đấy, mà bảo đầu bếp làm cho con gái ngoan của ta một bát canh bồi bổ. Vậy Bán Hạ xin cáo lui. Lão gia, Nguyên Chí công công đến truyền thánh chỉ. Phụng Thiên Thừa Vận hoàng đế chiếu viết, dược hầu bị hoảng sợ lại bị thương ở chân, đặc biệt ban thuốc cung định cho dược hầu, nghỉ phép nửa tháng cho đến khi hồi phục tỉnh dưỡng thật tốt. Dược hầu ta gửi lời chúc mừng đến ngày trước. Công, niềm vui này từ đâu mà ra vậy? Dược gia ngũ nữ Bán Hạ hiền lương thục đức, là người con có hiếu, cứu cha giữa biển lửa, trẫm đất lấy làm vui, đặc biệt ban hôn phối hôn với tướng hoàng tử Đan Vương, tháng 7 năm sau thành hôn. Khâm thử. Đoan Vương Nguyệt Bắc Hiên. Nhà chúng ta sắp có một vị vương phi sao? Tướng hoàng tử Đan Vương, chả lẽ đúng như lời tiên tri thiên mệnh phượng nữ? Ngũ tiểu thư còn ngay đó đã làm gì, mau tiếp chỉ đi. Thần nữ lĩnh chỉ. Chuyện điện hạ đi Ba Sơn âm thầm điều tra chuyện lén lút tiền, ít nhất nửa tháng sau mới hội kinh. Phải mau chóng truyền tin cho điện hạ mới được. Kiếp trước Đan Vương nổi tiếng ngang ngược bá đạo, hơn nữa còn coi mạng người như cỏ rác. Chỉ vì cơ tiếp không cẩn thận dẫm lên chân hắn mà bị Đan Vương móc hai mắt, chém hai chân luộc chín rồi ép cơ tiếp kia ăn. Người tàn ác như thế làm sao có thể sống hòa thuận bên nhau? Hậu gia, chuyện hôn sự này là do đích thân Dung quý phi cầu xin hoàng thượng, hoàng hậu nương nương đệ khuyên hoàng thượng, cuối cùng mới hạ thánh chỉ. Vâng. Chúc mừng dược hầu Đan Vương phi nhờ công cứu cha trong biển lửa, được gả vào hoàng thất. Phúc phận to lớn thế này, trên đời có mấy người được chứ? Hoàng hậu trước đó Nguyệt Bắc Diệp đang tuyển phi, lại tặng ta Noãn Tuyết ngọc cầm trước mặt mọi người, chắc chắn hoàng hậu hiểu tấm lòng của hắn rồi. Nhưng lần này hoàng hậu lại thuận nước đẩy thuyền, thúc đẩy hôn ước của ta vào Đan Vương, chắc hẳn là muốn Nguyệt Bắc Diệp tuyệt tình với ta. Xem ra hai mẹ con nhà này không hoàn toàn đồng lòng, ai cũng có mưu kế riêng. Sau này ngũ tiểu thư chính là Đan Vương phi, chúng ta phải tôn trọng một chút. Công nói gì vậy? Mời ngài qua sảnh dùng trà. Đúng vậy, đứa bé này không nhận lỗi lễ của công đâu. Cha, Bán Hạ không khỏe, con phải nghỉ ngơi trước đây. Mà đi nghỉ ngơi đi, cả đêm qua không ngủ nhất định đừng để bị bệnh đấy. Kiếp này vì sự thay đổi của mình mà rất nhiều chuyện cũng thay đổi theo. Hy vọng Nguyệt Bắc Dực cũng có thể chấp nhận hiện thực, đừng dây dưa nữa. Đừng ngoảnh lại. Tuy ta không muốn gả cho Đan Vương, nhưng chị nói đến nước này, binh đến tướng trận, nước đến đất lấp. Tiểu thư, lão phu nhân mời người qua đó. Tổ mẫu. Bảo Thọ Đường. Vài vị của tiên phu được vừa công húy trường khanh sang tới Kim Thị gả Bảo Thọ Đường, sáng nay đã bị Vương Mama đuổi đi rồi.
Hạ nha đầu, bọn họ nói con được hoàng thượng chỉ hôn cho Đoan Vương. Tổ mẫu, tuy bán hạ không muốn, nhưng thánh ý thì khó trái. Bán hạ không muốn liên lụy đến người nhà. Hạ nha đầu, con còn thông minh hơn mấy ca ca của con nữa đó. Có một số chuyện nên nói với con rồi. Con có biết mẹ con có thân phận cao quý. Thư Quyền, Thư Nguyệt Sương. Cháu gái chỉ biết mẹ là cô con dâu được nuôi từ bé, theo họ Dược, từ nhỏ được tổ mẫu nuôi lớn, coi như con ruột. Còn lão Thư Vương Thư Quyền là vị vương ác, khác họ duy nhất của Đại Nguyệt, năm đó mưu đồ tạo phản bị chém đầu cả nhà. Tại sao tổ mẫu lại viết tên húy của mẹ con và lão Thư Vương lên mặt sau của linh vị? Và vì sao lại khắc tên mẹ con thành Thư Nguyệt Sương? Bởi vì mẹ con là con gái duy nhất của lão Thư Vương, mà ta chính là muội ruột của lão Thư Vương. Tổ mẫu, người nói sao? Xưa này ca ca ta luôn trung thành với quân vương, tận lực với đất nước, chưa bao giờ có ý định làm phản. Chỉ vì có đạo kinh doanh, giàu có vô cùng lại từ thiện hào phóng được lòng muôn dân, cho nên mới bị ba nhà Tần Kim Đinh ghen ghét nghi ngờ. Năm đó, ba vị quốc công Kim Tần Đinh cấu kết với ngoại địch, lập tức tạo ra chứng cứ giả hãm hại Thư gia. Thế là cả Thư Vương phủ bị chém đầu, ca ca vì bảo vệ ta và con gái vừa ra đời của mình ấy là Nguyệt Sương trốn khỏi thư phủ, bị vạn mũi tên bắn xuyên tim. May mà phủ Thư Vương từng có ơn với phủ Dược hầu, Dược lão thái gia bệnh, bèn giấu ta và Nguyệt Sương ở dưới quê. Đợi tin tức qua đi, ta mang danh ẩn tích, thành hôn với tổ phụ của con, về kinh đô kế thừa nghiệp cha. Tổ mẫu, thì ra trong lòng người còn ẩn chứa một bí mật lớn như vậy. Mẹ của con là hậu duệ của Thư Vương, thảo nào trong tay mẹ lại có báu vật truyền đời như sách y không chữ. Hạ nha đầu, tổ mẫu hôm nay nói ra bí mật để không phải muốn ép con làm gì, nhưng bốn huynh muội các con và ba nhà Tần Kim nên có huyết hải thâm thù, sau này ở kinh thành khó tránh sẽ có giao thiệp, tổ mẫu không muốn các con hồ đồ cả đời. Thư gia bị Kim gia hãm hại, sau đó mẹ con cũng bị Kim thị hãm hại mà chết. Giờ cha con càng bị Kim gia kiểm soát mọi mặt, bây giờ chúng ta sống dưới bóng cửa kẻ thù. Nếu con mượn sức mạnh của Đoan Vương để báo thù thì sao? Mẫu tử Đoan Vương đâu phải hạng soàn, sau này hắn chắc chắn sẽ bị cuốn vào cuộc tranh giành hoàng vị. Tổ mẫu không muốn con nhảy vào hố lửa chôn cả đời ở đó. Vì trả thù mà chôn vùi cả đời sao? Tổ mẫu, thương bán hạ hiểu rõ. Tổ mẫu yên tâm, chuyện hôn ước thái độ của Đoan Vương còn chưa rõ. Huống hồ chỉ cần chưa bái đường, hôn ước này có thể hủy bỏ bất cứ lúc nào. Sợ đại ca, nhị ca và con đều kiên định đứng về phía tổ mẫu. Chúng ta đồng tâm hợp sức, nhất định có thể thoát khỏi sự thống chế của Kim gia, minh oan cho mẹ, ngoại tổ phụ và cả Thư gia. Mấy ngày sau, Kim thị dẫn theo hai nữ nhi và nữ quyến trong phủ đến miếu Bạch Y ở ngoài thành cầu phúc. Nghe nói trong miếu Bạch Y, linh nghiệm nhất chính là Tống Tử Quan Âm và Nguyệt Lão quản lý nhân duyên. Phu nhân, Tứ Tiểu Thư mời đi theo Bần Ni đi bái Tống Tử Quan Âm và Nguyệt Lão. Bần Ni đích thân trợ giúp, sau này Tứ Tiểu Thư nhất định có thể gả vào nhà tốt, sinh ra quý tử. Điện tài thần, tín nữ bán hạ xin thần tài phù hộ kem dưỡng nhan, lô kem dưỡng nhan mới bán chạy, phù hộ tín nữ tiền tài dồi dào. Trước miếu thượng tài ta quỳ lâu không dậy. Tiểu thư, người nói xem đang yên đang lành, sao phu nhân lại nghĩ đến chùa cầu phúc thế này? Làm nhiều chuyện xấu nên chột dạ. Còn một lý do nữa, gần đây ngoại thành xuất hiện thổ phỉ. Bà tôi muốn lấy cái cớ đến chùa cầu phúc này để tìm cơ hội diệt trừ Đoan Vương phi là ta đây. Gì cơ? Rõ ràng người biết phu nhân đang tính kế người, sao còn đến đây? Tương kế tự kế vạch trần bộ mặt giả nhân giả nghĩa của bà ta. Tối nay sẽ có chuyện lớn, Thuật Dược ngươi cứ nghe theo sắp xếp của Hương Trúc. Vâng tiểu thư. Chúc Ngũ tiểu thư cầu gì được nấy, phúc tệ song toàn. Lúc nãy bói phát bệnh, phát tới đây số mệnh Ngũ tiểu thư có kiếp nạn, chi bằng nghe Bần Ni nói một câu. Bạn của Dược Nguyệt Sương, sát tuệ sư thái. Mời sư thái nói. Đá của núi nọ có thể đọ với ngọc, hóa địch thành bạn, vậy mới có thể thoát khỏi khó khăn. Kể ra, nếu thay đổi thái độ với Nguyệt Bắc Dực, hợp tác với hắn, biết đâu lại có thể hủy bỏ hôn ước với Đoan Vương. Đa tạ sư thái nhắc nhở, không để nơi là Nguyệt Bắc Dực cũng không cần kiên dè quá độ, ngươi chính là bán hạ.
Bổn vương đã có ý trung nhân, không đồng ý mối hôn sự này. Tứ hoàng tử Đan Vương, Nguyệt Bắc Hiên. Sao vương gia không tự mình nói với hoàng thượng, thần nữ cũng có quyền quyết định? Hắn muốn hủy hôn, lại không dám nói với phụ hoàng mẫu phi của hắn, vậy nên mới đến đây gây áp lực cho ta, bảo ta làm chuyện khiến hoàng thượng bẽ mặt. Tất nhiên là ngươi nói không tính, hôm nay bổn vương đến là muốn giao dịch với ngươi. Bổn vương muốn cưới tỷ tỷ của ngươi là Thanh Đại về làm trắc phi. Tất nhiên nếu nhường lại vị trí chính phi, tương lai chúng ta sẽ chung sống vui vẻ hơn. Thanh Đại và Đan Vương có tình cảm từ khi nào vậy? Tỷ tỷ là người Đan Vương yêu, bán hạ sẽ không nhiều lời, nhưng Đại Nguyệt coi trọng lễ giáo. Nếu lấy cả tỷ muội ta, e là sẽ bị người ta bàn tán. Vương gia tính để bách tính thiên hạ văn võ bá quan nhìn ngài thế nào, hay là vương gia chí hướng của ngài chỉ có vậy thôi? Ngươi rất đáng tiếc, thần nữ không phải nữ vật nhân, bị vương gia uy hiếp thì sẽ nghe lệnh. Đúng là một nữ nhân nhanh mồm nhanh miệng. Được, muốn gả cho bổn vương đúng không? Đời này làm quả phụ đi. Chẳng trách ngồi thái tử của Nguyệt Bắc Dực lại vững chắc như vậy, trong đám huynh đệ chẳng có một kẻ nào có thể đánh bại hắn. Sao hắn lại may mắn như vậy chứ? Đêm đến, Đan Vương vẫn luôn ở biên giới phía nam. Con và Đan Vương có tình cảm với nhau từ khi nào vậy? Không có gì, chỉ là 1 năm trước, trong tiệc mừng thọ của trưởng công chúa, Đan Vương đột nhiên bày tỏ tấm lòng với con gái, nói trước đây từng có một cuộc gặp gỡ tuyệt vời với con, cậu muốn cưới con. Chuyện lớn như vậy mà sao chưa từng nghe con nói tới vậy? Hôm đó Đan Vương nói chuyện mơ hồ quá, con tưởng ngày ấy chỉ nói đùa, ai ngờ Đan Vương đặc biệt đến ngoại thành thăm con, cũng thật sự quan tâm con đấy. Cộng thêm địa vị của ngoại tổ phụ con, đến dù quý phi cũng phải nhìn con một cái. Mẫu thân nhất định sẽ kéo tiểu tiện nhân đó xuống, nâng con lên làm chính phi của Đan Vương. Mẫu thân chớ trêu đùa con. Phu nhân đã chuẩn bị xong rồi, tối nay người của chúng ta sẽ giả là một tên lưu manh, nhân cơ hội này bắt cóc Ngũ tiểu thư, sau đó hủy sự trong sạch của nàng ta, vứt xác nơi hoang dã. Được, vậy đợi đến lúc nửa đêm nàng ta ngủ say rồi thì hành động. Nhưng mà mẫu thân, ở nơi hoang vu hẻo lánh này, chúng ta có gặp phải lưu manh thật không? Nhà đầu ngốc, có người bảo vệ chúng ta sợ gì chứ? Huống hộ có thổ phỉ ngoài thành yểm trợ thì càng không có ai nghi ngờ chúng ta. Đêm đến, cứu với, có thổ phỉ đến rồi. Bắt sống. Trống không, bị lừa rồi. Mẫu thân cứu con với, bán hạ muốn giết con. Không hay rồi, tứ tiểu thư. Nếu các ngươi đã muốn ta chết thì trước khi chết, tốt xấu gì ta cũng phải kéo theo một cái điểm lưng. Mẫu thân, người phải nghĩ cho kỹ, nếu người ra tay với con, tỷ tỷ sẽ cùng con xuống địa ngục. Tiện nhân, người dám ra tay với tỷ tỷ ruột của mình. Ta có ra tay hay không phụ thuộc vào việc mẫu thân có tha cho ta hay không. Muốn tỷ tỷ chết cùng ta hay tha cho ta lần này, tất cả đều phụ thuộc vào suy nghĩ của mẫu thân. Chuẩn bị xe ngựa, ta và tỷ tỷ cùng về phủ. Còn không mau chuẩn bị xe ngựa, gặp thổ phỉ ở đây rồi, chúng ta mau về thôi. Vâng. Hương trước võ nghệ cao cường sẽ nhân lúc hỗn loạn mà bắt một kẻ mặc áo đen làm nhân chứng sau này. Thực dược ẩn mình trong phòng sát tuệ sư thái trên núi, đợi Kim Thị đi rồi, Hương Trúc sẽ đón cô ấy về phủ. Đi. Chồng không chừa lại ai trong miếu, tuyệt đối không được để lại bất cứ dấu vết nào. Vâng. Đám người Kim Thị thuê về chân đều đi vào quân đội đặc chế. Cũng có nghĩa là rất có thể bọn họ là người trong quân danh. Nhưng quân danh Đại Nguyệt rất nhiều, muốn điều tra từ phương diện này thì khó như lên trời. Nhìn cái gì vậy? Quay người lại. Ngươi bình thường hay giả vờ quá. Ôi! Chuyện gì thế này? Thủ lĩnh, xem ta vừa cướp được một cỗ xe ngựa kìa. Xin lỗi hai vị tiểu thư. Ôi! Chiếc xe ngựa này thuộc về chúng ta rồi. Chẳng phải mẫu thân ta bảo các ngươi đi rồi sao? Mẫu thân cô là cái thá gì? Không ổn rồi, gặp phải lưu manh thật rồi. Đừng chạm vào ta. Ta là tiểu thư của Vũ Dược Hầu, người của Đan Vương. Thủ lĩnh, nghe nói tiểu thư của Vũ Dược Hầu là Đan Vương phi tương lai. Im lặng,
Hung dữ cái gì, ta nói sai chỗ nào chứ? Đúng là oan ra ngõ hẹp. Nguyệt Bắc Hiên cũng có ngày hôm nay. Người này có vẻ quen Đoan Vương, hơn nữa khí chất của hắn không giống một tên lưu manh bình thường. Các ngươi đóng giả là lưu manh lẻn vào nước Đại Nguyệt ta là vì kiếm bảo vật của phượng tộc thượng cổ. Nhưng vì tìm kiếm cả bảo vật mà mất cả tính mạng không đáng đâu. Hay là ngươi muốn phá vỡ cục diện đình chiến giữa hai nước? Tiểu Mạc Bắc Vương. Hắn là Tiểu Mạc Bắc Vương Hô Diên Liệt. Nghe nói hắn cầm kiếm từ năm 3 tuổi, ra chiến trường từ năm 6 tuổi. Sau khi trưởng thành anh dũng vô song, quân đoàn Cô Lan dưới trướng hắn bắt đầu mở ra. Thời đại hoàng kim của bộ tộc Du Mục Mạc Bắc được phụ thân coi trọng. Tuy nhiều lần thua Nguyệt Bắc Dực nhưng vẫn là kẻ thù mạnh nhất của Nguyệt Bắc Dực trên chiến trường. Nguyệt Bắc Hiên, chẳng phải ngươi cũng có lộc riêng, muốn tìm báu vật của phượng tộc để lôi kéo Thiên Cơ Lâu sao? Ta đã sai một câu đưa thư về Mạc Bắc, nếu ta không thể an toàn về nước, sẽ có người dân thư cho phụ hoàng ngươi để dọn sạch những chuyện đó của ngươi. Chuyện báu vật của phượng tộc thượng cổ lưu truyền mấy trăm năm, các thế lực khác nhau âm thầm tìm kiếm, nhưng mãi mãi vẫn không tìm thấy, dần dần cũng lắng xuống. Sao Thiên Cơ Lâu lại nhắc đến chuyện cũ, đã khuấy đảo phong ba tìm kiếm bảo vật này? Hắn lại muốn làm gì đây? Đã hỏi ra, bổn vương đã bảo các ngươi rời khỏi đây an toàn. Có lệnh bài của bổn vương, các ngươi sẽ không gặp trở ngại gì. Một lệnh bài đương nhiên chỉ có thể đổi lấy một mạng người, vương gia chọn đi. Chuyện này... Vương gia, cứu ta, cứu ta! Tiểu Mạc Bắc Vương bị thương không nhẹ, vẫn luôn cố gồng. Bổn vương không bao giờ muốn làm chuyện trái với lòng mình. Ta phải chọn nàng ấy. Đừng sợ. Vương gia! Quả nhiên là anh hùng yêu mỹ nhân. Bây giờ không những có thể khiến bán hạ đau lòng, tuyệt vọng, còn có thể khiến nàng ta mất mạng. Hơn nữa không cần chịu trách nhiệm gì cả, quá tốt rồi. Ta đã biết sẽ có kết cục thế này từ lâu rồi. May mắn thay, ta chưa từng gửi gắm niềm tin vào ai khác. Điện hả? Dẫn Du Mục ở Mạc Bắc có ơn, dân Du Mục ở Mạc Bắc có ơn tất báo. Bây giờ là cứu hoàng tử của bọn họ là cơ hội sống duy nhất của ta. Ta biết y thuật, tin ta đi cầm máu trước đã. Không được, ngươi là người Đại Nguyệt gian xảo nhất, lấu cá nhất, không thể tin tưởng. Nếu còn chậm trễ, hắn nhất định sẽ chết vì chảy máu quá nhiều. Ngược giờ ta đang ở trong tay các ngươi, vì mạng sống ta tuyệt đối sẽ không hại hắn. Để nạn ta chữa đi. Một Cổ. Sắc mặt hắn có màu đỏ khác thường. Sắc mặt hắn có màu đỏ khác thường. Chắc là đột nhiên sốt cao. Còn nữa, vừa nhìn đã biết thiếu niên này nữ giả nam. Nghe đây, bọn ta không có ý bắt cóc ngươi, chỉ muốn có xe ngựa thôi. Vì tiểu huynh đệ này của bọn ta cũng bị thương, chỉ cần có thể chữa khỏi cho hai người họ, ta đảm bảo thả ngươi đi. Quyết định như vậy. Sáng hôm sau. Đây là... Đừng cử động, càng cử động càng đau. Ngươi chưa chết. Ca ca là vị cô nương này cứu ca ca. Nàng ấy hiểu y thuật, cánh tay của huynh là do nàng ấy nói lại. Thuốc của ngươi uống vào sẽ giảm bớt cơn đau. Yên tâm, vì cái mạng nhỏ của ta tuyệt đối sẽ không hạ độc hại ngươi đâu. Ngươi đút cho ta. Ha, thất lễ rồi. Điện hạ đó là thái tử của nước Đại Nguyệt. Chực, Nguyệt Bắc Dực, sao hắn lại đến đây? Tiểu Mạc Bắc Vương đã lâu không gặp. Dược huynh, tứ đệ của huynh vì giành công lao đã dày vò ta thê thảm rồi. Nếu ngươi không nổi giận thay ta, nếu ngươi không trút giận thay ta, ta sẽ không làm đâu. Để nàng ấy ở lại thì các người có thể đi rồi. Được, thái tử chiến thần Đại Nguyệt xưa nay không nói dối, nói được làm được. Việc Bác Dực vẫn như vậy, càng không nói chuyện càng khiến người ta hoang mang. Chúng ta sẽ còn gặp lại. Đa tạ cô nương cứu giúp, y lâu không quên ơn.
Thái tử điện hạ, thần nữ có chuyện muốn báo cáo với người. Thả ta ra, ta có thể tự đi. Thái tử điện hạ, ta là vị hôn thê của đệ đệ ngươi. Ngài đối xử với đệ đệ tương lai như thế, không sợ bị người đời mắng chửi là đại bá ca sao? Đại bá ca? Dĩ nhiên ngoan không chịu thiện trước mắt, hôm nay không chọc hắn nữa. Ta không muốn gả cho Đan Vương, chúng ta liên thủ đi. Giống như Giác Tuệ sư thái nói vậy, việc bắt giật có thể nghe theo lời ta. Ý của ta là không muốn gả cho Đan Vương, cũng không muốn gả cho bất cứ ai khác. Lần này Kim Thị đã tìm người của quân đội giết chết ta. Họ đang đi dạy quân đội đặc chế nhất. Dù là lính thuê riêng hay là binh sĩ bên nào mà ngươi điều động đến làm việc riêng cho, thì đều có thể làm điểm yếu cho thái tử sử dụng. Thị nữ của ta bắt được một tên lính đánh thuê đang trốn ở một cửa hàng dưới quê. Thái tử điện hạ có thể thẩm vấn bất cứ lúc nào. Xài quân đội có thể là tư binh của lão Kim. Nói ra thì gần đây ta đang điều tra vụ án tử xông vào tiền tệ, có manh mối cũng chỉ vào cửa tiệm đứng tên Phủ Kim Quốc Công, chẳng lẽ. Vậy muốn ta giúp muội thế nào? Một, thực hiện lời hứa hợp tác mở y quán, ta sẽ tiếp tục chữa trị cho lâu chủ. Hai là xin điện hạ giúp ta làm ầm ĩ chuyện tình cảm riêng của Đan Vương và tỷ tỷ lên khắp tinh thành. Tất cả mọi người đều biết Đan Vương và tỷ tỷ ta đã tự định chung thân. Chuyện riêng tư của hoàng đệ, chuyện nội trạch phủ dược hầu của đệ, ta không tiện can dự quá mức, nhưng mà có thể xem tình hình mà giúp muội. Ta biết muội muốn lật đổ Kim Thị, nhưng sau lưng cô ta có Kim Quốc Công và Kim Quý Phi, có chắc không? Yên tâm, ta nắm chắc mà. Ngươi đang làm gì vậy? Đã ta cảm giác sai sao? Cảm giác muội dịu dàng hơn nhiều rồi. Bởi vì bây giờ đang bàn chuyện hợp tác. Nhưng nếu như có ngày hôm sau ngươi muốn hủy bỏ khế ước thì cứ nói không sao cả. Huống hộ ta còn đề phòng ngươi đấy. Nếu ngươi dám hãm hại ta, ta tuyệt đối sẽ không nương tay. Ta bắt tay với ngươi không có nghĩa ngươi có thể sàm sỡ ta. Nếu Thái tử điện hạ cũng có ý kiến gì với điều kiện của ta thì xin vỗ tay thề. Không vấn đề gì. Hạ, thật ra ta hiểu ý đồ trong lòng muội, nhưng ta chọn sẵn lòng hợp tác. Vì tiếp xúc nhiều rồi sẽ có một ngày có lẽ muội sẽ chủ động nói ra tại sao muội hận ta. Hạ, hy vọng muội không chìm vào sâu quá. Đầm nước trong kinh phức tạp hơn muội tưởng tượng rất nhiều. Nhưng mà muội yên tâm, ta sẽ mãi mãi đứng sau lưng muội. Muội không chỉ có một mình. Ta cũng muốn phá nhà họ Tần, đó là nhà mẫu hậu mà ngươi kính yêu đấy. Đến lúc đó lời ngươi nói bây giờ còn giữ lời chứ. Ta ở Thái tử điện hạ, Bán Hạ sẽ không làm Thái tử điện hạ và Thiên Cơ Lâu mất mặt. Về kinh thôi. Với tình hình hiện tại hoàn toàn không nhìn ra việc Bắc Dực và Thanh Đại có tình cảm với nhau. Có lẽ lúc này hắn thật lòng đối xử với ta, nhưng ai biết được tương lai sẽ xảy ra chuyện gì chứ. Dù thế nào, đời này ta cũng không muốn nảy sinh dây dưa tình cảm với bất kỳ ai. Dược phủ, Hạ Nha Đậu, cô làm sao vậy? Tiểu thư, có phải người bị kinh động? Người bị kinh mộng được không? Đừng giết ta, mẹ con không muốn chết. Mình đã chuẩn bị đủ mọi cách để đối phó, vốn tưởng rằng tiểu tiện nhân này sẽ vạch trần mình, nhưng nói như vậy là điên hay là... Hạ Nha Đầu, mẫu thân đang ở đây này. Không sao, có mẫu thân ở đây không sao đâu. Đừng có qua đây. Ta sợ đừng có giết ta. Chắc chắn là cô đang giả vờ. Lão xa, giờ Bán Hạ thần trí không rõ, lời nói cũng không thể tin hoàn toàn được, chắc là nhầm thiếp thân với lưu manh rồi. Lão xa, thiếp thân thực sự chưa từng làm chuyện gì tổn thương đến Bán Hạ, huống hộ thiếp thân cũng đã bị thương nặng mà. Phu nhân sao lại đến mức này, đừng để vết thương rất là đấy. Vết thương này không giống xả, vết thương cũng không nhẹ. Kim Thị vì đã thoát nghi ngờ tàn nhẫn với bản thân thật đấy. Người tỉnh táo là dễ nói dối, nhưng những lời nói ngốc nghếch sau khi hoảng sợ đều là tổng kết, vậy mà ngươi lại nói không thể tin được. Thảo nào con nhãi này giả vờ như phát điên, thì đa như vậy sẽ càng đáng tin hơn. Lão xa, người đi thám thính tin tức đã trở về rồi. Nghe nói hôm nay Thái tử điện hạ lại đến thăm dò, thì đa người ở chùa Tẩy Kiếp cũng đang cùng một ruột với Mạc Bắc.
không phải người ngựa chung đường. Kết hợp với bán hạ còn có tình trạng hiện tại của nó, cộng thêm tên quân sĩ xã làm cướp, cả cái kinh thành này ngoại trừ Phủ Kiên Quốc công có năng lực, có lý do làm như vậy ra thì còn có thể có ai nữa đây? Lão gia, ngoại trừ Kim Quốc công có năng lực lớn như vậy, còn có thể là ai nữa? Chuyện này thật sự không liên quan đến nàng chút nào sao? Nàng có dám thề không? Lão gia, nếu ngài cảm thấy tiểu thần câu kết với thổ phỉ, ngài cứ việc báo quan bắt tiểu thần lại. Báo quan bắt nạn. Nếu ta có đủ sức mạnh để tìm được tất cả tổ chứng và chống lại Phủ Kim Quốc công, thì việc gì phải chịu đựng sắp đặt của người khác như bây giờ chứ? Giải tán hết đi, để Hạ Nha Đầu nghỉ ngơi cho khỏe. 3 ngày sau là lễ cập kê của Hạ Nha Đầu, thiệp mời cũng đã phát đi rồi. Mau chóng chữa khỏi cho bán hạ, nếu không chỉ có thể trì hoãn để cập kê thôi. Vâng. Y Phủ, Tiểu Hồ Ly, Tiểu Hồ Y. Trên đường về, Đan đã hẹn với Nguyệt Bắc Dực, chuyện thổ phỉ phải đợi hắn nắm được toàn bộ manh mối rồi mới nói ra. Nhưng để phụ thân có hiểm khích với Kim Thị, làm bà ta tức giận cũng được. 3 ngày sau, Phủ Dược Hầu mở tiệc cử hành để cập kê cho Ngũ tiểu thư bán hạ, đồng thời chính thức giới thiệu bán hạ với mọi người. Sáng sớm trong phủ đã bắt đầu bận rộn, vì để thể hiện hình tượng mẹ hiền của mình, Kim Thị đã cố gắng hết sức. Dược phủ. Ngoài cửa xe ngựa như nước, những ban lại quý nhân được mời đều vì giao tình mà đến tặng quà. Mùi muội bôi nhiều phấn một chút trông mới trắng, nếu không đủ chữ tỷ tỷ vẫn còn. Tiểu Như, nàng ta cố ý bôi nhọn người, biết rõ đây là lễ cập kê của người, còn ăn mặc gây chú ý như vậy. Rõ ràng là muốn lấy mất sự chú ý. Nhịn cơn giận nhất thời, sau này mới được vả mặt thoải mái. Bán hạ, chúc mừng cô đã đến tuổi cập kê. Quận chúa tử tình. Cô xem, kỳ lân tránh tà cũng tượng trưng cho các tường như ý, mây sáng thấy mặt trời. Đúng là đó có ngụ ý. Đa tạ quận chúa, hiếm có dịp ta được tặng món quà như hợp ý như vậy. Cô thích là được. Thật ra món quà này là thái tử Đường huynh nhờ ta tặng cho cô, cho bán hạ. Huynh ấy còn đặc biệt dặn dò ta đừng nói cho bán hạ biết là huynh ấy tặng. Làm phiền Đường muội rồi. Hả? Quận chúa sao không thấy Đinh Sương vậy? Lần trước thi đàn, Đinh Sương mất lễ nghi trước điện, bị thái tử nhắc nhở nên bị giáo úy nữ kinh đô cô lập. Chỉ cần ngươi ghét Đinh Sương, chúng ta sẽ là tiểu muội khác cha khác mẹ. Sợ nàng ta vẫn bị phụ thân cấm túc ở nhà đấy. Thì ra là vậy. Đáng tiếc cho Đinh Sương, e là năm nay không tìm được nhà chồng tốt rồi. Chẳng trách trước đó chuyện Nguyệt Bắc Dực nói, chuyện trong nhà thần tử hắn không tiện nhúng tay. Chuyện riêng của hoàng đệ, chuyện nội trạch phủ Dược Hầu của muội, ta không tiện can dự quá mức, nhưng mà có thể xem tình hình mà giúp muội. Quan hệ của các quyền quý phức tạp, phải duy trì vẻ ngoài hòa thuận. Một thái tử như hắn nếu đích thân ra mặt, chỉ cần nhắc nhở nhẹ nhàng một câu là có thể thay đổi cục diện. Kim Quốc công phu nhân đến. Kim Quốc công, Kim lão phu nhân. Phụ thân, mẫu thân cuối cùng hai người cũng đến rồi. Lâu không gặp, nhà đầu Thanh Đại này ngày càng nổi bật rồi. Hôm nay là để cập kê của bán hạ, người làm mẫu thân như con đúng là vất vả rồi. Mẫu thân, bán hạ là con gái của con, tất nhiên con đương nhiều hơn một chút, vì bán hạ mệt thêm nữa con cũng thấy vui. Con đấy, tính tình tốt còn làm nhục danh tiếng nhà họ Kim ta. Thông gia hạ đến rồi à, mau ngồi đi. Nhà đầu đó chính là bán hạ nhỉ? Người chống lưng cho Kim Thị đến rồi kìa. Tiểu nữ bán hạ tham kiến ngoại tổ phụ, ngoại tổ mẫu. Quý ngài đã viết thư báo cáo cho ta biết những chuyện xảy ra trong phủ dạo gần đây. Nhà đầu này vì tướng mạo bình thường cho nên chủ yếu dùng thuật tấn công tâm lý sao? Hôm nay bác hạ đã đến tuổi cập kê, sau này đã là người trưởng thành, cũng chính là đại cô nương rồi. Phải hiểu chuyện hơn, đừng gây thêm phiền phức cho mẫu thân con. Ngoài tổ phụ yên tâm, bác hạ sẽ không gây thêm phiền phức cho mẫu thân nữa. Vì ta sẽ trực tiếp xé rách bộ mặt giả nhân giả nghĩa của bà ta, hủy hoại thanh danh của bà ta. Đoan Vương điện hạ đến. Cả kinh đô đều biết rồi. Cô và Thanh Đại đồng thời bị thổ phỉ bắt cóc. Đoan Vương đánh lui thổ phỉ, cứu Thanh Đại nhưng mặc kệ cô. Thì ra là chuyện này, có cứu hay không là ở hắn, ta nói gì cũng vô dụng. Trước đây đúng là ta đã từng muốn mượn thế lực của Đoan Vương để trả thù. Nhưng vào đêm mà tiểu mạc Bắc Vương
ép hắn lựa chọn, ta đã hoàn toàn từ bỏ ý định đó. Sao thế được, Đoan Vương là vị hôn phu của cô, về tình về lý đều phải cứu cô, dựa vào đâu mà cũng phải bỏ cô, còn cô cũng cam tâm. Cam tâm hay không cũng chẳng quan trọng, huống hồ nữ nhi cũng chứ, chúng ta sinh ra chỉ để gả cho người khác sao? Lời nàng nói đúng lòng ta rồi. Chúc mừng nàng đã đến tuổi cập kê vị hôn thê. Đa tạ vương gia. Hai vị này giả bộ cũng lười giả bộ. Vương gia, bên ngoài nóng lắm, mời vào uống trà. Đa tạ tứ tiểu thư. Như vậy không hay đâu, muội muội. Nữ nhân đó sẽ không ghen tuông quấy phá chứ. Bổn vương muốn sủng ai, không đến lượt kẻ khác quản. Trước đây từng nghe nói tứ tiểu thư dược xa xinh đẹp, không ngờ lại không biết liêm sĩ như vậy. Làm như vậy với muội một phu tương lai của mình không thấy ổn, không thấy không ổn sao? Đoan Vương vẫn y như xưa tùy tiện như vậy. Con quý nhà mẹ mà, thế lực sau lưng Dung quý phi lớn mạnh, hoàng hậu nương nương cũng phải nể mặt 3 phần ấy chứ. Thanh đại sắp vào tiệc rồi, con mau dìu ngoại tổ mẫu vào đi. Vâng. Còn là hệ thống gì nữa, Thanh đại không hiểu quy tắc gì cả. Bán hả, tiệc sắp bắt đầu rồi, chúng ta lên đài thôi. Vâng phụ thân. Gánh hát đã vào vị trí, kịch hay sắp diễn ra rồi. Ngứa quá, ngứa quá. Chắc không phải mắc bệnh gì đấy chứ. Hả, con lây nhiễm chứ. Con à, con sao thế? Mẫu thân, hôm nay con gái không bôi kem dưỡng nhan của mẫu thân cho, sao mặt lại khó chịu thế này? Nguy rồi. Kem dưỡng nhan là gì, rốt cuộc là chuyện gì? Từ lúc con gái 8 tuổi, mẫu thân đã cho con một loại kem dưỡng nhan, dặn dò con mỗi ngày phải bôi nó, nếu không mặt con sẽ thối rữa. Lão gia, bán hạ từ nhỏ đã bị bệnh ấm mặt, vì thế ta sai y sĩ trong phủ chế ra kem dưỡng nhan. Chỉ cần thoa kem dưỡng nhan lên là không sao. Nào, mau để mẫu thân xem nào. Cuối cùng cũng không ngứa nữa. Quy rồi. Con gái, sao con lại biến thành bộ dạng này? Sao thôn nữ lại biến thành tiên nữ rồi? Xem ra đây mới là diện mạo thật của nàng ấy. Đây là tiết mục đặc biệt mà muội chuẩn bị sao? Trước đây từng nghe mẫu thân nó bán hạ là mỹ nhân, nhưng hôm nay thấy lại vẫn kinh ngạc. Nữ nhân này rốt cuộc đang giở trò gì? Phương gia nhìn tới nhập tâm, đừng mà. Hạ nha đầu, con phụ thân người sao vậy? Mặt con không ngứa nữa rồi, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Con và mẹ con có 6 phần sống nhau, con trổ mã càng đẹp hơn. Nguyệt Sương, quả nhiên đây mới là con gái của chúng ta. Kim Thị, từ khi bán hạ còn nhỏ là bắt đầu tính kế, thật đáng ghét. Phu nhân, đây là chuyện gì vậy? Mẫu thân, người nói mặt con bị bệnh phải bôi kem dưỡng nhan hàng ngày, nhưng giờ con gái vẫn chưa bôi, tại sao mặt cũng không ngứa nữa? Chuyện này, con cũng thấy rồi đấy, với nhan sắc của Hạ nha đầu, nếu không ngụy trang cho con bé ấy, bảo vệ cho tốt, lỡ như bị bọn giặc cỏ cướp sắc đẹp vậy thì Hạ nha đầu sẽ nguy hiểm cỡ nào. Còn đó sao không hiểu nỗi khổ tâm của Quý Nga với Hạ nha đầu thế? Đúng, mẫu thân nói rất đúng. Tiếp thương vì bảo vệ con gái nên mới làm như vậy. Năm xưa mẫu thân của bán hạ bị người ta coi dòm ngó nhan sắc nên mới. Quả nhiên gừng càng già càng cay, một chiêu đổi trắng thay đen hay lắm. Nhưng ta sẽ không để bà lừa gạt như vậy đâu. Phụ thân, ngoài tổ mẫu nói đúng, hơn nữa khách còn đang ở đây, chuyện nhà để sao hẳn nói. Vân giữa giờ con gái đã trưởng thành rồi, sau này sẽ không phải mỗi năm một tai họa nữa. Mỗi năm một tai họa là sao? Mẫu thân biết hết mà, chẳng lẽ mẫu thân không nói cho phụ thân biết sao? Con gái gặp nhiều tai họa ta cũng đau lòng. Con ranh này chắc chắn là cố ý. Đó là lý do tại sao ta đến chùa để cầu phúc cho con gái. Phụ thân là con gái không tốt. Mỗi lần mẫu thân xuống quê thăm viếng, nữ nhi đều gặp chuyện ngoài ý muốn, khiến mẫu thân lo lắng. Năm kia còn trúng độc xích, chút nữa cắn đứt lưỡi. Năm ngoái bị mẫn, nằm liệt giường nửa năm. Năm nay rơi xuống nước nhiễm lạnh, sốt cao không giảm. Nghe thôi đã thấy đáng ngờ rồi. Cũng tức là nói chỉ cần Kim Thị đến thăm, Ngũ Tiểu Thư sẽ xảy ra chuyện ngoài ý muốn. Nó không liên quan đến Kim Thị có ma cũng không tin. Bán hạ đáng thương. Được rồi, có nhiều khách ở đây như vậy, nói mấy lời vô nghĩa đó làm gì? Cắn câu rồi. Con gái chỉ còn muốn phụ thân hiểu lầm mẫu thân thôi. Bộ dạng của Ngũ Tiểu Thư khiến người ta đau lòng.
Ngũ tiểu thư chắc chắn bị ức hiếp không ít, tội nghiệp quá. Nghe nói chuyện thổ phỉ ngoại thành trước đó cũng rất kỳ lạ. Rơi xuống nước là chuyện gì? Tại sao đường thuốc của con không nói cho ta biết? Bán hạ, ngươi dám nói ra ta sẽ phế ngươi. Không sao, không sao. Hử? Lão xa, tiểu thư bị Thanh đại tiểu thư đẩy xuống hồ. Cái gì? Tên cẩu nô tài nhà ngươi, còn dám nói bậy một câu ta sẽ xé rách miệng ngươi. Trước giờ Tứ tiểu thư luôn cho người ta thấy bộ dạng dịu dàng, xinh đẹp, yếu đuối, thì ra lại ác độc địch lạc như vậy. Đây không phải là bộ mặt thật của nàng ta đấy chứ. Tứ tiểu thư. Lão gia, chuyện này đến vợ chồng Đường lão gia dưới quê đều biết. Nếu lão gia không tin có thể viết một bức thư hỏi là sẽ biết ngay. Chủ tử nói chuyện, đâu đến được tiện tiền như ngươi xen miệng vào. Người đâu, vả miệng 100 cái. Vả miệng 100 cái, vậy không phải là đánh cho miệng người ta tàn phế luôn sao? Sao hôm nay mẫu thân như biến thành một người khác vậy? Mẫu thân, người muốn đánh thì đánh bán hạ đi, đừng đánh thực nhược. Kim Quý Nga, người chơi trò cười hôm nay chưa đủ hay sao? Người còn muốn thế nào? Lão gia, lời này của ngài là có ý gì? Có ý gì lòng ngươi tự biết. Sao có thể trùng hợp như vậy được? Hàng năm đúng lúc ngươi đi thăm hạ nhà đầu con bé lại xảy ra chuyện ngoài ý muốn. Dược hầu gia, trước mặt nhiều người như vậy, trước mặt nhiều hân quý kinh thành như vậy vu cáo con gái Kim gia ta, ngươi cảm thấy Kim gia chúng ta dễ bắt nạt à? Sao con để dám? Với lại chuyện hôm nay nhất định phải điều tra rõ ràng. Những gì đã xảy ra hôm nay đủ để Kim gia và mẹ con Kim thị nghẹn họng một phen rồi. Dừng ở đây thôi. Xem ra Kim Quốc Công muốn ra tay vì con gái và cháu gái rồi. Phủ Dược Hầu và Lễ Cập Kê xảy ra những chuyện này, khách mời cũng tự biết mình, lần lượt cáo từ rời đi. Qua chuyện này, danh tiếng của Kim thị giảm sút nặng nề. Những phu nhân quyền quý đó sau lưng đã bàn tán một lượt về Kim thị. Lòng dạ Bồ Tát của Kim thị đều là giả vờ. Nhìn thủ đoạn đó chúng ta chẳng ai bằng. Uổng công, trước đây ta còn cảm thấy bà ta đối xử với mấy đứa trẻ như con ruột của mình. Tâm cơ thâm sâu, chém giết cũng gọn gàng, hại ba thiếu gia Phủ Dược Hầu thành phế vật, còn hãm hại nha đầu bán hại như vậy. Ta thấy là do cả nhà họ tính kế, ai mà không biết lòng dạ độc ác của Kim Quốc Công chứ. Phòng Kim thị, chỉ là một tiểu nhà đầu mà có thể ép ngươi đến bước đường này, đúng là mất mặt Kim gia ta. Phụ thân. Nữ nhi thực sự không ngờ tiểu tiện nhân đó lại mưu mô đến mức này. Suy cho cùng vẫn là khinh địch, chịu thiệt rồi. Lão gia nói cho cùng thì giả tâm và khả năng bẩm sinh của quý gia nhà chúng ta đúng là đáng tiếc. Nếu không phải là lúc đó cố chấp gả cho Dược Hầu mà là vào cung cùng muội muội của con bé, thì có lẽ bây giờ đã là hoàng quý phi rồi. Nếu người nam là Nam Nhi thì trên triều đường hẳn đã có thành tựu lớn, nhưng giờ lại trở nên thế này. Sợ Kim gia ta ngoài con trai Huyền Sâm của ngươi và tiểu hoàng tử trong cung ra thì còn hy vọng gì nữa? Tự ngươi giải quyết đi. Con gái ạ. Lạ tiện nhân đó. Tiểu viện Phong Ưu, người dám ngang nhiên chống đối ta. Còn tiện nhân này, còn muốn trở mặt để đấu với ta sao? Đã biết rồi thì cần gì phải hỏi nữa. Từ Kem Dưỡng Nhan lúc đầu tai nạn bất ngờ suýt chết hàng năm, cho đến khi về kinh, trên đường xe ngựa bị hoảng sợ, bị Trừ Ngân Lượng còn bị ám sát trong chùa. Rốt cuộc là ta chống đối bà hay ả mẹ kế như bà muốn dồn ta vào chỗ chết? Nếu đã vậy thì đừng trách ta ra tay độc ác. Bà ra tay độc ác như vậy cũng đâu phải là chuyện ngày một ngày hai. Cái chết của mẹ ta bà không thoát khỏi liên quan, thù ta tất nhiên sẽ báo. Hơn nữa phương thuốc 10 năm nay của nhị ca, chuyện tam ca cá cược ở Thần Nữ Cát, san hô đỏ và thương nhân Mạc Bắc. Mẹ kế, bà gà bẫy đâu chỉ mỗi hai mẹ con ta. Ha ha ha, đúng là ngựa non hấu đá, chỉ dựa vào ngươi mà đòi báo thù. Không ngại nói cho ngươi biết, mẫu thân của ngươi là do ta giết đấy. Người nhiều lần hại ngươi cũng là ta. Vậy thì sao chứ, ngươi có chứng cứ không? Tất nhiên ta biết bà có chỗ dựa vững chắc là Phủ Kim Quốc Công có tư cách để hống hách. Cho nên ta phải chờ cơ hội lật đổ Kim gia. Ngươi nên nghĩ cho kỹ trước làm sao để nhặt xác ba ca ca của ngươi đi. Tam ca, lần này huynh nghe rõ rồi vẫn còn chấp mê bất ngộ sao? Đây là ả mẹ kế, đối xử tốt với huynh còn hơn cả con ruột bà ta trong lòng huynh đấy. Mẫu thân, sao bà ấy có thể như vậy được? Tại sao? Vì ba ca ca không chết, vị trí hậu tước sẽ không đến được con trai Huyền Sâm của bà ta. Chiều hư huynh đến mức vô học đó.
Khó không phải là yêu thương mà là hãm hại, cố ý muốn nuôi Khuynh thành kẻ vô dụng. Đây là 100 lượng, đừng nói với phụ thân con nhé. Mẫu thân là người cưng chịu con nhất. Lòng người khó dò, đệ cũng nên tỉnh lại rồi. Ta... Chỉ đã không ngờ cái chết của mẫu thân cũng có liên quan đến bà ta. Mẹ kiếp, ta phải giết bà ta. Người qua lại đây cho ta. Đừng cản ta. Nhị ca. Nhị ca huynh không sao chứ? Dược thương thuật. Người lỗ mãn rào điên như vậy sẽ hại các hậu phủ đó. Vậy phải làm sao? Chẳng lẽ chúng ta không làm gì sao? Vậy phải làm sao? Chẳng lẽ chúng ta không làm gì sao? Tiến từng bước có thể dụ đoán ra khỏi hang hay rút củi dưới đáy nồi, kiểu gì cũng khiến Kim Thị lộ ra sơ hở. Thù hận càng sâu thì càng phải trả thù bằng lý trí. Ta hiểu rồi, sau này ta sẽ không lỗ mãn nữa. Cái tính nóng nảy của ngươi phải sửa đi mới được. Kể ra thì bệnh ho của nhị ca đã đỡ nhiều rồi, cũng nên thay phương thuốc giúp nhị ca đứng lên lại. Dù sao nhị ca cũng đến tuổi thành thân, muốn hồi phục cũng gần nửa năm, không thể chậm trễ thêm nữa. Lương Khương công tử đúng là như lời đồn anh tuấn duyên dáng, tiếc là sức khỏe không tốt còn không đứng vững được. Phải đấy, nghe nói năm nay cũng chưa nói đến chuyện thành thân, dược hầu cũng rất ít khi để hắn tham dự yến tiệc. Quả nhiên có đẹp hơn nữa cũng không thể làm nên trò trống gì. Trong để cặp kê, nhị ca tham dự không lâu đã về rồi, chắc là đã nghe không ít lời đồn nhảm nhí nhỉ. Tiểu muội. Tiểu muội, hiện tại xem như chúng ta trở mặt với Kim gia rồi, nhưng dù sao Kim thị vẫn đang quản lý sổ sách, nhất định sẽ nghĩ đủ mọi cách để trả thù dược phủ. Nhị ca yên tâm, muội tự có diệu kế. Kim thị chắc chắn sẽ dùng tiền để áp chế phụ thân, tiếp theo chính là lúc đỏ tiền tài rồi. Sáng hôm sau, từ đường dược phủ, vì tứ tiểu thư thất lễ trước mặt mọi người hơn nữa còn qua lại gần gũi với Đan Vương điện hạ nên bị lão xa phạt quỳ cả đêm. Sau lễ cặp kê là thế lực trong phủ sẽ phải phân chia lại, sau này chúng ta phải thông minh một chút. Thanh Nhi, mẫu thân nói con nghe, dù sao con tiện nhân bán hạ kia cũng là vị hôn thê của Đan Vương. Dù Đan Vương đối xử với con tốt thế nào, nếu qua lại với Đan Vương thì chỉ được phép âm thầm, không được lộ mặt trước dân chúng, nếu không sẽ bị người khác chê cười. Mẫu thân con gái nhớ rồi. Nhưng con vẫn phải nắm chắc trái tim của Đan Vương, con tiện nhân này và Đan Vương định hôn ước cũng là chuyện tốt, điều này có nghĩa là nó và thái tử không có khả năng nữa. Vì vậy con phải cố gắng hơn nữa đó, với thái tử đó. Hai hoàng tử có thế lực lớn nhất trong triều đều bị con nắm giữ, vậy tương lai ngồi lên ngôi hoàng hậu sẽ vững chắc rồi. Nhưng thái tử điện hạ chưa từng nhìn thẳng vào con dù chỉ một lần. Huống hồ, nếu Đan Vương phát hiện con gái có ý với thái tử, há chẳng phải sẽ nổi giận sao? Đứa trẻ ngốc, con cẩn thận chút không phải là được rồi sao? Chuẩn bị hai tay là không sao, sai đâu. Lúc xưa có không ít người quyền quý theo đuổi mẫu thân lại khăng khăng muốn gả cho người cha vô dụng của con, dây dưa cả đời con không thể dẫm vào cái xe đổ đó nữa. Mẫu thân, lễ cặp kê thành như vậy, người và phụ thân cũng bất hòa rồi. Sau này chúng ta ở dược phủ biết tính sao đây? Ông ngoại của con vẫn còn phụ thân, con không dám bỏ ra đâu. Ngày tháng sau này vẫn phải sống tiếp. Trong lòng ta đã có kế hoạch. Vào thu, trang viên tổ mẫu ở ngoại ô hoàn thành. Ngũ tiểu thư, 100 mẫu ruộng ở trang viên của lão phu nhân đều được trồng lương thực. Tuy năm nay thu hoạch bình thường nhiều sao cũng có lời. Vương quản sự. Còn 3 cửa hàng trong trấn đều kinh doanh trà, tuy không kiếm được bao nhiêu tiền nhưng ít nhất cũng không lỗ. Người xem. Trong lòng ngươi chỉ cần chút lợi nhuận này là được sao? Tiểu thư, lão phu nhân nói rồi, chỉ mong ổn định chứ không mong có lời. Chỉ cần trang viên cửa hàng có thể duy trì, không rơi vào tay kẻ khác là được. Thì ra là vậy. Chẳng trách Kim thị nắm giữ tất cả của Dược Sa, chỉ riêng không tính kế tới ruộng đất và cửa hàng của tổ mẫu, thì đây là bà ta thấy không chiếm được lợi ích gì. Ngươi làm theo kế hoạch trên bản vẽ đi. Nửa tháng cải tạo xong 100 mẫu ruộng phiền nhiêu đó cho ta. Tiểu thư, đây là nhà kính lớn có thể trồng rau củ quả vào mùa đông. Các quyền quý xây nhà kính đều là trồng hoa cỏ quý giá để đến tham quan vui chơi. Ngũ tiểu thư muốn trồng rau. Tiểu thư, rau củ cũng chẳng đáng bao nhiêu tiền, phí xây dựng nhà kính là rất lớn. Hơn nữa mấy trăm mẫu ruộng xây một nhà kính thì phải cần bao nhiêu củi để đốt, không đốt được cũng không đốt nổi.
Tiểu thư trồng đâu mà lại có nhà kính rộng thế này, thật lãng phí, thật xa xỉ. Trước đây trong trang viên không làm những chuyện này. Trương Thẩm, ngươi đang chất vấn quyết định của ta. Giọng điệu kỳ quặc của Trương Thẩm là không những không phục sự quản giáo của tiểu thư, mà còn càng không phục chỉ thị của lão phu nhân. Không dám, lão nô không dám. Nay ta là người quản lý, tất cả quy tắc đều phải nghe theo ta, đừng bao giờ để ta nghe thấy những câu như trang viên này trước đây là như thế nào. Vương quản sự sau này có kẻ lười biếng, cá cược, uống rượu đánh nhau, cãi nhau, không nghe quản giáo, không tuân theo quy tắc, lập tức phái người về bẩm báo với ta. Nếu ai vi phạm, thông qua điều tra của ta, cái mặt xà nua của kẻ đó có 3-4 đời cũng không tử nổi. Vấn đề về bạc ngươi không cần lo, ngươi chỉ cần làm theo lời ta nói. Tiểu nhân tuân lệnh, tiểu nhân sẽ xây dựng trong nhà kính cỡ lớn này trong vòng nửa tháng. Không chỉ xây dựng nhà kính, còn phải cải tạo 3 tiệm trà thành tiệm lương thực, sau này buôn bán lương thực. Vâng, làm cho tốt, cuối năm nhất định sẽ thưởng cho mỗi người một khoản. Người nghiêm túc làm việc sẽ được thưởng nhiều hơn. Vâng, tiểu thư nói gì nô tài cũng sẽ làm theo lời tiểu thư nói. Phường nhộn, tiệm trà. Tiểu thư, lợi nhuận của việc kinh doanh lương thực không nhiều hơn tiệm trà đâu. Nếu đã là cùng một loại, một chín một mùi thì cần gì phải đổi chứ. Giờ cuối năm ngươi sẽ biết, chăm chỉ học hỏi, xem ta tích của hồi môn cho ngươi thế nào. Ta, ai thèm gả chồng chứ, ta muốn đi theo tiểu thư cả đời. Tuy bây giờ ta dựa dẫm Thiên Cơ Lâu, nhỡ nước Đại Nguyệt dù có gia cảnh thế nào, cũng phải cúi đầu trước hoàng thượng. Không đâu sao, phía Nam sẽ có một trận nạn côn trùng. Sớm tích trữ lương thực, đến lúc đó hiến lương cứu nạn cho kinh thành, hoàng thượng nhất định sẽ coi trọng Dược Sa ta. Nếu Dược Sa được hoàng thượng nâng đỡ thì sẽ có hy vọng ngang vai với 4 gia tộc lớn ở kinh đô. Trùng hợp quá Ngũ tiểu thư. Đây là dung mạo thật của muội ấy. Ồ, Thế tử điện hạ, thảo nào vẻ đẹp của đồ ngốc này truyền khắp hoàng cung rồi. Đã viết xong dược thiện mới của lão lâu chủ chưa? Xong rồi ta sẽ để trà hương cư, ngươi phái người đi lấy là được. Ồ, cây trăm này của muội đẹp đấy. Ngoan ngoãn nghe người khác nói đi chứ. Theo ta đến thần nữ Cát ngồi chơi đi, ta đưa muội đi gặp một người để bàn chuyện làm ăn. Thần nữ Cát, nơi như vậy sao ta có thể vào được? Chỉ cần cái trang là được. Thần nữ Cát, chính vì không thể mất đi ân huệ và tình yêu của hiền muội. Kịch Hoàng Mai, nữ phò mã. Đối đầu với cha huynh, ta không muốn hủy hôn. Chỉ sợ nhân duyên tốt sắp thành bong bóng rồi. Sống chết không thay lòng, sống chết không thay lòng. Gió mát trăng thanh, làm chứng tách đôi một cặp ngọc kỳ lân thành đôi, người thành cặp. Nếu có hai lòng trời đất không dung. Hiện muội tặng ta ngọc kỳ lân, thấy vật này như thế muội vậy. Nguyệt Bắc Dực đúng là phí bao công sức, tìm đâu ra nhân vật có tướng mạo giống hai người bọn ta thế này. Rốt cuộc hắn muốn làm gì? Khuyên hiện muội bình thường đánh đổi đừng xuống dưới lầu, kẻo kế mẫu ở độc ác ức hiếp. Ồ, ha, ta đã gửi gắm những lời khó mở miệng qua lời thoại của hai nhân vật này để nói cho muội nghe rồi. Vở kịch này thế nào? Không nở đến cũng phải nở, không xa được cũng phải xa. Đây mới là người khóc nhìn kẻ khóc, người đau lòng tiện kẻ đau lòng. Vở kịch này hay đấy. Nguyệt Bắc Dực, ta biết ngươi muốn truyền đạt điều gì với ta, nhưng kiếp này cho dù ngươi có dịu dàng đủ cách cũng không thể làm tan chảy băng trong lòng ta. Thái tử điện hạ, không phải ngài nói muốn giới thiệu cho ta một người sao? Giọng điệu của muội ấy tuy xa lạ nhưng lại dịu đi một chút. Hắn sắp đến rồi. Ở đây, hiền đệ không cần gọi thái tử, có thể gọi ta là thiếu lâu chủ. Tất nhiên gọi Dực ca ca càng tốt. Đúng rồi. Chuyện gì? Đây là bánh sữa bò hồi nhỏ muội thích ăn nhất đó. Nữ đông xã Nam phải chú ý chi tiết, nếu không sẽ bị lộ mất. Nam nhân uống trà như thế này, ta dạy muội. Đa tạ thái tử nhắc nhở. Khó quá đi mất. Đúng rồi, đám giả dạng thổ phỉ ở miếu Bạch Y và cả manh mối về xài quân đội gần đây có tiến triển gì không? Làm sẽ có chuyện nhanh vậy. Sự thật về chuyện đó có thể gây chấn động toàn bộ giới quý tộc trong kinh thành.
biết cũng không có ích gì, vẫn nên bảo Hạ Hạ tránh xa những chuyện đó thì hơn. Kim sa ta lật đổ thầy muội ấy là được rồi. Trở lại chuyện chính, lâu chủ đã công nhận y thuật của muội. Sau này muội có thể hợp tác với Thiên Cơ lâu rồi. Bái kiến Ngũ tiểu thư tại hạ Vật Vong Tâm. Vật Vong Tâm các chủ thần nữ cát cấp cao của Thiên Cơ lâu. Mùi phấn hoa nồng quá. Người này chắc là nam nhân, nhưng tướng mạo và dáng người thực sự là nam nữ khó phân. Thật, Vật Vong Tâm là một tướng tài giúp ta việc mở rộng sản nghiệp của Thiên Cơ lâu khắp 9 nước. Người trong giang hồ gọi hắn là Bàn Tính Vạn. Chuyện hợp tác mở y quán sẽ do hai người bàn bạc, muội gọi hắn một tiếng Vật huynh là được. Ngũ tiểu thư thì e ngại thân phận thì sau này chỉ có thể nữ đóng xã nam hành nghệ. Xin hỏi sau này nên xưng hôn thế nào? Lúc ngồi khám ta sẽ dùng tên Diêu Tân, sau này gọi ta Hiền đệ là được. Hành lễ có phong thái nam nhân, làm quen khá nhanh. Lúc nhỏ muội thường rủ ta cùng chơi trò đóng giả nam nữ. Hạ Hạ, những chuyện này muội còn nhớ không? Hạ Hạ đã thay đồ nam nhi đến được giật ca mặc váy rồi. Ngồi, nghe thiếu chủ lâu nói, Hiền đệ cũng muốn bán một số sản phẩm có liên quan đến dưỡng nhan. Đúng thế. Dòng kem dưỡng nhan này trước đây bán được 2 đợt ở Đô Kinh, thu về phản hồi rất tốt. Không biết hai vị có nghe nói đến không? Ồ, thì ra bình tiểu bảo là do Hiền đệ làm ra, cái này rất nổi tiếng trong giới quý nữ ở Kinh Thành. Thiếu lâu chủ ngày nhặt được bảo vật rồi. Ồ, mấy chuyện bán tốt hay không này phải để mắt thấy mới được, không thể chỉ nghe một lời của Hiền đệ được. Vô gian bất thương, tên Vật Vong Tâm cũng rất tính toán, không được chủ quan. Đồ ngốc, xem muội có thể đấu được mấy hiệp với con hồ ly này. Ngoài chuyện này ra, ta còn muốn quảng bá dược thiện và canh mỹ nhân. Bây giờ càng lúc càng lạnh, mở cửa hàng bán canh nóng để làm ấm bụng cũng được đó. Dược thiện là một cách hay, lâu chủ cũng đang dùng. Hai vị, canh mỹ nhân này là để ngâm chứ không phải để uống. Hả? Canh mỹ nhân là dùng thuốc đông y, hoa tươi và sữa tươi chế thành nước tắm có công dụng khác nhau, có thể tắm xong ngâm mình bảo dưỡng. Thuốc tắm khác nhau sẽ có công hiệu khác nhau, không chỉ dưỡng nhan làm đẹp mà còn tăng cường sức khỏe, trị bệnh. Ví dụ như người mệt mỏi chỉ cần ngâm nửa canh giờ, ra ngoài sẽ cảm thấy nhẹ nhàng, thoải mái, không còn mệt mỏi. Hiền đệ thật sự có chuyện thần kỳ như vậy sao? Đương nhiên là thật, trước khi canh mỹ nhân khai trương, Vật huynh có thể thử hiệu quả trước, thử thì sẽ biết thôi. Nếu miễn phí thì đương nhiên phải đi rồi, còn chỉ có ta đi, cô nương của nữ thần các này đương nhiên cũng nên đến ủng hộ Hiền đệ, chiếm hợi của ngươi. Xem ra Hiền đệ nhắm vào mục tiêu trở thành người giàu nhất Đại Nguyệt nhỉ? Đâu có, sao có thể so với thiếu lâu chủ chứ? Chỉ cần mở bán canh mỹ nhân vậy chắc chắn sẽ kiếm được đầy tiền, còn có thể phối hợp với bán loại kem dưỡng nhan như ta tự chế, hiệu quả sẽ tốt hơn. Trước đó, lão lâu chủ có dặn dò bảo ta tìm cơ hội tác hợp thiếu lâu chủ và Ngũ tiểu thư. Bầu không khí hiện tại khá tốt nhỉ? Kể ra thì lúc trước từng có tin thiếu lâu chủ sắp đại hôn. Hiện giờ vẫn đang chuẩn bị sao, cần ta giúp gì không? Thật ra ai mà gả cho thiếu lâu chủ của bọn ta thì đó là phúc lớn lắm đấy. Thiếu lâu chủ của bọn ta. Đáng tiếc ta thích nữ nhân. Thế ừ. Hiền đệ, câu này không thể nói bừa được. Thế này đi, chúng ta tính phân chia lợi nhuận của canh mỹ nhân trước đã. Hiền đệ chỉ phụ trách cung cấp công thức, tham gia một phần kinh doanh, còn Thiên Cơ lâu chúng ta phải phụ trách chọn địa điểm, trang trí cửa hàng, còn phải phụ trách vận chuyển, kéo khách và điều phối tổng thể. Vậy nên cuối cùng chắc là 1-9. Tên Vật Vong Tâm này đúng là vô cùng gian xảo. Cơm ngon không sợ nguội. Ta vô cùng tự tin về sản phẩm của mình. Tất cả những thứ này sẽ trở thành trào lưu được ưa chuộng tại Kinh Thành. Đổi nơi khác hợp tác ta vẫn có thể kiếm tiền như thường. Thiên Cơ lâu mới thiệt thòi. 1-9, chết cũng không nhược, không bàn nữa. Người tạm là được rồi. Lấy 4-6 đi, Hiền đệ 4, Thiên Cơ lâu 6. Được, thứ ta muốn chính là 4-6. Thiếu lâu chủ thanh cao, thiếu lâu chủ giỏi quá. Vật Vong Tâm ta hành tẩu trong thương trường nhiều năm, chia 4-6 đúng là một nỗi nhục lớn.
Mùi này là vật vô tâm trúng độc nặng như vậy ư? Độc ăn mòn, ngươi trúng độc à? Sao hiền đệ biết? Trên người ngươi có bôi một lớp phấn thơm dày để che đi, nhưng ta vẫn ngửi thấy mùi thịt thối rữa nhàn nhạt. Trúng độc đã nặng, phải nhanh chóng chữa trị nếu không sẽ nguy hiểm đến tính mạng. Đây là thiên hạ đệ nhất kỳ độc, ngươi có biết cách giải không? Biết, giải được. Hiền đệ, độc ăn mòn, ngươi có thể giải sao? Giải được thật, thật không vậy đừng lừa ta. Nếu không tin ta thì thôi vậy. Nếu hiền đệ có thể cứu ta một mạng, ta sẽ không quên, đời này nhất định sẽ báo đáp. Còn là thể thống gì nữa? Nói ra thì, ngươi trúng độc là vì lúc thu mua dược liệu, ngươi cứ muốn soi lòng một văn tiền với trang chủ hơn 80 tuổi của Dược Vương Trang. Trang chủ muốn dạy dỗ người một trận. Thì ra tử huyệt của bạn tính vàng là tham tài sợ chết, vậy thì dễ xử rồi. Báo đáp không phải chỉ nói miệng thôi đâu. Tiền khám bệnh của ta cao lắm đó. Vạn lượng hoàng kim, giảm giá cho ngươi 1000 lượng hoàng kim. Cái gì? Ngươi bán ta đi, cũng không đáng số tiền này đâu à. Tiền quan trọng hay mạng quan trọng? Mạng quan trọng hơn tiền, có tiền mà không có mạng cũng là vô ích. Nhưng bị người khác chiếm hời còn khó chịu hơn là chết đấy. Chỉ cần giữ được mạng, ta sẽ hiếu kính với ngươi 1000 lượng hoàng kim, chia thành 10.500, chia thành 10.000 năm trả dần. Được rồi, mau để ta xem thương thế. Trước đây từng tìm rất nhiều danh y, họ đều bó tay hết cách, cũng từng muốn chém đứt cánh tay này. Nhưng độc đã ngấm vào máu từ lâu, cho dù ta chém đứt cánh tay trúng độc, độc ăn mòn này cũng sẽ lan ra khắp cơ thể. Đúng là như vậy. Việc giải độc đang cấp bách, không được chần chừ thêm giây phút nào. Mau chuẩn bị đi, hôm nay phải giải độc một lần đã. Mặc dù là hành y, nhưng mùa ấy không biết nam nữ thượng thủ bất thân sao? Nửa canh giờ sau, dùng phương thuốc trên sách y công chữ, cuối cùng cũng chỉ áp chế được độc trong cơ thể vật vong tâm. Sau này phải tắm thuốc, xong thuốc, độc tính mới có thể từ từ giảm bớt. Diêu công tử! Lúc bán hạ nữ, cải trang thành nam nhân tên giả là Diêu Bang. Đây chẳng phải là một trong tứ đại mỹ nhân của thần nữ cát sao? Nếu hiện đệ đã thích nữ nhân vậy vì huynh sẽ thỏa mãn đệ. Ai có thể được hiện đệ của bổn công tử trọn trúng chứ? Lệnh bài của Thiên Cơ Lâu này sẽ là của người đó. Người ta bán nghệ không bán thân, sao lại vì một lệnh bài mà không lưng chứ? Công tử, Nguyệt Nhi giỏi đánh đàn, có muốn Nguyệt Nhi gãy một khúc cho công tử không? Đây là lần đầu tiên ta nhìn thấy một tiểu gia anh tuấn như vậy, còn đẹp hơn cả nữ nhân. Công tử, bài thơ trên đàn này không biết công tử có thể nối được không? Công tử, để đây là ảnh múa theo minh đăng cho công tử ngắm nhé. Cái tên Nguyệt Bắc Dực này đúng là không thể dễ dàng chọc vào hắn được. Không ngờ một công tử lại là một quân tử đạo mạo. Này, đừng sao mong ta, đừng có cởi quần áo của ta, chỗ đó không được chạm vào. Này, quân tử động tay, không động khẩu, không được hôn ta. Không đúng, tay cũng không được cử động. Ngươi sợ vào đâu đấy? Dừng tay lại, ta không thích nữ nhân được chưa? Ngươi là Đoạn Tụ. Dù sao thì ta cũng không thích nữ nhân, mời các vị về cho. Mỹ công tử thích nam nhân, dù chúng ta có dùng hết khả năng của mình cũng vô dụng thôi. Chẳng lẽ hắn thích thiếu lầu chủ? Thiếu lầu chủ lại đích thân xử lý chuyện của Diêu công tử, quan hệ của hai người này chắc chắn không đơn giản. Chẳng trách vật các chủ của chúng ta còn phải làm việc cho Diêu công tử, thật chật chật. Nguyệt Bắc Dực, người đợi đó cho ta. Mấy ngày sau, tiểu viện Phong U. Tiểu thư, người đây là... Gần đây thay thuốc cho nhị ca đã khỏe hơn nhiều, có thể thử đi bộ rồi. Ta muốn đích thân làm cho một cây gậy để tặng cho huynh ấy. Tại sao lại trở mặt với Kim Thị chứ? Đại ca, che giấu bản thân mới là cách bảo vệ tốt nhất cho muội. Lộ vẻ sắc bén sẽ gây họa cho muội, muội không hiểu sao? Vâng, nô tỳ ra ngoài canh giữ. Tiểu muội, muội có biết công khai chống đối Kim Thị, có lẽ Kim Thị tạm thời không làm gì được muội, nhưng nhất định sẽ ra tay với Lương Khương và Thương Thuật. Đại ca giả vợ 10 mấy năm thì sao nào? Huynh có đạt được mục đích của mình không? Dù chỉ một chút xíu. Đúng vậy, ta ẩn nhẫn che giấu 10 mấy năm, muốn một mình gánh vác, che chở cho muội muội và đệ đệ, không để họ gặp nguy hiểm. Nhưng đã nhiều năm trôi qua cũng không có tiến triển gì lớn.
Chẳng lẽ nhiều năm như vậy là ta sai sao? Đại ca, che giấu sự sắc bén của mình là dĩ nhiên là tốt. Nhưng mãi mãi ẩn giấu tài năng sao có thể tăng tiến nói gì đến báo thù. Trước kia còn nhỏ, không giấu được cũng không được. Không giấu cũng không được, nhưng bây giờ đã trưởng thành rồi có gì phải sợ chứ. Nếu ta dám làm nhất định là đã nắm chắc tuyệt đối, phải đập đi xây lại. Hồi... Lần này tuy tiểu muội trở mặt với Kim Thị, nhưng đúng là lần đầu tiên Vi huynh cảm thấy có hy vọng trả thù. Trước đây ta luôn nghĩ chờ sau khi ta kế thừa tước vị xong có thể thi triển tài năng của mình. Nhưng giờ nghĩ lại, Kim gia Kim Thị đó sao có thể để ta thuận lợi kế thừa tước vị chứ? Đại ca, tài học của huynh không thể, sao không thi đỗ công danh giống Tiền ca ca chứ? Làm việc trong triều đường từ từ trù tính thăng tiến. Ý muội là cử chỉ thi cử làm từ quan nhỏ lên sao? Nếu kế thừa tước vị không phải là lối thoát duy nhất, tại sao không tự mình tạo ra một thế giới mới? Vi huynh cũng từng nghĩ như vậy, nhưng triều đường này có Kim gia mà. Bọn họ tuyệt đối sẽ không để ta thăng tiến đâu. Trên triều đình không phải Kim gia là độc nhất. 4 gia tộc lớn cân bằng với nhau. Dù có uy quyền cỡ nào cũng chỉ là vẻ ngoài. Nếu Dược gia chúng ta muốn vùng lên ở kinh thành thì người cần cân nhắc nhất vẫn là hoàng thượng. Đại ca không cần quá lo lắng về Kim gia. Tiểu muội nói đúng, sắp đến cuối thu, thời gian để chuẩn bị thi cử không cần nhiều nữa, Vi huynh phải tranh thủ chuẩn bị. Nhưng Vi huynh không thể ở nhà ôn thi, dù sao cấp dược phủ đều là tai mắt của Kim Thị. Sau khi thi đỗ mới có thể quang minh chính đại để người khác biết được. Số ngân lượng này coi như tiểu muội giúp đại ca chuẩn bị thi cử. Ca ca bên ngoài kết giao với quý nhân không thể thiếu tiền được. Nhiều vẻ, ít nhất cũng 2.000 lượng. Số tiền này từ đâu ra vậy? Ca ca đừng quên ta là người biết y thuật, cũng có thể nói là thuốc đến hết bệnh, diệu thủ hồi xuân. Huynh chỉ cần tập trung vào việc làm quan, tiến vào triều đình, kết giao quyền quý, mở rộng mạng lưới quan hệ. Còn về tiền bạc ta sẽ kiếm. Tầm ý của tiểu muội Vi huynh xin ghi nhận. Vi huynh cống hiến sức mình cho Thái tử điện, hạ ban thưởng hậu hĩnh, thường ngày cũng tích lũy được. Tiểu muội nên giữ lại tiện việc cho việc gấp trong phủ. Nhìn cái bộ dạng keo kiệt của Bậc Phong Tâm lúc trước còn tưởng chủ tử của Nguyệt Bắc Dực hắn cũng tính toán lắm chứ. Giờ xem ra Nguyệt Bắc Dực không hề keo kiệt với thuộc hạ. Tiểu muội nhà ta có bản lĩnh như vậy, ngày báo thù lớn được chẳng còn bao xa nữa. Tiểu thư không hay rồi, Bảo Thọ Đường truyền tin đến. Lão phu nhân ngất xỉu rồi. Bảo Thọ Đường. Bán hạ am hiểu y thuật bắt mạch cho tổ mẫu trước, chẩn đoán kết quả là trúng độc, tiếp đó phủ y dược phủ. Tiểu hồ y bắt mạch cho lão phu nhân rồi lại xác nhận mấy lần. Phủ y dược phủ, tiểu hồ y. Ngũ tứ tử cũng bắt ra mạch, lão phu nhân trúng độc đã nặng e là đã khó cứu. Cái gì? Mẫu thân bị trúng độc nặng như vậy? Mẫu thân sao người lại trúng độc? Là tên khốn kiếp nọ hại người vậy? Sao lại thế này? Kẻ nào lại nhẫn tâm như vậy, muốn hại mẫu thân ta? Lão gia, đọc trong hương an thần này. Ai mà không biết hương an thần này là ngũ tứ trư đặc biệt điều chế cho lão phu nhân. Trong hương an thần này có chứa chất độc được chiết xuất có nồng độ cao không mùi vị. Lão phu nhân hít độc này qua đường mũi và miệng trong thời gian dài, trúng độc rất nặng đã khó chữa trị rồi. Tiện nhân này! Ba! Tổ mẫu người tốt với người như vậy, người còn hại độc hại bãi, người đúng là ác nữ lòng dạ đánh rết. Người làm gì vậy? Lão gia nó hạ độc tổ mẫu của mình, người còn không nghiêm trị mà còn muốn bảo vệ nó sao? Hạ nha đầu sẽ không bao giờ làm chuyện như vậy. Phụ thân. Bọn ta cũng tin muội muội tuyệt đối sẽ không làm ra chuyện như vậy. Chật, quan hệ huynh muội của chúng tốt lên thật rồi. Phụ thân, khác ca tin tưởng ta như vậy. Thế, vậy thì không ai có thể làm bán hạ bị thương được. Mẫu thân bình tĩnh rồi nói, bán hạ có lý do hại một tổ mẫu không? Hương an thần đúng là do ta nghiên cứu chế ra, nhưng ai đã tráo đổi hương an thần của ta, xáo hại cho ta, trong lòng kẻ đó rõ hơn ai hết. Đại độc này chắc là Kim Thị hạ. Hơn nữa tiểu hồ y là người lão luyện, đã tốn hơn 20 năm ở dược phủ. Hồi trẻ là thư đồng của bố tôi, không phải là người của Kim Thị. Hơn nữa cô ấy luôn tận tâm tận lực là một người ngay thẳng, không giống một người sẽ bị mua chuộc. Lão gia,
Con cũng không muốn tin bán hạ sẽ hạ độc bà, nhưng thực sự đã bày ra trước mắt rồi. Lẽ nào người bị chuyện của con nít mà không phân thị phi bao che cho bán hạ sao? Ai biết có phải người hạ độc mẫu thân sau đó xá hại cho bán hạ không? Ta đang chờ con. Người nói câu đó đấy. Hậu Sa, chúng ta đã làm vợ 20 năm, ngươi đã nghĩ ta như vậy rồi. Ta biết trong lễ cặp kê của bán hạ có rất nhiều hiểu lầm, cả người trăm miệng không thể chối cãi. Nhưng tôi không làm, tôi bị oan. Không tin thì anh đi điều tra đi. Điều tra toàn bộ hậu phủ mấy chục phòng, điều tra kỹ chụp một lần cho ta. Chàng lấy Kim Thị giấu loại cổ độc trong phòng mình, định giáo hại cho mình. Trước khi Kim Thị đến tuổi cặp kê, cô ta đã bị mình vạch trần bộ mặt thật của mẹ Hiền lúc nãy. Cô ta ra tay với mình vào lúc này, ai cũng sẽ nghĩ cô ta xáo hại cho mình. Kim Thị không thể không hiểu đạo lý này, nhưng Kim Thị vẫn làm ầm ĩ như vậy, nhất định có điều mờ ám. Trước mắt vẫn chưa biết rốt cuộc cô ta đang tính toán cái gì. Nhưng trong tay ta vẫn có ác chủ bài, xem chiêu nào. Nửa canh giờ sao? Báo, lão gia trong phòng khám của Tiểu Hộ có phát hiện một lọ cổ độc. Thị đồng của hắn còn chưa kịp trốn thì đã bị bắt lại rồi. Cái gì? Tiểu Đôn Tử, đối với ta người còn non lắm. Cô tưởng tôi sẽ xáo hại cho cô sao? Tôi sẽ trực tiếp tìm người gánh chịu tội lỗi trước đây của tôi, rút lui thành công. Tiểu Hộ, ngươi là người theo ta hơn 20 năm rồi, sao lại hạ độc ta? Không sai, độc là do ta hạ. Được, Dược Hồng, ông còn nhớ Cố gia ở Nam Châu không? Cái gì? Tôi chính là cậu chủ Cố gia năm đó bị ông đá ngất, bị tịch thu tài sản, bao nhiêu năm qua chính là để báo thù, tao mới đổi tình hình họ, mai phục ở phủ Dược Hầu. Kèm dưỡng da của Ngũ Tử Thư, Nhị thiếu gia càng ngày càng đau, khuyên Tam thiếu gia mua sen hồ đỏ ngay cả trước nước mắt của Bạch Y để đổi lấy hương thơm ăn thở có độc. Tất cả mọi thứ gì vậy ta làm, mục đích chính là để nhà họ Dược các người trở thành trò phi cẩu, các người giở trò phi cẩu, tàn sát lẫn nhau không được sống yên ổn. Không đúng, những tội ác này đều do Kim Thị gây ra. Tiểu Hồ Y biết nhiều như vậy còn tự đổ hết cho mình, chắc chắn cũng là người của Kim Thị. Thì ra mọi chuyện ngày hôm nay đều là do Kim Thị sắp đặt. Cô ta đã lên kế hoạch đẩy một người ra ngoài chịu tội để thanh minh cho mình. Bây giờ mối thù đã được báo, tôi cũng không còn gì hối tiếc nữa. Chỉ đáng tiếc không thể nhìn thấy ngày cửa nát, nhà cửa nát của phủ Dược các ngươi. Ngăn hắn lại. Đáng hạ, vừa rồi đều do mẫu thân không tốt, mẫu thân hiểu nhầm con rồi. Nhưng cái tác đó cũng xem như trút giận rồi. Thì đã trước đó là ta đã hiểu lầm phu nhân. Bây giờ chân tướng đã rõ, tiếp tương sẽ không còn phải chịu nấu ăn này nữa. Sau này cả nhà chúng ta không nhắc lại chuyện cũ, sống cuộc sống hạnh phúc. Kim Thị muốn đổi lại cục diện, khiến kế hoạch trước đây của tôi bị thất bại hết cách. Đến lúc đánh ra quân bài đó rồi. Phải tính toán tỉ mỉ mới được. Nguy rồi. Kim Thành, trực tiếp rút 500 lượng từ ngân khố của phủ Dược, còn nữa đưa sổ sách cho ta xem nào. Quản sổ sách Dược phủ Kim Thành. Lão Sa, đây là... Trong khoảng thời gian này dưới sự trợ giúp của sổ sách âm, ta đã tính toán sản nghiệp và chi tiêu mấy năm gần đây của Dược phủ. Tháng này chính là lúc ngân lượng trong phủ trống rỗng nhất. Trước kia Kim Thị có thể đến lúc qua mặt, lần này trên đích thân điều tra bọn họ cũng không thể giấu được nữa. Sao vậy? 500 lượng cũng không có, người quản lý sổ sách kiểu gì vậy? Nửa canh giờ sao? Tên cẩu đồ tại nhà ngươi. Ngươi dám làm giả sổ sách, muốn làm moi móc hết Dược phủ của ta sao? Uổng cho ta tin tưởng người nhiều năm như vậy, người quản lý nô tài như vậy sao? Lão Sa, người mới đổ quan cho ta một lần, giờ lại không phân rõ trắng đen sao? Là Kim Thành đã đổi trên gạt dưới, lúc trước ta cũng không biết gì. Kim Thành cho ngươi mang được từ Kim gia về, phần lớn ngân lượng trong phủ đều chuyển sang nhà mẹ ngươi, sao ngươi có thể thoát khỏi liên can được? Ngươi đổ hết tội cho Kim Thành, ngươi nghĩ ta sẽ tin sao? Nếu không, xin mẹ trời độc với toàn bộ Kim gia để tỏ rõ trong sạch. Các người lại dám ép ta đi. Lão Sa, vừa rồi lúc dọn dẹp phòng của Tiểu Hồ Y phát hiện một vật, nô tài không dám suy đoán lung tung, chỉ có thể trình lên lão Sa trước. Đây, thẻ bài ra vào Kim phủ. Lão Sa, bệnh này là lệnh bài này là giả. Xem ra Tiểu Hồ Y đó rõ ràng là người của Kim gia ngươi. Còn thay ngươi gánh chịu mọi tội lỗi, ngươi nói thử xem ta đã đổ oan cho ngươi chỗ nào. Nếu Tiểu Hồ Y vô an xá hại cho con, sao mẹ lại khẳng định chắc chắn rằng con chính là người hạ độc, không hề nghi ngờ chút nào?
Chẳng lẽ mẹ đã bàn bạc xong xuôi với Tiểu Hồ Y từ sớm rồi? Bán hạ, ngươi im miệng cho ta, không được vu oan cho mẹ. Cha, dù sao mẹ cũng đã là phu thê với cha 20 năm rồi, dù sao đi nữa, người hại mẹ là Tiểu Hồ Y, cha suy luận bừa đổ oan cho mẹ là không đúng. Bà trúng độc, sao sợ con mới đến? Nếu không phải Ả Tiên Nhân đắp hôi nhỏ mẹ, con cũng không muốn vào căn phòng có khả năng còn tàn độc này. Im miệng, đừng nói nữa. Muội muội của con bị hãm hại, con không biết lý lẽ lại gọi muội muội của con là thiện nhân. Bà con bình thường đúng là uống công thương con rồi. Đúng là đứa còn đáng ngoan được ngươi dạy ra. Bổn hầu không thể xử lại người vợ như ngươi nữa. Sao? Hậu sao ngài muốn bỏ ta sao? Còn không bỏ ngươi thì ai biết mấy kẻ hầu hạ bên cạnh ngươi ngày nào đó sẽ gây chuyện mưu hại bổn hầu. Không được, ngài không thể bỏ ta được. Hầu xa ta ở bên ngài hết 20 năm, hết lòng hết dạ với ngài, nhưng dù ta có hy sinh bao nhiêu cũng không thể hâm nóng được tảng đá lạnh như ngài. Hồn ước của ta và ngài là do Tiên Hoàng ban cho, muốn bỏ ta phải được hoàng thượng đồng ý. Mấy đạo lý xuất giá ta không hề phạm một điều nào, cho dù ngài nghi ngờ ta nhưng không có chứng cứ thì không thể bỏ ta. Lúc đầu đã dược gia gặp nạn, ta gả vào dược phủ giúp dược gia giải vây. Giờ ngài bỏ ta chính là vong ân phụ nghĩa, đạo đức bất chính. Ngươi... Đúng vậy, sao ta có thể hưu thê gì chứ? Ta có năng lực gì mà hưu thê chứ? Chẳng qua ta chỉ là một con sâu mỏ đáng thương bị nhà họ Kim bóp nát mà thôi. Kim thị đe dọa Kim gia coi như đã tiêu hao sạch chút tình cảm vợ chồng cha dành cho bà ta rồi. May mà Ngũ tiểu thư đã có chuẩn bị từ trước, phái người mua một tấm lệnh bài từ chỗ người hậu phủ Kim Quốc công, giờ đang xử đề phòng khi cần. Lần này mới có thể lật ngược tình thế, nếu không sẽ gặp nguy hiểm. Chỉ là ta trong phủ mấy ngày nay thấy tâm tư Ngũ tiểu thư tinh tế như vậy, chí hướng của cô ấy chắc chắn không chỉ giới hạn ở dược phủ. Chủ tử rất kiên kỵ việc cô ấy bị cuốn vào các cuộc phân tranh ở kinh thành, sẽ này khó tránh hai người này có sự khác biệt. Kim Quốc công phủ, tiếc cho Tiểu Hồ quá, hắn là con cờ bí mật mà ta hơn 20 năm trước âm thầm cà vào dược hầu để nắm giữ tin tức của các gia tộc lớn trong kinh thành. Để giúp con thu dọn tài của ta đã không tiếc hủy đi quân cờ giúp con, kết quả còn không những không lật ngược tình thế, ngược lại còn làm cho chuyện càng tệ hơn. Hôm đó con gái định phối hợp với Tiểu Hồ Y diễn một vở kịch hay, xây diễn cục diện, không ngờ con nha đầu bán hạ kia vẫn còn một chiêu. Cũng tại tên Tiểu Hồ Y kia ngu xuẩn để không hủy lệnh bài của Kim phủ trước, vô duyên vô cớ bị người ta bắt được chứng cứ. Còn mới ngu đấy, Tiểu Hồ Y bẩm báo tin tức cho ta nhiều năm như vậy toàn là có người gửi thư truyền tin, hắn chưa bao giờ có lệnh bài. Cái gì? Ý của ông là mẹ lại bị Ngũ tỷ tính kế sao? Con trai Kim thị Dược Huyền Sâm. Một mình bán hạ sao có thể nghĩ ra mưu tính của cả ván cờ này được, nhất định là có người giúp đỡ cô ta. Nhìn thái độ của Kinh Mặc và Thương Thuật, lẽ nào họ đều liên minh với con tiện nhân bán hạ kia, sớm đã biết ta âm mưu ám hại chúng. Đáng chết, mưu tính mười mấy năm của ta đã bị hủy trong chốc lát. Được rồi, đừng nói nữa, vi phụ không quan tâm việc con nữa. Cho dù bán hạ kia biết được tâm tư của con cũng có thể tiếp tục khiêu khích huynh muội bọn chúng, không nên nói ra hết. Ngu xuẩn. Ta hối hận quá đi. Ta khuyên cô nên chuyển tấn công thành phòng thủ trước, đừng gây thêm rắc rối nữa. Ngoan ngoãn hỗ trợ Huyền Sâm chuẩn bị thi cử, đợi đến Huyền Sâm cao trung kế thừa chức tước của ta mới là lẽ đương nhiên, đây mới là quan trọng. Giờ chúng ta đã không thể động đến 4 tên nghiệt chướng đó. Vậy thì mượn tay kẻ khác giết chúng vậy. Phụ thân nói đúng, con trai mẫu thân chỉ có thể gửi gắm hy vọng vào con. Mẹ, sắp tới con sẽ nhờ ông ngoại chuẩn bị thi, không về dược phủ nữa. Cũng được. Con trai ta như này là sợ ta ảnh hưởng đến thanh danh của nó, ghét bỏ ta sao? Hoàng cung. Ồ, Kim Quốc công nuôi binh sĩ đi mưu phản. Kim Quốc công là người già nhất mà còn giỏi dày vò như vậy. Hoàng đế Đại Nguyệt, Nguyệt Bắc Hùng. May mà có thái tử phát hiện ra chuyện của Quảng Ngân giả nên mới thuận lợi tóm được móng vuốt của hắn, điều tra ra bằng chứng xác thực con sói xà đó có mưu phản. Phụ hoàng anh minh thần vũ trong lòng nhất định đã dự liệu trước chuyện này. Nhi thần chỉ là giúp đỡ phụ hoàng phân hưu. Nhưng vụ án phức tạp thế này cho dù có huy động toàn bộ lực lượng ám bộ của triều đình thì vẫn cần nửa năm để kết án.
Thái tử làm thế nào có thể thần tốc phá được trong 1-2 tháng? Nhi Thần sớm đã nghi ngờ Kim Quốc Công đưa quân đội riêng, nên cố ý đem một lô ngân lượng làm ký hiệu, dùng để giao dịch binh khí trong chợ đen, lần theo số ngân lượng đó mà từ từ dò xét. Cuối cùng ở vùng Thông Sơn phát hiện ra chứng cứ Kim gia chiêu binh mua ngựa. Sau khi Nhi Thần phái người đóng giả thành thợ mỏ lén vào Thông Sơn, phát hiện ở mỏ đồng của Kim gia Thông Sơn chính là nguồn làm tiền riêng. Đương nhiên còn điều một tiểu đội thiên cơ quỷ ra vào trong núi thăm dò tin tức. Vốn chỉ là 1 tháng đã kết án rồi, vì không muốn bị phụ hoàng kiên về, lại phải kéo dài thêm 1 tháng mới lên tấu chương được. Vậy theo thái tử thấy nên xử lý Kim Quốc Công thế nào? Kim Quốc Công mưu phản, bất trung bất nghĩa, phụ thánh ân. Nhưng Kim sao muốn giết hay tử, phụ hoàng sẽ xử trí, Nhi Thần không dám nghĩ. Kim Quốc Công tội đáng chém, nhưng bây giờ vẫn chưa phải lúc động vào hắn. Trước khi động đến Kim gia cần phải nâng đỡ một gia tộc đáng tin cậy thay thế vị trí đó, mới có thể tiếp tục duy trì thế cân bằng của 4 gia tộc lớn. Không chỉ trên chiến trường, giờ trong chính sự triều đình coi cũng có thể một mình đảm đương, trẫm rất an lòng. Nhi Thần có được ngày hôm nay đều nhờ phụ hoàng chỉ bảo. Được rồi, nói đến chuyện quân thần thì đừng có chần chừ nữa. Nghe mẫu hậu nói chuyện con tuyển phi tạm thời bị gác lại. Đô kinh có rất nhiều tư quan lại xuất chúng, thử tiếp xúc với họ nhiều hơn đi. Nhi Thần hiểu rồi, Nhi Thần cáo lui trước. Hoàng thượng, nô tài thấy thái tử điện hạ ra ngoài không mang theo gì à? Mấy ngày trước không phải người đó có bảo thạch miêu nhãn diêm la cống nạp, 100 năm mới gặp một lần, rất hiếm thấy, muốn tặng cho thái tử khảm lên bảo kiếm sao? Đừng nhắc đến nữa, đứa trẻ này cứ nhắc đến chuyện riêng là chuồn nhanh hơn đó. Dược Nhi để đứa con trai mà ta yêu thương nhất, là trữ quân tương lai của Đại Nguyệt ta, nhưng từ xưa hoàng gia là vô tình nhất. Trẫm có ý truyền ngôi cho nó, nhưng sợ là thái tử không đợi được đến lúc đạt quyền. Giờ Kim gia sụp đổ đã là chuyện đã định, bên Tần gia thế nào rồi? Theo như người đưa tin nói thì những năm qua Tần Quốc Công quả thật đã âm thầm liên lạc với hoàng thất Thiên Lan Quốc. Gần đây Thiên Lan Quốc lại cho Trần Quốc Công một số lượng vàng rất lớn. Tuân theo phân phó của ngài, người của chúng ta đã xả dạng thành cướp, chặn hết số vàng này. Một người tham lam quyền lực như cửu vì tiếp tay của Thiên Lan Quốc đã làm không ít chuyện phản bội Đại Nguyệt. Im lặng quan sát tình hình trước đã. Vâng. Kế này của chủ tử một mũi tên trúng 2 đích, đi giáng quyền thế của Tần Quốc Công và Thiên Lan, lại lấy được một lô vàng mới, mở rộng quốc khố, đúng là cao minh. Nhưng nô tài cũng không khỏi lo lắng cho chủ tử. Triệu Quốc Công chinh chiến xa trường đã lâu, trong tay nắm binh quyền. Cố thị, phu nhân của Tần Quốc Công là con cháu của Tú Môn, phía sau có một đội quân cố gia tinh nhuệ. Tần gia không chỉ là thế cao, thế giao với Nhậm gia giàu nhất Thiên Lăng. Hoàng hậu Tần thị, Thiên Lăng Nhậm gia gia chủ, Cố thị phu nhân của Tần Quốc Công, phía sau lại càng có hoàng hậu nương nương làm chỗ dựa. Đệ đệ của hoàng hậu Tần Quốc Công, người đó đúng, Tần gia đúng là cái đinh khó nhổ nhất. Nếu được sự một mẻ bất ngờ một chút, ít nhất cũng phải tốn thêm 10 năm. Có điều cũng không uổng công chủ tử lên kế hoạch mấy năm nay. Hiện nay thế lực của 3 gia tộc lớn trong kinh thành đang dần dần được rõ ràng, ưu thế ở chỗ chủ nhân. Đúng vậy, Tiền gia là nơi phụ hoàng sa kiến, Đinh gia dễ xây chuyển. Kim gia đã không còn khả năng trở mình nữa, bổn điện hạ cũng sẽ không để Tần gia sống yên ổn. Đây là chuyện tôi có thể nghe sao? Không cần sợ, ngậm chặt miệng thì sẽ không chết. Vâng, giờ Kim gia sụp đổ rồi, hoàng thượng nhất định sẽ nâng đỡ một gia tộc để cân bằng 3 gia tộc kia, nhanh khắp kinh thành, như kế hoạch của chủ tử Dược gia đang có khả năng rất lớn. Hà, nàng sẽ sớm được xuất hiện rồi. Có điều cho dù ta không ra tay thì Kim gia cũng bị nàng cướp đi không ít. Cút đi. Thái tử điện hạ, bệnh của hoàng hậu nương nương này tái phát rồi, lần này hơi nghiêm trọng, mặt đỏ tía tai. Ngài xem có cần đi chăm sóc không? Bổn vương còn có việc, sáng mai lại đến Phượng Nghi cung thăm. Chực, mình phải đi xem. Bái xá Phượng Nghi cung. Vâng. Mỹ nhân than, thuốc xông hơi kem dưỡng da, trải qua điều dưỡng tỉ mỉ của bán hạ, kết hợp thuốc ngâm bồn của mỹ nhân than. Nửa tháng sau độc của tổ mẫu đã được giải hơn nữa. Ây vô thoải mái quá, cảm giác cả người thoải mái. Tắm thuốc vào rồi xông hơi, cộng thêm chế độ ăn và chăm cứu, kiên trì thêm 1 tháng nữa thì cổ độc trong người tổ mẫu sẽ được loại bỏ. Được.
Quán trà bên cạnh mỹ nhân thang. Các cô đã nghe chưa, đối diện ở một tiệm mỹ nhân thang, mở một tiệm mỹ nhân thang. Nghe nói sau khi tắm thuốc có thể trị bệnh dưỡng nhan, kéo dài tuổi thọ. Tí là hạ nhân nhà ta ngày nào cũng canh giữ bên ngoài mỹ nhân thang, nhưng mãi không có được phiếu. Con gái của học sĩ nội các Công Băng Yến. Không chỉ vậy, tôi còn nghe nói thuốc dưỡng nhan cũng rất khó mua đấy. Bây giờ muốn mua thì phải nộp tiền cọc trước, sau đó xếp hàng đợi. Con gái đề đốc Hạ Vi. Đó chẳng phải là Ngũ tiểu thư phủ dược hầu sao? Vậy mà nhà tổ mẫu đừng đi hóng gió. Con còn có chút việc, muộn hơn mới về. Hạ nhân nhà ta mới ngày nào nói ngày nào Ngũ tiểu thư và tổ mẫu của cô ấy cũng đều đến. Có phải cô ta có con ngách đầu đó không? Người ta cũng muốn đi mà. Nửa canh giờ trước, Đan Vương ca ca và Thanh Đạt cùng vào mỹ nhân thang. Cũng không biết bán hạ đã gặp chưa, có gì khó chịu không? Trong mỹ nhân thang, nửa tháng thu nhập vượt quá 50.000 lượng, tốt hơn dự tính. Ghi chép hôm qua, Vật Vong Tâm lại trả 1.000 lượng vàng tiền khám bệnh trong một lần. Nguyên Hưng ngày 4 tháng 8 năm 24, khám bệnh 1.000 lượng vàng Vật Vong Tâm. Hào phóng thế sao? Chủ tử, tại sao cô lại bắt ta trớ trong một lần? Vậy chẳng phải muốn lấy mạng già của ta sao? Trưởng quầy mỹ nhân thang, thì nữ bán hạ, Tần Nhã Liễu. Đúng vậy, có điều hôm qua lúc ông vật chủ vật bàn giao, xót đến mức suýt thở không được. Nô tỳ đã làm theo lời dặn của tiểu thư, mời ngài ấy và 4 vị cô nương thần nữ cát đến trải nghiệm tắm thuốc xông hơi. Ông chủ vật rất hài lòng, không nhắc đến phí khám bệnh nữa. Ôi, đức hạnh của người cai quản tài chính này. Tiểu thư bây giờ không chỉ có người có tiền ở kinh thành, ngay cả hoàng tộc huyền quý cũng đều đến tắm thuốc ở chỗ chúng ta. Nô tỳ nghĩ hiện nay có vài thứ cung không đủ cầu, sao chúng ta không cung cấp thương hiệu và phương thức kinh doanh của mỹ nhân thang? Mở rộng kinh doanh làm ăn lớn hơn. Mỗi tháng chúng ta có thể cử người đáng tin đến các cửa tiệm con để kiểm tra sổ sách, chờ sau khi tiệm con lấy lại vốn, mỗi tháng phải chia 70% lợi nhuận với cửa hàng mẹ. Chủ tiệm con. Nhã Liễu, ngươi đúng là rất có đầu óc. Tiểu thư quá khen rồi. Đan Vương điện hạ đều là do tiểu nữ không tốt nên ngài mới phải chịu trách phạt của quý phi nương nương. Chuyện mẫu thân nàng làm không liên quan đến nàng. Ta biết từ nhỏ nàng đã lương thiện, bổn vương thích nàng, sau này sẽ bảo vệ nàng bình an vô sự. Trùng hợp quá đi mất. Vương gia. Đan Vương tình sâu với ta như vậy, không rời không bỏ, bảo ta làm sao không rung động đây. Cần gì phải nghe lời mẫu thân chứ, cứ phải tranh giành tình thế tử lạnh lùng sát khí nặng như thế. Chỉ là trước tiên phải để nàng chịu thiệt thòi khi làm trắc phi của ta. Trắc phi? Vậy chẳng phải sẽ phải khuất phục dưới bán hạ sao? Không, ta nhất định phải làm nữ nhân duy nhất có thể ngồi ngang hàng với vương gia, làm chính phi của vương gia. Thật ra chỉ cần có thể ở bên cạnh vương gia, Thanh đã không hề để ý đến việc phân biệt chính. Chắc. Nhưng vương gia và muội muội đã được thánh thượng chỉ hôn, sau này muội muội làm chính tỷ làm trắc. Chỉ sợ ông ngoại của Thanh Đại bị người ta cười nhạo. Kim Quốc công quyền cao chức trọng đúng là không thể xem thường, nhưng bán hạ là thiên mệnh phượng hoàng không thể vứt bỏ. Bổn vương hứa với nàng sau khi lấy nàng ta sẽ độc sủng một mình nàng. Còn về muội muội của nàng là bán hạ, bây giờ bổn vương có lý do không thể không lấy cô ấy. Đợi sau một năm thành hôn bổn vương sẽ cho nàng lên làm chính được không? Tất cả đều nghe theo sắp xếp của vương gia. Thanh Đại đa tạ sự yêu thương của vương gia. Tình yêu là nhất thời, danh phận thực sự như vậy mới là vĩnh cửu. Hai người này tính toán đến mức sắp lôi cả mình vào rồi. Xem ra phải nhanh chóng hủy bỏ hôn ước. Nhưng kiếp trước chẳng phải Thanh Đại đã được gả cho Nguyệt Bắc Dực rồi sao? Sao giờ lại có tình cảm với Đan Vương thế kia? Sao đầu thái tử lại mọc sừng thế nhỉ? Mỹ nhân than. Có điều Đan Vương phải có lý do gì mà nhất định phải lấy ta? Bán hạ. Quận chúa, cô cũng đến Mỹ nhân than sao? Ta đến tìm cô đấy. Cô đến gặp Đan Vương ca ca không? Không, không phải quận chúa nhìn nhầm được không? Đâu chỉ nhìn thấy hắn tính toán cả ta nữa kìa. Đúng, vậy có thể là ta nhìn nhầm rồi. Tốt quá rồi, cô ấy không gặp, đỡ phiền phức. Hôm nay cô cũng cài nó à, có thể thấy cô rất thích nó. Quận chúa tặng quà đến tuổi cọc kê cho ta, bán hạ tất nhiên sẽ thích. Quả thực ra cô không cần phải quá băn khoăn chuyện Đan Vương ca ca thích ai. Nhìn ngó xung quanh có lẽ duyên phận đang ở ngay bên cạnh. Bên cạnh. Không được, ta không chịu nổi nữa rồi. Thật ra trong cài đó là thái tử biểu ca nhờ ta đưa cho cô.
Thật ra thấy từ biểu ca của ta đúng là một lan quân như ý, từ nhỏ bọn ta đã rất kính yêu huynh ấy, cô không có chút tình cảm nào với huynh ấy sao? Thì ra là vậy. Làm sao đây, trong nháy mắt không muốn chiếc trăm cài này nữa rồi. Quận chúa, ta vẫn giữ câu đó, bán hạ không muốn nguyện chung thân đại sự lại trở thành mục tiêu theo đuổi duy nhất, bán hạ còn có chuyện quan trọng hơn phải làm. Muội muội, cha bảo ta gọi muội về nhà ăn cơm. Đại ca, quận chúa, kinh mạch xin với an người. Đại công tử có lễ rồi, tiểu muội nhà ta được quận chúa chiếu cố rồi. Đâu có, hai vị có việc xin đi trước. Hình dáng phóng đãng của đại ca ăn sâu vào tâm trí mọi người như vậy. Đại ca, chúng ta đi thôi. Nhưng không sợ sau này không lấy được vợ thật à? Dán một tấm ở ngoài cửa trước đã. Vâng. Bổn tiệm muốn mở tiệm chi nhánh, chỉ cần là người sở hữu mảnh đất vùng hoa hoặc người có muốn tìm hiểu cách thức kinh doanh của mỹ nhân thang, từ nông dân thương nhân đều không có cấm kỵ gì, hoan nghênh cùng gia nhập. Tìm thêm vài người nữa, dán những cáo thị này lên bảng cáo thị khắp kinh đô. Vâng. Ồ, cần đất vào cửa hàng sao? Có lẽ mình có thể thử xem. Tiểu viện Vong Ưu, bán hạ, hôm nay huynh đến tìm muội. Là vì tổ mẫu và vi huynh đã sớm gài ngựa tình báo ở Tần Phủ, Tần Quốc Công và Nhậm gia Thiên Lăng đang xảy ra chuyện. Nguyên nhân của chuyện này là do Thiên Lang quyền quý đã cống nạp một lô tài sản cho Đại Nguyệt. Thế sao của Tần Phủ là Nhậm gia Thiên Lăng phụ trách vận chuyển lô cống phẩm này đến Kinh Đô. Đến Kinh Đô thì phát hiện rương vốn phải đựng đầy quả cầu vàng đều là quả cầu gỗ đèn. Tần Quốc Công cho là Nhậm gia tham lam đã lấy cống phẩm. Nhậm gia không lấy được cống phẩm ra, có trăm miệng cũng không thể bào chữa. Tần Quốc Công đổ tội cho Nhậm gia tham chiến cống phẩm. Nhậm gia rơi vào tình thế khó khăn. Tổ mẫu và đại ca sở tính kế thực thì đã sớm gài tai mắt ở Tần Phủ. Biết người biết ta, trăm trận trăm thắng. Phải vậy, cờ trước tương lai đối phó với Tần gia mới không khó. Người đưa tin còn nói Nhậm gia giàu nhất Thiên Lăng không chỉ là thế gia của Tần gia, lại còn là túi tiền của Tần gia nữa. Số tiền bất minh Tần gia phần lớn vào tay Nhậm gia để thay Tần gia rửa tiền. Có điều là chỗ vụ án lớn như vậy vốn nên báo lên triều đình, nhưng Tần gia lại che giấu không báo, có ý giấu chuyện này. Như ngoài căn bản không nghe thấy gì cả. Có lẽ lô cầu vàng đó vốn không phải là cống phẩm, chỉ là Thiên Lang quyền quý lấy danh cống phẩm tặng cho Tần Quốc Công. Nói ra thì lúc vi huynh ở mặt Bắc cũng chưa từng nghe qua một vài tin tức. Nói là Tần gia này luôn có qua lại bí mật với Thiên Lang Quốc, âm thầm thông tin. Nếu tin tức của đại ca là thật, Tần Quốc Công yêu tiền tài, Thiên Lang Quốc sao lại tặng cho Tần gia quả cầu gỗ đèn không đáng tiền chứ? Chuyện này có điểm kỳ lạ. Hương Trúc, ngươi đi điều tra lô cầu gỗ đèn đó đi. Vâng. Tần Quốc Công để đệ đũa của hoàng hậu nương nương, cầu đũa của thái tử Nguyệt Bắc Dực lại cấu kết với Thiên Lang Quốc. Nguyệt Bắc Dực có biết chuyện này không? Ngoại thành, Hồ Vọng Thành. Người hầu Tần Phủ. Nhanh lên, nhanh ném xong chưa? Ném hết rồi, chiếc rương này nặng thật, ném xuống sông cũng không nổi lên. Đây đều là gỗ đèn của Thiên Lang Quốc, toàn tâm toàn ý, tất nhiên sẽ nặng. Ai tặng nhiều gỗ cho lão gia chúng ta vậy, để lão gia đốt lửa à? Câm mồm, đừng hỏi những gì không nên hỏi, biết càng nhiều thì chết càng nhanh. Tiểu nhân biết, chuyện hôm nay xem như chưa từng xảy ra, tổng hãy yên tâm, tiểu nhân vẫn luôn kín miệng. 2 quả đủ rồi chứ, cầm về kiểm tra cho tiểu thư kiểm tra xem sao. Không được cử động. Kim vệ của thái tử Sậu Phong. Tiểu viện Vong Ưu Phủ Dực Hầu. Ngày mai tiểu thư bán hạ chính là thái tử phi thực sự rồi. Thử cái này nữa để xem, cái này cũng đẹp. Đây là đêm trước đại hôn ở kiếp trước. Tham kiến thái tử điện hạ. Dực ca ca, huynh đến rồi. Dực ca ca, huynh sao vậy? Thứ hắn thích ta sẽ hủy hoại hết. Dực ca ca, huynh nốt được ở góc mắt trái đâu rồi? Câm miệng.
Nếu ngươi đã gả cho 4 thái tử sau này không được hỏi những vấn đề dư thừa. Giật ca ca, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì vậy? Có phải mình đã bỏ lỡ ký ức gì đó về kiếp trước không? Nốt ruồi đó rốt cuộc là sao? Ai đó? Ngũ tiểu thư, phủ chủ nhân của chúng ta có lời mời. Kim vệ thái tử, Sẩu Phong. Trà Hương Cư. Hương Trúc. Tiểu thư, các ngươi lui xuống trước đi. Tiểu thư. Thái tử Điện hạ, vào thẳng vấn đề đi. Hương Trúc vốn là do ta phái đi điều tra chuyện của Tần Sa, bây giờ lại rơi vào tay Nguyệt Bắc Dực. Xem ra hắn cũng đang theo dõi lô hàng của Tần Sa, chuyện này chắc cực chắn không đơn giản. Ngồi, coi ta là chó con hả? Nói đi. Ngươi muốn phá hỏng Kim Sa, sao lại nhúng tay vào chuyện của Tần Sa? Chỉ là trùng hợp mà thôi. Nếu người của ta làm phiền đến thái tử xử lý công việc, bán hạ xin lỗi ngài. Nhưng chuyện của Tần Sa bán hạ cũng có kế sách của mình, mong điện hạ hiểu cho, chớ có can thiệp quá mức. Nếu tôi đoán không nhầm, ngươi muốn đối phó với ba nhà Tần Kim Đinh là vì chuyện năm xưa của lão thư vương đúng không? Hả? Tiên Cơ Lâu thu thập tình báo, được xưng lọc số 1, ai có thể giấu được điện hạ chứ? Điện hạ yên tâm, bán hạ không có giả tâm gì cả. Chỉ muốn giúp ông ngoại ta sẽ oan chấn ngưng lại vinh quang của Dược gia. Chuyện của lão thư vương đúng là do lão Tần Quốc Công gây ra, nhưng người đi đã 3 năm rồi. Còn muốn Tần gia kết cục thế nào? Năm đó là do lão Tần Quốc Công hạ lệnh, nhưng kẻ tệ sát thủ Vũ thư vương lại là con trai ông ta, cũng chính là vị Tần Quốc Công thừa kế địa vị ổn định hiện nay. Ta không hại mạng người, nhưng cũng phải để kẻ gây tội gánh chịu hậu quả tương ứng. Ta sẽ giúp ông ngoại ngươi giải oan. Tần gia ta đã sắp xếp ổn thỏa, ngươi đừng động vào. Điện hạ, đứng ở góc độ của ta mà nhìn, Tần Quốc Công là cửu ruột của ngài, ta thực sự không thể tin tưởng ngài được. Nhưng nếu từ góc độ của ta sau này đối phó với Tần gia, chúng ta chưa chắc sẽ đối lập. Phải, sau này nếu thái tử đăng cơ thì Tần gia thế lớn, ngoại tộc can thiệp chính sự chắc chắn sẽ cần thái tử khống chế. Ta sẽ suy nghĩ nhưng sẽ không tùy tiện hứa hẹn đâu. Bây giờ không cần thiết phải đối đầu với thái tử, chỉ bằng lấy lùi làm tiếng, đợi sau khi địa vị của Dược gia tăng lên sẽ có cơ hội đối đầu với Tần gia. Hà, ta sẽ không khuyên ngươi buông bỏ thù hận, nhưng cũng không mong ngươi bị thù hận nuốt chửng. Có điều ta muốn hỏi, ngươi luôn thù hận ta như vậy, có phải vì năm đó hoàng tổ phụ hiểu lầm lão thư vương, cho nên ngươi mới trút giận lên ta không? Không phải, tổ mẫu từng nói tiên đế bị ba quốc công Kim Tần Đinh che mắt. Nhưng ba gia tộc này ngày một thịnh vượng, trước khi tiên đế băng hà cũng không tìm được cơ hội động vào họ. Vì vậy ta không vì tiên đế mà trút giận lên ngài, điện hạ đừng nên để ý đến ta quá. Ta nghe nói Thanh Đại và Đan Vương tự ý định chung thân, tình cảm sâu đậm, gần đây điện hạ nên chú ý một chút thì hơn. Chờ đã, ngươi muốn ta chú ý thì tiễn người làm gì? Điện hạ thực sự không có chút tình cảm nào với tỷ tỷ của ta sao? Dược bán hả? Hỏi câu này rốt cuộc ngươi có trái tim không vậy? Điện hạ đã nói không động vào ta, nếu nuốt lời thì đừng tùy tiện hứa hẹn. Ta không nuốt lời. Nhưng câu hỏi vừa rồi của ngươi đã phá vỡ giới hạn của ta. Nói cho ta biết, vì sao ngươi hết lần này đến lần khác giẫm đạp lên tấm chân tình của ta? Ngươi từng nói sẽ yêu ta trọn đời thì ra đây đều là lừa dối. Đồ tiện nhân không từ bỏ ý đồ xấu xa, người thấy tôi yêu là ta, người thành hôn với ngài ấy cũng chỉ có thể là ta. Đừng đụng vào ta, đừng đụng vào ta. Hả? Người sao thế? Cút, đừng đụng vào tôi, cút. Được, ta không đụng vào ngươi bán hạ, bình tĩnh. Hả? Đừng làm hại ta nữa. Đừng sợ Hà, không sao đâu. Ta ở đây, sau này ta sẽ ở đây, không ai có thể làm hại ngươi nữa. Nguyệt Bắc Dực, ngươi vẫn nên khống chế bản thân thì hơn. Biết rõ chuyện tình cảm không thể quá vội vàng. Bán hạ, mau tỉnh lại đi.
Chỉ cần ngươi có thể tỉnh lại giẫm đạp chân tình của ta thêm vài lần thì đó sao? Sáng hôm sau, bánh bao, nước đậu xanh, đậu phụ nướng nào, quẩy vừa ra khỏi nồi 1 văn tiền 3 cái. Hôm qua hắn ta thậm chí còn giận dữ muốn ăn thịt mình. Bây giờ lại sống như chưa xảy ra chuyện gì vậy. Đừng lo, ta sẽ không ép buộc ngươi nữa. Chỉ là muốn tiễn ngươi về, muốn tận mắt nhìn thấy ngươi bình an hồi phủ. Lát nữa ta sẽ bảo thuộc hạ thả thị nữ của ngươi ra. Vậy thì đa tạ thái tử điện hạ. Ngũ tiểu thư, không hay rồi, Tam thiếu gia xảy ra chuyện rồi. Tam ca sao rồi? Tam thiếu gia ở sòng bạc Bát Phương bên cạnh. Giết tiểu công tử Tần Ninh của nhà Tần Quốc Công. Cái gì? Tần Ninh là đứa con trai được cưng chiều nhất và nhỏ nhất của Tần Quốc Công, cũng là biểu đệ của Nguyệt Bắc Dực. Tần Ninh, sao họ có thể chịu thua dễ dàng như vậy được? Nguyệt Bắc Dực, hắn sẽ xử lý thế nào? Đến sòng bạc. Sòng bạc Bát Phương. Quản sự sòng bạc Long lão đại, cô chính là Ngũ tiểu thư từ quê lên của Dược gia à? Tam ca của cô đánh chết Tần tiểu công tử thì phải lấy mạng đổi mạng. Muội muội, người không phải do ta giết, ta chỉ lấy gậy gỗ đánh vào vai Tần Ninh thôi, đám tạp chủng này đổ oan cho ta. Luật pháp Đại Nguyệt có quy định rõ rồi, một quản sự sòng bạc như ngươi không có tư cách dùng tư hình. Chưa có ai dám khua tay múa chân ở địa bàn của Vưu lão đại ta đâu. Khắp thiên hạ này chẳng có gì là vương thổ cả. Nè con nhãi ranh, nhìn cũng xinh xắn đấy, chỉ là miệng lưỡi lại xảo hoạt lắm, nhưng mà đại gia ta thích lắm. Hay là hôm nay ngươi hầu hạ đại gia để ta sung sướng, có lẽ ta sẽ suy nghĩ cho ca ngươi chết một cách thoải mái. Ta nhổ vào. Vưu lão cẩu, cái miệng của ngươi giữ cho sạch sẽ một chút. Ngươi dám động vào một cọng tóc của muội ta, chắc chắn ta sẽ đào cả tổ mộ nhà ngươi. Thật sự muốn lên trên kết liễu tình khốn đó, nhưng tiểu thư chưa hạ lệnh, ta không thể manh động. Ngoan ngoãn đi. Tiểu tử thối, ngươi còn chưa lo cho mình xong, còn dám uy hiếp ông đây. Đánh chết cho ta, đánh cho ta. Nguyệt Bắc Dực. Tay của ta bị thương rồi. Ôi trời ơi, tiểu tử thối muốn chết à? Ôi, eo ta gãy rồi, xương sườn cũng gãy luôn rồi. Người này thâm sao khó lượng, trưởng lúc nãy có thể mới dùng không đến 1/10 công lực, nếu không lúc này ta đã chết rồi. Hảo hán tha mạng, xin ngài nương tay đừng giết ta. Giết người, chỉ làm bẩn tay ta thôi. Đó là ai? Kẻ đến không có thiện ý. Ca, huynh cũng sao chứ? Cao thủ. Cút. Thi thể Tần Ninh. Oan nghiệt. Tuy mình không thích người Tần gia, nhưng cho dù thế nào, đứa trẻ này cũng chỉ mới 16 tuổi. Xem ra Nguyệt Bắc Dực vẫn rất thương yêu biểu đệ nhỏ nhất là Tần Ninh. Chuyện này lỡ hắn giúp Tần gia, Tam ca chết là cái chắc. Xảy ra chuyện gì vậy? Tránh đường. Quan sai. Quan phủ đang phá án, lập tức phong tỏa hiện trường án mạng, người không phận sự không được ra vào. Cái gì? Tiểu tử Dược gia giết con trai ta? Đồ khốn, trời giết đây. Tần Quốc Công. Con trai ta đâu? Đệ của hoàng hậu Tần Quốc Công. Đây chính là Tần Quốc Công. Ninh Nhi, thiếp thất của Tần Quốc Công, mẹ ruột Tần Ninh, Xuân Di Nương. Con trai của ta, Ninh Nhi của ta, rốt cuộc có sao vậy? Ca, con gái Tần Di Nương Tần Mộng Lâm. To gan. Trước mặt mọi người giết người là phạm pháp, lập tức đưa đến Đại Lý Tự. Vâng. Đại Lý Tự. Đại Lý Tự nên ăn thịt người không nhả xương, chỉ cần người đi vào cho dù không có tội thì cũng bị lột 3 lớp da. Khoan đã, Tam công tử Dược gia là thân quyến của bổn vương, chính là hoàng thân quốc thích, sao có thể vào nơi như Đại Lý Tự? Huống hộ vị hôn thê của bổn vương sức khỏe yếu đuối, nếu ca của nàng ấy bị trừng phạt, hai nàng ấy ngày ngày đau lòng, khổ não sợ rằng không ổn.
Chia bằng sau vụ án này cho Phủ Giảng xử lý đi. Sao hắn lại tới đây? Là sợ Phú Dược sẽ ra án mạng hạ con để tương lai Dược Phủ là hắn không được nói mày nói mặt. Đoan Vương hiền hạ đừng xen vào chuyện nhà của lão thần nữa. Tần Quốc Công đại lý tự khanh điều tra những vụ án lớn, án sai, án khó. Vụ án mà cả kinh Phủ Giảng và Tam Ti hội thẩm cũng không tra ra được mới sao cho đại lý tự khanh. 4 thái tử không nhớ nhầm chứ? Thái tử điện hạ? Tham kiến thái tử điện hạ. Thái tử điện hạ? Đứng lên đi. Tiết đại nhân kinh Phủ Giảng đến. Sao Tiết đại nhân này đích thân đến đây? Chẳng lẽ cấp trên đã ra lệnh gì sao? Bẩm thái tử điện, hoàng thượng nghe nói từng tiểu công tử gặp nạn liền dặn điện hạ đích thân thẩm án, đặc biệt lệnh cho thần đến truyền đạt. Bổn vương hiểu rồi, nhất định sẽ không phụ sự kỳ vọng của phụ hoàng. Tần Quốc Công, chuyện này ông còn có ý kiến gì khác không? Thần tuân chỉ. Hoàng huynh trước giờ sống đơn giản, cuối cùng hôm nay thần đệ cũng được gặp mặt. Ngũ tứ thư, cô cũng cùng đến nha môn biện hộ cho tam ca của cô đi. Kể ra thì tại sao thái tử lại thân thiết với bán hạ như vậy? Trước đây mình từng tặng cô ấy noãn ngọc tuyết cầm. Trừ phi hắn cũng biết mệnh cách vượng nữ của bán hạ, không được. Thái tử điện hạ, thần đệ còn chưa chính thức giới thiệu với huynh. Vị hôn thê của thần đệ, bán hạ mau đến bái kiến thái tử huynh trưởng. Chuyện xấu của ngươi và tứ nữ dược hầu ở Mỹ không ngừng còn biết mình có vị hôn thê. Cẩn thận mất ngọc trai nhặt về cá mù. Hoàng huynh yên tâm, cho dù là ngọc trai hay cá mù, bổn vương cũng sẽ không mất đi. Có điều cũng may ngọc trai là của thần đệ, là của nhà mình, thần đệ sẽ không để ý ngọc trai của người khác. Tốt nhất vẫn nên giữ khoảng cách với hai người này. Hai vị điện hạ từ từ nói chuyện. Thần nữ xin đi theo Gia huynh. Ngồi xe ta đi. Thái tử huynh trưởng, huynh làm vậy không ổn cho lắm. Đoạn Vương điện hạ đừng hiểu lầm, lúc còn nhỏ bán hạ từng được thái tử điện hạ chiếu cố, chỉ xem huynh ấy như huynh trưởng mà thôi. Bán hạ đã sai người chuẩn bị xe ngựa trước, sẽ tự đi về thất lễ rồi. Thái tử biểu ca có ý gì với bán hạ đó, ta phải nói với hoàng hậu. Nha môn. Vua đại ca được khiêng vào trong để thẩm vấn, y sẽ đã tạm thời cố định lại phần eo sau lưng của huynh ấy. Thủ hạ đều tất làm chứng chỉ ra Thương Thuật khăng khăng rằng Thương Thuật không chịu thua đánh chết Tần Ninh. Đại nhân, hung khí của phạm nhân ở đây. Sau khi kiểm tra vết thương của nạn nhân cũng xác định Tần Ninh đã bị đánh đến chết. Ngộ tác, cơ bẩm đại nhân, trên người nạn nhân có rất nhiều chỗ bị thương nặng, là bị đánh đến chết. Ta thực sự không dùng sức, trong này chắc chắn có mập mờ. Nhân chứng vật chứng điều này các người còn gì để nói nữa. Dám đánh chết con trai ta, đúng là đáng ghét. Quốc công gia, thái tử còn chưa lên tiếng kìa. Những người ngoài nghe chúng ta không có quyền kết luận. Ngươi, tiểu nữ cảm thấy vụ án này bất công. Hiện nay có rất nhiều điểm đáng ngờ, mong các vị đại nhân điện hạ suy nghĩ kỹ. Cụ tiêu tôi có ý kiến gì cứ nói. Đầu tiên, những nhân chứng này đều là nhân viên sòng bạc, chứng cứ từ miệng của bọn họ chỉ có thể làm tham khảo, không thể tin hoàn toàn. Thứ hai, tại sao khi đánh nhau lại không ai nhắc đến tùy tùng của Tần tiểu công tử? Chẳng lẽ tùy tùng của Tần tiểu công tử chỉ biết núp bên một bên, nhìn công tử nhà mình bị đánh? Đúng vậy, đi tìm tùy tùng của Ninh Nhi về đây. Vâng, hơn nữa tội phạm bị đánh trọng thương 100 trượng vẫn có thể kéo dài hơi tàn, nhưng tam ca của ta mới dùng gậy gỗ đánh vào vai mà Tần tiểu công tử đã mất mạng rồi. Lẽ nào cơ thể này là có tật bẩm sinh sao? Đúng vậy, ta nhổ vào, cơ thể con trai ta khỏe mạnh, cả nhà các người mới bị bệnh. Nếu cơ khỏe của cửu tiểu công tử khỏe mạnh như vậy thì không phải càng kỳ lạ sao? Nếu phân tích như vậy thì đúng là có rất nhiều điểm đáng ngờ. Những điểm đáng ngờ mà người nói tất nhiên đều có tồn tại, nhưng đều kiểm tra rõ ràng, con trai ta bị đánh đến chết. Tần Quốc Công, bán hạ biết nếu để ta đến khám nghiệm thi thể ngạc chắc chắn sẽ không tin tưởng. Xin Triệu Quốc Công truyền thái y đến kiểm tra một lần nữa. Lần này có thể lấy nước nóng đắp lên chỗ bị thương của người chết. Tại sao? Ta từng đọc sách y học thấy nhập môn ngộ tác.
Sau khi người chết, qua một thời gian nhất định máu sẽ ngưng tụ, rất khó để tra ra thời gian cụ thể của vết thương. Nhưng nhiệt độ cao có thể khiến cho máu bị ngưng tụ lưu động lần nữa, lúc đó sẽ biết độ nặng nhẹ của vết thương. Thậm chí thời gian trước sau khi bị thương, vật liệu của công cụ gây án đều sẽ sinh ra màu sắc khác nhau trên thi thể. Nữ nhân này nói bậy gì đó. Ngỗ Tác. Thái tử điện hạ, tiểu nhân làm quan 20 năm chưa từng phán đoán sai, xin điện hạ minh giám. Nếu người cảm thấy bản thân kiểm tra không sai thì tại sao lại sợ bị điều tra lần nữa? Cách này làm gì có ai làm Ngỗ Tác lại không biết chứ. Ngươi lại không dùng đến, để nào trong lòng ngươi có điều gì mờ ám? Sao có thể? Đi mời thái y. Quách thái y. Nửa canh giờ sau, quả nhiên có điều đáng ngờ. Quách thái y sao lại nói vậy? Trên người của Tần Tiểu công tử đúng là có nhiều vết bầm tím do vật nặng tạo thành. Nơi nông không nhìn thấy màu sắc kia là do gậy gỗ làm bị thương, nơi mà gậy gỗ làm bị thương rất nông, có thể nhìn ra người bị đánh không hề dùng sức. Mà vết thương màu tím đậm suy đoán có lẽ do gậy sắt gây ra cũng dẫn đến vết thương chí mạng của Tần Tiểu công tử. Ta nói nó sẽ không dùng sức mà các ngươi không tin. Được rồi, để thi thể lại đi. Vâng. Long đảo đại, ngươi nói gì đi? Phu đại ca, ngươi nói gì đi chứ? Oan quá. Cờ bóng điện hạ, tiểu nhân không biết vết thương trên người Triệu công tử từ đâu mà ra. Tiểu nhân chỉ nhìn thấy Dược Tam công tử đến Tần Tiểu công tử. Vớ vẩn, người còn dám vu khống ta. Thưa điện hạ, Vu đại ca rất giỏi dùng gậy sắt, ngài đã tận mắt thấy rồi. Hơn nữa hắn còn không vâng đọc phải trái bắt lấy ca ca ta, đó này là giá họa thay tội. Oan quá điện hạ, tiểu nhân là người của lão vương gia, tiểu nhân oan quá. Người nói như vậy là cảm thấy có lão vương gia làm chỗ dựa, không dám động vào ngươi sao? Nếu lão vương gia biết được chuyện hôm nay nhất định sẽ là người đầu tiên công tha cho ngươi. Thái tử điện hạ, Ngỗ Tác này che giấu nguyên nhân chết thực sự của nạn nhân, chắc chắn cũng có liên quan, chi bằng ra tay từ phía hắn. Ngươi là Ngỗ Tác, lại dám nói dối chân tướng cái chết là tội chết. Ta khai. Tiểu nhân chỉ nhận tiền từ một kẻ che mặt, hắn chỉ cần ta giấu sự thật về cái chết của Tần Tiểu công tử, còn lại tiểu nhân thực sự không biết gì hết. Bẩm thái tử điện hạ đã bắt được người hầu của Tần Tiểu công tử rồi, lúc bắt được hắn đang ở cùng người đàn ông này, hai người này đang lén lút. Là biểu thiếu gia ngày ấy, người hầu của Tần Ninh Song Thọ, cô Vũ, con trai của tướng quân, cháu của phu nhân Tần Quốc Công, của An Định. Đây chẳng phải là cố công tử, cháu của phu nhân Tần Quốc Công sao? An Định, sao lại là ngươi? Cố An Định, tại sao ngươi lại bí mật gặp người hầu của Tần Tiểu công tử? Là ngươi sai Vu lão địa đến chết Tần Ninh, lại sai Ngỗ Tác gian dối đúng không? Ta không mà có thể lừa được thái tử. Thái tử đích thân thẩm vấn, Vu lão đại và Ngỗ Tác đã khai cả rồi. Cô phụ, nếu chết xảy ra chuyện ai là sẽ bị liên lụy rất nhiều. Chắc chắn cô phụ cũng không muốn làm lớn chuyện này đến mức không thể xử lý. Có phải không? Cứu cháu với. Cố An Định này đúng là đồ vô dụng. Nguyệt Bắc giật dọa hắn là hắn đã hoảng loạn không lối thoát. Tần Quốc Công có hai người con trai cả Tần Quảng là đích tủ Tần phu nhân. Con thứ Tần Ninh là con thứ do Xuân Nhi nương sinh ra. Tuy Tần phu nhân là con gái Cố gia tướng môn, cũng có tiếng là người cố kỵ, vô cùng kiên dè Tần Ninh. Chuyện lần này chắc do Tần phu nhân sai cáo Cố An Định làm. Chẳng lẽ lão gia cũng thể để hung thủ giết hại Ninh Nhi tự do ngoài vòng pháp luật được? Nhất định là phu. Đừng nói nữa. Nhưng Cố gia và quân đội Cố gia là nguồn lực hỗ trợ lớn nhất của Tần Quốc Công. Nếu Tần Quốc Công xử lý Tần phu nhân hoặc Cố An Định thì sẽ mất lòng người Cố gia, chắc chắn là tự hủy cánh tay phải của mình. Tiêu Quốc Công, đây là chuyện nhà của ngươi định xử lý như thế nào? Chuyện này, điện hạ, đây là chuyện riêng của Tần gia ta, lão phu xin được đưa về tự điều tra, mong điện hạ phê chuẩn. Phê chuẩn, xử những người có liên quan lại, giữ nguyên hiện trường chờ xét xử. Những người khác có thể rời khỏi đây. Phải đường, cút về cho ta, ông đây sẽ về tính sổ với người sao? Tuy nó là vụ án mạng xảy ra ngay trước mắt mọi người, nhưng trên sảnh đường này người của Tần gia nhiều vô kể. Vụ án này không giải quyết được, sau này không ai dám nói được.
Muội hôm nay mai mà có muội chúng ta về nhà thôi. Chắc là cha đã chuẩn bị xa pháp sẵn sàng để đợi huynh rồi. Dược thương thuật, ngươi ở lại ghi chép. Đúng lúc ta cũng có chút việc phải xử lý. Tam ca, vậy ta ở ngoài chờ huynh. Được. Thái tử điện hạ. Dược thương thuật này đúng là càng nhìn càng làm người ta tức giận. Người đã đi ra bao nhiêu họa rồi, đều là bán hạ xử lý thay người đấy. Bản thân ngươi cũng có chí tiến thủ thì thôi, nhưng đừng liên lụy mùa mùa của ngươi. Cô ấy luôn lo lắng cho ngươi, giúp người thoát khỏi khó khăn. Ngươi báo đáp cô ấy như vậy sao? Đại trượng phu sinh ra trong thiên địa phải có một tài năng, kiến công lập nghiệp thì không nói, ít nhất phải bảo vệ người nhà chu toàn, sao có thể tiếp tục như vậy được? Đa tạ thái tử điện hạ chỉ bảo, thần hiểu rồi. Quốc công ra xin dừng bước. Ngoài nha môn, Ngũ tiểu thư còn có chuyện gì sao? Quốc công xin bớt đau buồn, tuy không phải lúc thích hợp, nhưng vì muốn Tần tiểu công tử được nhắm mắt, có một số lời bản hạ không thể không nói. Cho dù có người muốn trừ khử Tần tiểu công tử thì cũng có thể dùng cách khác, nhưng tại sao lại cứ phải kéo tam ca của tiểu nữ vào chứ? Ngài không thấy đáng nghi sao? Người muốn nói gì? Có kẻ muốn một mũi tên trúng hai đích, vừa diệt trừ Kakata, vừa có thể chia để trừ quốc công và dược gia. Xin hỏi quốc công hiện giờ có thế lực nào có thể cạnh tranh được với Tần gia? Ngoài Kim gia ra thì không có ai nữa. Kim gia muốn giết tam ca của ta. Như vậy con trai nhỏ của Kim Thiện hiện xong có thể kế thừa hậu vị, trở thành một trợ thủ đắc lực cho Kim gia. Kim quốc công mượn tay của An Đình giết chết con trai của ngài, xá hoại cho tam ca của ta. Nghĩ rằng trong lúc tức giận ngài sẽ bất chấp tất cả mà giết chết tam ca của ta, nhưng đợi khi ngài tỉnh táo lại và tìm ra sự thật, ngài sẽ không tha cho cố An Đình. Nếu cố An Đình chết trong tay mình, cố đại tướng quân nhất định sẽ trở mặt với mình. Đến lúc đó không những mất cố gia còn đắc tội Dược hầu. Đáng ghét. Lão già Kim này, liên hoàn kế độc thật. Ngũ tiểu thư, ta đã có tính toán rồi. Sau này nếu có việc gì ta không ngại giúp ngươi một tay đâu, cáo từ. Hai hổ đấu với nhau lưỡng bại câu thương, ta sẽ đứng nhìn Kim Tần đấu với nhau. Cho dù trong thời gian ngắn không lực đổ được họ, thì cũng có thể khiến họ đấu nhau đến kiệt sức. Ngũ tiểu thư, hôm nay bổn vương đến giả vài cho ngươi không nói một câu cảm ơn với bổn vương sao? Vương gia, vì những lời đồn về tỷ tỷ của mình mà vương gia bị vạ lây, vì vậy buộc phải đến đây là một số điều nhỏ để ngăn chặn tin đồn. Nàng đúng là nhìn thấu quá nhỉ, cái gì cũng đoán ra được, có những chuyện vẫn nên ngốc một chút thì hơn. Vương gia thích nữ nhân ngốc. Nữ nhân giả bộ yếu đuối sao? Tỷ tỷ ngươi là một người tốt, không nên vì lỗi lầm của người thân của mình mà nàng ấy bị người khác xem thường, cũng không nên bị người hiểu lầm. Sao vương gia lại chắc chắn như vậy? Không phải, không ngại nói cho người biết. Lúc nhỏ tôi tính tình cố chấp thường bị mẫu phi nhốt trong viện cấm túc không được ăn cơm. Sân đó có một cái lỗ bên trên tường, bên ngoài là cây đèn hương lớn ở phía bắc thành. Có một lần tỷ tỷ ngươi tình cờ đi ngang qua đó, ta cầu xin nàng ấy giúp đỡ, nàng ấy còn tưởng ta là một tiểu thái giám đã phạm phải sai lầm gì đó. Đói, người đâu? Nè, cho người ăn đấy. Ồ. Tiểu ca, ngươi ăn chậm thôi đừng để bị bỏng đấy. Cảm ơn. Tiểu ca, đừng sợ có ta ở đây rồi. Kể từ ngày đó, ngày nào nè cũng đến đưa bánh ngọt cho ta, nói chuyện với ta. Sao lần nào ngươi cũng bị phạt vậy? Mà ăn đi, sau này thông minh chút đừng để chủ nhân ngươi phạt nữa. Cô gái tốt bụng thế này trong cung hiếm gặp, cho nên bổn vương tin tỷ tỷ người tính tình thuần lương. Này, ngươi có đang nghe không đấy? Thì ra phía sau bức tượng đó là Đan Vương. Một ngày rất nhiều năm về trước, Nhật ca thương ta quá, cô ấy sai người mang bánh sữa bò vị đỉnh hiên đến cho ta. Nghe nói khó mua lắm đấy. Nói, hả? Cứu ta với. Ta đói quá, đói. Có phải có người đang bị bệnh không? Nghe giọng nói giống như là một cậu bé. Nè, cho ngươi đấy. Ồ. Trong ký ức của mình, tiểu thái giám đang bị phạt kia hóa ra là hắn. Mình còn nhớ sau đó mình thường xuyên đến đưa điểm tâm trò chuyện với hắn. Ngươi là tiểu thư nhà ai? Ta là người của Dược phủ. Năm đó đúng là ta đã từng nói với hắn ta là con gái của Dược hầu. Sau đó mẹ mất, ta bị đưa xuống quê, chuyện phức tạp cũng dần dần quên đi chuyện này.
Vậy và là Đan Vương vì chuyện này nên mới chung tình với Thanh Đại. Nhưng tại sao Thanh Đại lại không nói rõ? Lẽ nào Thanh Đại cứ sai thì sai luôn, mạo danh người khác lừa Đan Vương? Tỷ tỷ của ta đúng thật không phải người tốt, rồi sẽ có 1000 vương gia biết được chân tướng, e là sẽ càng đau lòng hơn. Câm miệng. Ngươi còn phá rối quan hệ của bốn vương và Thanh Đại, bốn vương tuyệt đối sẽ giết ngươi. Ha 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 ha. Đan Vương này thật đáng thương. Còn nữa, cả đời này ngươi chỉ được gả cho bổn vương thôi. Tốt nhất ngươi nên xử nào làm vợ, đừng có qua lại gần gũi với thái tử. Này, ai làm vậy? Nguyệt Bắc Hiên, để khiếp nữ nhi, để chỉ có chút bản lĩnh này thôi sao? Hoàng huynh, bọn ta chỉ đang vun đắp tình cảm thôi. Người ngoài như huynh đột nhiên chen vào ngại quá đi. Bồi dưỡng tình cảm, vậy ta cũng phải bồi dưỡng tình cảm với hoàng đệ đàng hoàng mới được. Tiêu đời không phải Nguyệt Bắc Dũng muốn giết người thực đấy chứ, vẫn đang ở Cửu An phủ đấy. Thái tử điện hạ ta không sao, xin ngài sơ cao đánh khẽ, thả Đan Vương ra đi. Đệ cũng không còn nhỏ nữa, đừng làm mất phong độ của hoàng tộc Đại Nguyệt trước mặt thần tử. Thần đệ cáo lui. Bán hạ này thật mưu mô, tuyệt đối không thể để thái tử cản đường được, phải mau chóng thành hôn. Lúc nãy đa tạ thái tử xé vây. Về bôi lên, không được để lại dấu vết. Hắn đang tức giận chuyện gì vậy? Không ngờ lại vì Đan Vương mà mới lời cầu xin ta. Hạ nàng làm bốn điện hạ tức chết mất. Quỳ xuống. Lão gia, lần này ngài cứ vạt đi, tiếp tân sẽ không ngăn cản nữa. Dược hầu phủ. Đánh một trận cũng được, xả giận. Cha. Đã qua lần đại nạn này, cho dù không đánh tam ca đẻ cũng sẽ nhớ đời. Người đừng tức giận mà hại bản thân. Lúc ta bảo vệ cô ta cứ cho đánh. Ta cho đánh rồi cô ta lại cứ muốn bảo vệ. Con nhã này cố tình đối đầu với ta, lần này nó muốn giở trò xịn nữa đây. Cha! Con làm gì vậy? Cha, 3 lần bị hại đều là mùi sáng bay, con tỉnh ngộ rồi. Sau này con sẽ không đánh bạc nữa, nhất định sẽ ra sức phấn đấu tham gia khoa thi năm sau. Xin hãy tin con trai thêm lần nữa. Đọc sách thi cử. Không được, ta tuyệt đối không cho phép bất cứ kẻ nào trong ba huynh đệ bọn họ bước vào triều đương. Thằng nhóc đệ lớn như vậy, lần đầu tiên nghiêm túc như vậy, chắc chắn là quyết định sẽ thay đổi hành động rồi đây. Nhớ lấy lời hôm nay con nói. Ghi nhớ trận đánh này trước, tiếp theo xem biểu hiện của con. Mẹ, giờ tam ca đã suy nghĩ thấu đáo, thay đổi thái độ, muốn thi đỗ công danh, chắc người vui nhất đúng không? Mẹ, con nhất định sẽ học hành chăm chỉ, nhất định sẽ không chơi cờ bạc nữa. Chuyện này... Mẹ, nhìn sắc mặt mẹ kìa, không thích tam ca tốt lên, không thích tam ca học hành thi công danh sao? Sao có thể chứ, như vậy rất tốt, rất tốt. Ta xuống bếp xem tổ yến đã nóng chưa? Kim thị cứ việc đến đây, ta nhất định sẽ theo bà đến cùng. Hoàng hậu Phù Dung Điện. Nghịch tứ! Nếu còn phải ta mắt đến báo, bốn cung còn không biết con lại vì tứ nữ dược hậu mà ra tay với bán hạ. Bốn cung khó khăn lắm mới lấy được mối hôn sự. Này, con đúng là tự hủy hoại tiền đồ của mình. Con gái dùng quý phi, lục công chúa. Con trai con gái được không có chí tiến thủ, cần hai kẻ vô dụng kích con để làm gì? Con trai biết sai rồi, con sẽ bù đắp cho bán hạ. Tốt nhất con nói được làm được, ngăn chặn lời đồn đi. Con nữa, 1 tháng sau là đại điển ủ trà, tiếp theo chính 3 nước đi sứ Đại Nguyệt, 3 nước đều đến đây vì chuyện hòa thân. Con phải nhân cơ hội lôi kéo 3 thế lực Mạc Bắc, Tây Vực và Thiên Lang tạo thế cho mình. Vâng. Mẫu phi đừng hút nữa. Đây không phải là thuốc thông thường. Mẫu phi có phải người lại hút huyễn thần tán không? Mẫu phi, sao người có thể hút loại độc này ngay trước mặt chúng con chứ? Chẳng lẽ cũng muốn chúng con nhiễm độc sao? Các con thì hiểu cái gì? Chỉ có như vậy bổn cung mới có thể gặp được đệ chết yểu của các con. Cút! Nương!
Mau cho nương nương uống thuốc. Mẫu phi đã nghiện với lại độc này đến mức này rồi sao? Công chúa, vương gia về trước đi, lão nô sẽ nghĩ cách để nương nương bình tĩnh lại. Trong lòng mẫu phi chỉ có đệ đệ đã qua đời, vốn không có ta và hoàng đệ. Những năm qua chỉ coi ta là con cờ lôi kéo thế lực, hứa hiện nhà này rồi lại chuyển qua nhà kia, hoàn toàn không để đến tâm tư của ta. Hiện giờ mẫu phi thấy ta chướng mắt, ta sẽ đi cầu xin phụ hoàng cho ta gả đi thật xa, không cần gặp lại nhau cũng tốt. Hoàng tỷ, mẫu phi không có ý đó. Chỉ là mẫu phi lại hút thêm huyễn thần tán, sớm muộn gì cũng có ngày đến ta và tỷ cũng sẽ không nhận ra. Đừng quá đau lòng, ta sẽ nghĩ cách để mẫu phi cai nghiện. Mấy ngày sau, tiểu thư có một vị công tử nói mình có mảnh đất rất tốt, muốn nói chuyện với người đang ở bên trong. Tần Nhã Liễu, xin lỗi, để người đợi lâu rồi. Ồ, thì ra vị công tử đó là quận chúa cải trang thành nam tử. Bán hạ là cô à, cô còn bao nhiêu bất ngờ mà ta không biết đây, quận chúa là ta. Không ngờ cô lại là đại trưởng quầy đứng đằng sau mỹ nhân thang. Ta cũng không ngờ có một ngày lại có thể hợp tác làm ăn với quận chúa. Gặp được tri kỷ ngàn chén đồ cũng ít. Nữ nhân chúng ta sinh ra không chỉ để lấy chồng, câu nói này của cô đúng là khiến ta khắc cốt ghi tâm. Thảo nào quận chúa đã đồng cảm với ta từ trước rồi. Nhưng tại sao quận chúa lại chọn địa chỉ chi nhánh ở thôn Lư, ngoại ô kinh thành, nơi đã hẻo lánh, thưa người cũng không có cửa tiệm gì. Cái này thì cô không biết rồi, lúc 8 tuổi ta đã phân tích bản đồ quy hoạch của Hoàng Thành. Tháng sau công bộ sẽ chọn một sứ quán ở ngoại ô để cho sứ giả ba nước tạm trú. Theo ta tính toán thì khu vực như thôn Lư này thích hợp nhất để dựng sứ quán. Nếu chúng ta mua lại các cửa tiệm, nhà cửa và đất đá ở thôn Lư sớm hơn thì sau khi sứ giả ba nước đến, giá đất của thôn Lư ít nhất có thể tăng gấp 10 lần. Quận chúa người đúng là thiên tài. Chỉ đáng tiếc ở thế giới, nữ tử vô tài này càng có đức này rất yêu cầu rất nghiêm khắc với tiểu thư sĩ tộc chúng ta. Cho dù có tham vọng cũng chỉ có nữ đóng giả nam mới dám xuống lầu đi lại trong khu buôn bán. Nhưng ngày tháng nữ đóng giả nam thế này không biết còn kéo dài được bao lâu nữa. Sao quận chúa lại nói vậy? Nghe nói ba nước Mạc Bắc Tây Vực Thiên Lan sắp đi sứ Đại Nguyệt đều là vì bàn chuyện kết thân, trừ những người đã kết hôn chết yểu ra bây giờ chỉ còn 2 vị công chúa. Lục công chúa thoái thác nhiều năm, tháng trước lại hủy hôn, của công chúa còn nhỏ. Như vậy thì trách nhiệm liên hôn sẽ đổ lên vai nữ tử tông thất chúng ta. Cũng rất có khả năng ta phải đi hòa thân. Quận chúa, bán hạ không cần lo cho ta. Ta là quận chúa, nếu đã được thiên hạ cung phụng thì nên thả thân vì thiên hạ. Nhưng thái tử ca ca là chiến thần, để cấm kỵ nhất là dùng hòa thân để đổi lấy hòa bình. Có lẽ thế hệ nữ tử tông thất chúng ta số phận sẽ khác. Nhớ khi xưa học viện nữ tử duy nhất ở kinh đô vẫn là thái tử ca ca giành được từ chỗ hoàng thượng. Mấy năm trước thái tử ca ca còn tấu xin xóa bỏ pháp lệnh những tội thần là nữ phải làm quan kỹ. Hoàng thượng ca ân phế đám tiện tịch các ngươi, sau khi về nhà có thể tùy ý gả cho người khác. Niêm phong tất cả nơi làm quan kỹ, cứu được không ít thiếu nữ. Ca ca thường nói nếu nữ tử có cơ hội thực hiện hoài bão, tuyệt đối sẽ không thua nam tử. Đám các ngươi cộng lại còn không bằng một nữ tử có tham vọng. Thái tử điện hạ thánh minh. Có lẽ Nguyệt Bắc Dực là một huynh trưởng tốt, một thái tử tốt, một hoàng đế tốt trong tương lai. Nhưng đối với ta mà nói cùng lắm thì hắn cũng chỉ là một đối tác làm ăn tốt thôi, không còn gì khác. Nhưng con đường phía trước chưa rõ, quan hệ giữa ta và hắn cũng không biết cuối cùng sẽ thế nào. Nhưng trước mắt ta chỉ có thể cầu xin bản thân được yên bình, làm những việc mà bản thân cảm thấy là đúng. Còn lại cứ giao cho ý trời đi.